Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Sinh tồn trên con đường trước tận thế, Hạ Phạn khi thu thập vật tư đã gặp phải zombie kỳ lạ. Muốn chạy ra ngoài nhưng cửa lại bị ai đó chặn bằng một thành gỗ. Ra, chúng ta làm vậy em là đắc tội chết Hạ Phạn rồi. Ngươi đúng là phế vật, sợ Hạ Phạn đến thế sao? Lớn tướng rồi còn vậy. Chiếc xe 3 bánh này chẳng phải tốt hơn xe đạp của ngươi sao? Huống chi là hắn tự vào trong tìm vật tư. Xe đạp mất rồi có thể trách chúng ta sao? Đến lúc hắn tìm tới thì chúng ta không nhận là được. Hắn có thể làm gì được chúng ta? Huống chi Hạ Phạn có ra được không còn là vấn đề. Nếu là trước tận thế, cho tôi chiếc xe 3 bánh này tôi cũng không cần. Hạ Phạn thật may mắn. Chiếc xe 3 bánh này chẳng thua gì xe hơi. Con không cần đổ xăng cũng không cần sạc điện. Cả hai vợ quay đầu nhìn lại. Hạ Phạn đứng trong ánh sáng, còn trong bóng tối thấp thoáng có một bóng người nhỏ bé. Cường Tử mau chạy. Cường Tử sợ Hạ Phạn như vậy là bởi vì trong quá trình chạy trốn, một phần vật tư muốn chiếm lấy của Hạ Phạn, nhưng lại hối hận vì Hạ Phạn nghỉ ngơi. Khung cảnh lúc ấy, Cường Tử mãi không thể quên. Ta muốn ăn kẹo. Ăn kẹo ta không ăn. Nếu không phải đứng trong ánh nắng chiếu vào từ bên ngoài, quái vật còn có chút kiêng dè. Chiếc xe này em là đã toi rồi. Không bao lâu nữa, cửa hàng này sẽ chẳng còn chút ánh nắng nào. Cả cửa hàng sẽ bị bóng tối bao trùm. Vậy thì liều mạng với ngươi thôi. Lãnh đạo. Hạ Phạn lười để ý zombie phản ứng ra sao, cưỡi xe đạp đuổi theo hướng chiếc xe 3 bánh. Bóng tối trên phố ngày càng nhiều. Hạ Phạn thậm chí còn cảm nhận được trong những bóng tối có vô số ánh mắt đang nhìn chằm chằm mình. Ra, vừa rồi tôi hình như thấy Hạ Phạn ra ngoài rồi. Không phải tôi đã nói sao, ngươi Cường Tử thân thể khỏe hơn Hạ Phạn nhiều như vậy. Sao lại nhát vậy? Cho dù hắn có ra ngoài thì sao chứ? Hắn còn có thể cướp lại chiếc xe 3 bánh sao? Nếu hắn thật sự đến, thì ngươi cứ đánh với hắn. Xem ai đánh thắng ai. Đến lúc đó về có nhiều người như vậy, hắn có thể đuổi được ngươi sao? Cho dù là tận thế, cũng không phải muốn đuổi người là đuổi. Hắn cũng đâu có rất người. Thế ngươi sợ cái quái gì? Cường Tử, không phải tôi nói ngươi. Sao ngươi nhát vậy? Sau này bảo tôi làm bạn gái anh thế nào đây? Ra chúng ta bây giờ đi đâu? Con có thể đi đâu được? Đi siêu thị thu thập vật tư chứ đâu. Không có vật tư anh muốn để tôi chết đói à? Khi Hạ Phạn đến cổng trung tâm thương mại, phát hiện mấy chiếc xe trong đoàn đều đỗ trước siêu thị. Cổng vào cũng có cả chiếc xe 3 bánh của mình. Và trong nhiều người như thế phải náo nhiệt mới đúng. Nhưng bây giờ lại yên tĩnh đến bất thường. Giờ tôi cứ quanh quẩn gần cổng. Nếu có gì không ổn thì quay đầu chạy luôn. Cách Hạ Phạn không xa, có hai bóng người đang len lỏi giữa các giá hàng. Hai người này không ngừng tìm kiếm vật tư trên kệ. Mấy món trang sức không thèm nhìn đã nhét vào túi. Gan to thì no, gan nhỏ thì đói. Liều thôi. Hạ Phạn giảm tốc độ bước chân tiến sâu vào siêu thị. Không xa phía trước là khu đồ ăn. Ngươi đâu rồi? Chúng ta cùng chơi đi. Vừa thoát khỏi tay zombie, không ngờ lại gặp phải nữ áo trắng cầm kéo. Lúc này Hạ Phạn mới phát hiện khu đồ ăn lại có không ít người. Không phải ngươi là siêu phàm sao? Sao lại sợ zombie? Cứ thế này cũng không phải cách. Hạ Phạn rón rén lấy một thùng mì bò, nhét vào túi của mình. Những người khác thấy vậy cũng bắt chước làm theo. Con zombie kia lại đuổi tới. Mẹ ơi cứu với. Tôi còn chưa muốn chết. Mặc kệ, liều mạng thôi. Người đã tấn công nữ áo trắng cầm kéo, nhận được 200 điểm hạ lộ. Con đàn bà thối tha, ta muốn liều mạng rồi. Tên cơ bắp ma quỷ này em là đầu óc có vấn đề. Thành ra như vậy mà vẫn không thấy đau. Ta muốn ăn kẹo. Có kẹo ăn. Có kẹo ăn xong rồi.
Cho ngươi kẹo đây ăn đi. Hạ Phạn quay đầu nhìn một cái, đứa trẻ cô độc kia đang ăn kẹo. Không phải là tên cờ bắp ma quỷ kia, lại bị đánh bay ra ngoài, nhưng lại đứng dậy một cách bệnh hoạn, rồi tiếp tục lao về phía nữ áo trắng cầm kéo, chạy một mạch đến cổng siêu thị. Khi Hạ Phạn lần nữa đứng dưới ánh mặt trời, mới có cảm giác quay về nhân gian. Tôi không muốn chết đâu. Đừng tới đây mà. Siêu thị lớn như vậy, tuyệt đối không thể chỉ có 2 con quái, hoặc là toàn bộ zombie của trấn Hạnh Hoa đều bị đám đông thu hút, có khi cũng kéo tới đây. Hạ Phạn, sao ngươi lại ngồi trên xe của bọn ta? Hai người này cũng không ngu lắm, chắc là tìm được cửa hông này. Từ cửa hông này đi vào siêu thị cũng an toàn mà ra được. Hạ Phạn, ngươi muốn làm gì? Muốn cướp xe của bọn ta sao? Ta nói cho ngươi biết, Hạ Phạn, ngươi đừng tưởng bọn ta sợ ngươi. Ngươi, bây giờ mau xuống xe của ta. Ta coi như chưa có chuyện gì xảy ra. Phạn ca, có gì từ từ nói, có gì từ từ nói. Cường tử, sao ngươi nhát thế? Ta không tin hắn còn làm được gì bọn ta. Ngươi đã đánh bại kẻ địch cấp cao, nhận được 1000 điểm sát lục. Hạ Phạn, ngươi, đừng mà. Quỳ xuống. Hạ Phạn, cứu ta, cứu ta. Hạ Phạn, ta sai rồi. Cầu xin ngươi cứu mạng ta. Cứu mạng ta, Hạ Phạn, ta sai rồi. Ta còn chưa muốn chết. Cầu xin ngươi, ta vẫn còn hữu dụng, ta còn hữu dụng. Ta còn muốn sống. Ta không muốn chết mà. Hạ Phạn, ngươi thật là nhẫn tâm. Lúc này, xung quanh đã có không ít người sống sót vừa chạy ra, nhưng chẳng ai chịu dừng lại nói giúp một câu công bằng. Những người này đều cuống cuồng chất vật tư lên xe mình, quay đầu chạy luôn. Sinh tồn trên đường trước tận thế, Hạ Phạn khi thu thập vật tư trong siêu thị đã gặp được zombie. May mà trong đội có một siêu phàm, có thể chống lại để có cơ hội thoát khỏi siêu thị. Sau khi giải quyết xong kẻ địch giành xe 3 bánh, chuẩn bị rời khỏi trấn Hạnh Hoa, Hạ Phạn đạp xe 3 bánh thật nhanh, chạy trốn về phía cổng trấn. Lại là một siêu phàm khác. Trong đoàn xe sao lại có nhiều kỳ lạ thế? Một đám người vừa chạy khỏi trấn thì có một đám lớn khác kéo tới vây quanh. Huynh đệ, xảy ra chuyện gì vậy? Chồng ơi, anh về rồi sao? Em trai người ở đâu? Trên chiếc xe Việt Dã Độ dẫn đầu đoàn, một nam nhân bước xuống, hắn cúi xuống nhặt một nắm cát, rồi cứ thế nhét vào miệng nếm thử. Mau chạy đi, không chạy thì muộn rồi. Nana và Thiết Thạch thì sao? Yên tâm, bọn họ sẽ đuổi kịp thôi. Mau chạy đi, đừng nói nhảm nữa. Rất nhanh những chiếc xe này di chuyển bất thường, bị những người sống sót khác phát hiện. Không được, chồng tôi còn chưa ra. Các người không thể đi. Tôi xin các người. Em trai tôi còn chưa ra. Các người không thể bỏ rơi chúng tôi. Muốn chết thì ở lại đây chờ đi. Cút ra. Chàng trai, cậu không thể đi. Cậu phải đưa chúng tôi theo. Chúng tôi già rồi. Nếu cậu không đưa chúng tôi đi, chúng tôi chắc chắn không sống nổi. Ngày thường các người không phải khiêu vũ thì là trên siêu thị tranh cướp trứng gà, mạnh khỏe hơn ai hết. Bây giờ lại dựa vào tuổi tác, muốn ngồi xe 3 bánh để tôi đưa theo à? Cút. Chàng trai, cậu không biết thế nào là tôn trọng người già, yêu thương trẻ nhỏ sao? Chiếc xe Việt Dã phía trước khác hẳn mọi ngày. Bây giờ tốc độ cực nhanh, những người sống sót không có xe lập tức bị tụt lại. Đúng lúc đó, một chiếc xe buýt lao ra từ trong trấn, đạp ga hết cỡ đuổi theo đoàn xe phía trước. Hạ Phạn không hiểu vì sao những người phía trước cứ như phát điên mà chạy về phía trước, nhưng hắn biết nếu không theo kịp đoàn xe, rất có thể hắn sẽ chết ngay đêm nay. Không ngờ trong đoàn xe lại có 2 kỳ lạ. Có lẽ cũng nhờ những kỳ lạ này mới khiến đoàn xe an toàn đến tận bây giờ. Nửa tiếng sau, Hạ Phạn cuối cùng cũng nhập được vào đoàn xe. Hắn thấy một người đàn ông cao 2 mét bị người ta khiêng ra bãi đất trống bên cạnh. Cánh tay trái của gã đã cụt tận vai. Sao người đến trước lại là kẻ đi xe 3 bánh thế này? Nếu không phải xe 3 bánh này có cơ chế trợ lực, ta sợ là đã tụt lại phía sau rồi. Hệ thống, hiện giờ ta có bao nhiêu điểm sát lục? Ký chủ hiện tại có 1200 điểm sát lục. Ta có thể tự thiết kế phương án thăng cấp không? Tất nhiên là có thể, nếu không phải đoàn xe phía trước dừng lại. Ta sợ là đã bị đoàn xe bỏ lại rồi. Bị đoàn xe bỏ lại, đợi chờ ta chỉ có con đường chết mà thôi. Đoàn xe hôm nay chạy cuống cùng thế này, chắc chắn là phát hiện ra nguy hiểm gì đó. Bây giờ đảm bảo không bị đoàn xe bỏ lại là việc quan trọng nhất. Tốt nhất nên cải tạo thành loại 3 bánh dùng, kết hợp sức người và điện năng. Bình thường khi đoàn xe di chuyển thì dùng sức người, gặp lúc khẩn cấp như hôm nay thì có thể dùng điện, nâng cấp chiếc xe 3 bánh này thành xe 3 bánh điện.
Nâng cấp xe 3 bánh điện cần 3.500 điểm sát lục. Điểm sát lục không đủ, không thể thực hiện phương án nâng cấp. Cần tới 3.500 điểm sát lục. Như vậy sao? Đúng là quá đáng mà. Hệ thống, nếu tôi có được linh kiện thì có thể giảm bớt điểm sát lục không? Tìm được linh kiện thích hợp. Hệ thống có thể xét giảm 1 phần điểm sát lục. Hạ Phàm kéo chiếc xe máy bên đường lại cạnh xe 3 bánh. Người cách đó không xa nghe thấy tiếng động, quay đầu nhìn sang bên này một cái, rồi lập tức quay đầu lại. Họ căn bản không để ý một người bình thường như Hạ Phàm đang làm gì. Hệ thống, có thể dùng chiếc xe máy này để cải tạo không? Có thể, hiện tại cải tạo cần 900 điểm sát lục. Chỉ giảm được 300 điểm sát lục. Thế này cũng quá rẻ mạt rồi. Cũng chỉ đành vậy thôi. Cuối cùng cũng tới nơi rồi. Trời ơi, tí nữa thì tôi chết thật rồi. Đám zombie đó không đuổi nữa rồi. Chúng ta sống rồi. Hệ thống, làm sao mới có thể thức tỉnh siêu phàm hệ chuỗi? Hiện tại có 2 cách để thức tỉnh siêu phàm hệ chuỗi. Một là đạt được chân tích chuỗi. Thức tỉnh siêu phàm hệ chuỗi thông qua chân tích. Cách còn lại là tự thức tỉnh. Có cách nào để tự thức tỉnh không? Có, cần dùng 3.000 điểm sát lục để đổi. Ký chủ có muốn đổi 3.000 điểm sát lục không? Lấy được 1.000 điểm còn suýt mất mạng. Làm gì có chỗ mà lấy 3.000 điểm, dù là đối phó với cô gái áo trắng cầm kéo hay là đối phó với chỉ khô đồng. Người thường đối mặt với quỷ dị thì chẳng có cách gì, chỉ có thể liên tục bỏ chạy. Hệ thống, dùng 300 điểm sát lục, đổi lấy một cách đối phó với quỷ dị đi. Tiêu hao 300 điểm sát lục, đổi lấy một phương án đối phó với quỷ dị. Xác nhận đổi chứ? Đổi đi, huyết chó đen có thể có tác dụng nhất định đối với quỷ dị. Không ngờ lại là dùng huyết chó đen. Nếu dùng cách này để trao đổi với đám siêu phàm hệ chuỗi, không biết có đổi được sang E10 mới hay không. Nâng cấp đã hoàn tất. Hạ Phàm lên xe thử một chút. Ở chế độ chạy bằng người, dù có thiết bị hỗ trợ lực, cũng vẫn vất vả hơn trước nhiều. Nếu không kiếm được xăng, sợ rằng xe này còn không bằng xe cũ, nhưng vẫn nhanh hơn đi xe đạp khá nhiều. Dù việc đổ xăng có phiền phức thì cũng đành chịu. Chiếc xe đạp trước đây tốt biết bao, giờ đổi thành cái thứ nửa mùa này. Đúng là chịu tội mà. Sau này còn phải đi kiếm xăng. Đúng vậy, xe đạp trước đây tốt thật. Hay là chúng ta đi hỏi thử, xem chiếc xe 3 bánh đạp của hắn giờ ở đâu rồi. Nếu chúng ta lấy được, các người không nhận ra sao? Chiếc xe này chính là từ xe 3 bánh đạp cải tạo mà thành. Không đúng, các người không thấy có gì đó bất thường sao? Ý gì? Người này chỉ trong một đêm đã biến chiếc xe 3 bánh thành cái dạng này. Chuyện này sao có thể chứ? Lẽ nào hắn là quỷ dị? Bên các người có chuyện gì vậy? Cô ta liếc nhìn, rồi ánh mắt dừng lại trên chiếc xe 3 bánh máy của Hạ Phàm. Chiếc xe này là của cậu à? Là của tôi, lợi hại chứ. Hôm qua cậu còn dùng xe 3 bánh đạp, giờ đã đổi thành xe máy 3 bánh rồi. Chẳng lẽ cậu đã thức tỉnh siêu phàm hệ chuỗi? Siêu phàm hệ chuỗi gì cơ? Cậu nói tôi sao? Ừ, là hệ cơ giới. Nếu không thì cậu không thể làm được như thế này. Thôi, đi theo tôi trước đã. Cô gái nói xong liền dẫn Hạ Phàm đi về phía mấy chiếc xe phía trước. Nana, người này là... Trong sinh tồn trên xa lộ tận thế, Hạ chỉ trong một đêm đã nâng cấp chiếc xe 3 bánh đạp thành xe 3 bánh điện. Sau đó bị hiểu lầm là đã thức thành siêu phàm hệ chuỗi có thể đối phó quỷ dị. Người này mới thức tỉnh hệ cơ giới à? Hệ cơ giới? Thật hay giả vậy? Ghen tị quá. Đây chính là siêu phàm hệ chuỗi thứ 4 trong đội chúng ta rồi. Đội chúng ta càng ngày càng nhiều siêu phàm hệ chuỗi rồi. 4 siêu phàm hệ chuỗi cơ đấy. Vậy còn một người nữa là ai? Là ai thế? Chẳng lẽ là đội trưởng thanh niên áo đỏ này? Chiếc xe này chắc mọi người đều còn ấn tượng. Hôm qua trông thế nào? Giờ lại thế nào? Chỉ có siêu phàm hệ cơ giới mới có thể làm được tới mức này. Thế nào? Trong đội có thêm một siêu phàm hệ cơ giới cũng không tệ đâu nhỉ? Chào mừng gia nhập siêu phàm hệ chuỗi. Đây sẽ là một thế giới hoàn toàn mới. Tự giới thiệu một chút đi. Trình tự dẫn đường khử mối. Trình tự kiếm tiền Nana. Ăn rất ngon. Trình tự cơ giới sư đã xác định tôi là cơ giới sư huấn luyện thì tôi sẽ là một cơ giới sư thật tốt. Siêu phàm của trình tự. Còn một người nữa, chắc người đã gặp qua, chính là tên to con đó. Hắn thuộc trình tự Ta Tân, hiện tại đang nghỉ ngơi. Người chắc là vừa mới thức tỉnh trình tự cơ giới sư, là một siêu phàm mới lên trình tự. Chắc chắn sẽ có rất nhiều điều muốn hỏi.
Năm đó ta cũng giống ngươi, vừa mới thăng cấp trình tự siêu phàm, cũng mù mờ hết cả. Nếu có gì muốn hỏi thì cứ hỏi ta. Trình tự cơ giới sư là gì? Mê mông, mỗi người thức tỉnh trình tự siêu phàm từ tâm cảnh đều có thể nhận được một số thông tin cơ bản từ trong mình. Tuy nhiên, người trước mặt này sao lại chẳng biết gì hết vậy? Theo hiểu biết của ta, trình tự cơ giới sư đối với bất kỳ cơ khí nào đều có một thiên phú khó hiểu đối với người thường. Họ có trực giác bẩm sinh đối với vận hành và nguyên lý. Họ có trực giác bẩm sinh đối với vận hành và nguyên lý của trình tự cơ giới sư cũng được xem là một dạng trình tự hỗ trợ. Nếu ở thời đại hòa bình, trình tự cơ giới sư là một trong những trình tự lý tưởng nhất. Tiếc là thế giới đang gặp tai ương. Thật ra năm 2025 đã có diễn biến bùng phát. Ban đầu không nghiêm trọng lắm. Vì vậy chính phủ các nước vẫn còn cố gắng chống đỡ. Lúc đó đã có người bắt đầu thức tỉnh. Thành siêu phàm trình tự, quỷ thì không thể bị rớt. Chỉ có siêu phàm trình tự mới đối phó được dị biến. Nhưng ngươi cũng thấy rồi đấy, trước mặt dị biến, siêu phàm trình tự chỉ là có chút tác dụng mà thôi. Muốn rớt quỷ, rất khó với trình tự cấp thấp, thậm chí căn bản là không thể. Tự áo trắng cầm kéo ở trấn Hạnh Hoa chỉ là một trong số các dị biến, không tính là tồn tại mạnh mẽ gì. Nhưng dù vậy, Thiết Thi và Nana cùng ra tay cũng chỉ có thể giữ mạng. Thiết Thi mất một cánh tay mới giữ được mạng sống. Siêu phàm trình tự của loài người trước mặt dị biến vẫn còn quá yếu ớt. Hơn nữa dị biến vẫn đang ngày càng mạnh mẽ. Tương lai của loài người thật sự mịt mờ. Vậy trình tự dẫn đường là gì? Trình tự này không có sức tấn công gì cả. Nhưng người siêu phàm thuộc trình tự này có một năng lực đặc biệt. Tôi có thể cảm ứng được khí tức dị biến trong phạm 6 nhất định và tìm được một tuyến đường an toàn. Đó cũng là lý do vì sao đoàn xe chưa từng bị dị biến tập kích trên đường. Đồng thời dị biến bị hấp dẫn bởi con người. Càng đông người càng dễ thu hút dị biến. Vì vậy chỉ có không ngừng di chuyển, tránh né truy sát mới có thể sống sót. Đó cũng là lý do đoàn xe luôn phải di chuyển. Giờ cậu là siêu phàm thứ tư của đoàn xe chúng tôi. Siêu phàm trình tự, có cậu tham gia, đoàn xe chúng ta càng thêm đảm bảo an toàn. Chào mừng cậu gia nhập. À đúng rồi, trong đội chúng ta có xăng không? Xăng E10 thì có, nhưng không biết huynh đài định lấy gì trao đổi. Trong đoàn xe chúng tôi, tất cả vật tư cần thiết đều phải tự mình đi thu thập hoặc trao đổi với người khác. Không phải tôi đã thành siêu phàm trình tự rồi sao? Con cần đổi à? Siêu phàm trình tự cũng chẳng có phúc lợi gì sao? Vừa rồi còn chào mừng tôi gia nhập nữa mà. Hay là chúng ta tổ chức một hội trao đổi nội bộ đi? Vừa rời khỏi trấn Hạnh Hoa, mọi người chắc chắn đều có khá nhiều vật tư. Có thể kết giao thêm chút tình bạn, chỉ cần trả giá đủ. Cậu có thể đổi lấy bất cứ thứ gì mình muốn. Hội trao đổi nội bộ, biết đâu có thể đổi được vật tư cần thiết, chống đỡ cho chiếc xe 3 bánh của tôi. Toàn bộ hội trao đổi giới hạn 2 tiếng. Sau 2 tiếng bắt buộc phải lên đường. Xin chào, chú Lang. Rất vui được gặp chị. Tôi từng xem qua tác phẩm của cậu. Rất tốt, cảm ơn nhé. Tôi nghe nói cậu có một ít quần áo nữ. Tôi có thể xem thử được không? Miếng da này là lúc trước tôi tìm thấy khi trốn khỏi Giang Thành. Công dụng cụ thể thì tôi cũng không rõ. Nếu chị có hứng thú, tôi có thể tính giá rẻ cho chị. Chị đưa tôi một bao gạo là được. Còn xăng thì sao? Đổi thế nào? Không mì ăn liền với thanh thị lực giá hoặc 5 cân gạo. Nghĩ một chút, tôi vẫn quyết định đi xem thêm. Dù sao cũng không chỉ có đội thủ sở mới có xăng. Tôi chỗ này có vài con gà tăng trưởng nhanh, đều là loại mới nhất. Thế nào? Cậu có muốn không? Tôi có thể tính giá rẻ cho cậu. Cậu chỉ cần đưa tôi bao bột mì kia là được. Mấy con dao này tôi tìm thấy trong một căn biệt thự lúc trước. Thế nào? Nếu cậu muốn, tôi có thể tính rẻ cho cậu một chút. Thanh dao này tôi lấy cậu 10 cân bột mì, thấy sao? 10 cân, sao không đi cướp luôn đi? Còn xăng của anh đổi thế nào? 20 cân gạo. Cuối cùng là kho vật tư trên xe buýt. Trên xe buýt có vật tư nhiều nhất. Vì ở đây không chỉ có vật tư của gã tàu xác mà còn của những người khác trên xe. Ngài hạ, anh để ý đến bộ dụng cụ sửa chữa này. Ngài hạ là siêu phàm trình tự cơ giới. Nếu có bộ dụng cụ sửa chữa này, chắc chắn sẽ giúp ích rất nhiều. Nếu ngài hạ muốn, chúng tôi có thể tính giá rẻ. Anh định đổi thế nào? 10 cân gạo hoặc 2 thùng mì ăn liền. Thấy sao? Mê mông. Nếu ngài hạ thật sự muốn thì 5 cân gạo cũng được. Hoặc là nếu ngài hạ có thể sửa xe buýt cho chúng tôi 2 lần, thì bộ dụng cụ này có thể tặng miễn phí. Đổi luôn. Chị định làm gì vậy? Buông tay ra, chị không buông. Chị định tặng thùng xăng này cho người ta sao?
姐姐，你是 chẳng 不 phải 是打 xăng là 算把 thứ 这 chị em 桶汽 mình 油 vất 送 vả 出 làm mới 去？ có được sao? 傻 Em nghĩ chị 孩 ngu 子， vậy à? 这汽油是我们姐妹姐 Thật 弟好 à? 不 Tất 容易 nhiên là 弄到 thật. 的，你觉 Xăng 得 là 我 thứ 就 chỉ 这 có 么 đội thủ 蠢？ sở, 真 chưa 的 xuất hiện mới 当然 có. 是真的。汽油 giá 这 của 种 ba 东 người 西 họ đều 只 giống 有 nhau. 楚澈、娜 giá 娜 đều 和那 rất 还没有 cao. 出现的铁石油，但 Chẳng 三 lẽ 人 thật 的 sự 报 phải 价都 đổi 差 bằng 不 gạo? 多，价 Ngài 格都 hạ, 很高。 tôi còn một thùng 难 đều 道 anh 真 không 的要用 chê. 大米去换？ Tôi 夏 có thể 先 đổi 生， cho anh. 我这里还有一桶汽油，如 Giá 果 bao 你不 nhiêu? 嫌弃的 10 cân 话， gạo, 我 nếu 可 thấy 以 không 换 tiện. 给你 什 8 么 cân 价？ gạo cũng được. 10斤大米。如果 Lúc trước 夏 đội 先 thủ 生 sở 不 và 方便 Nana 的 cũng có 话， xăng, 8 nhưng họ斤 đều 大 đòi 米也 20 行 cân。gạo. 之 Người trước 前 mắt 楚澈 này 和 từng 娜 là 娜也 minh 是有 tinh thời 汽 tận 油的， thế, 但 mà 是 lại 这 chỉ 两 lấy 人 8 都是要 cân. 20斤大米。眼 Giá 前 này 这 thật 个 sự 末日 quá 前的 rẻ. 明星竟 Tôi 然 còn 只要 một thùng 8斤， xăng, 这 đủ 价格 dùng 未 đến 免 niềm 也 tiếc 太 nuối tiếp 便宜了。 theo. 我 Lý 还 do 有 đổi 一 rẻ 桶汽 thế 油， là 足够 vì 到 hy 下 vọng 个 sau 补给 này 点了。之 nếu 所 gặp 以 khó 这么 khăn, 便宜，换给夏先生，只 anh 是 Hạ 希 có 望 thể 日 giúp tôi 后 một chút. 夏 Không biết 先 anh 生 còn 能 muốn 在我 gì 遇 nữa 到 không? 困难的时候也 Đưa 能 thùng xăng 照 đó 顾 cho 一 tôi. 样。 Tôi 不 đồng 够， ý điều kiện 夏 của 先 cô. 生还想要什么？你把 Sau 那 này 桶 nếu 油 gặp 给 phiền 我， phức, 我 tôi sẽ 答 giúp 应你的 cô. 要求。以后 Không 遇 ngờ 到什 chàng 么 trai 麻 trước mặt 烦， nhìn có 我 vẻ 会 sáng 帮 sủa 你。 đẹp trai. 没 Vậy 想到 mà 眼 lại 前 chơi 这 trò 个 đến 看 mức 似 định 英 xin 俊 không 阳 thùng 光的 xăng. 大男孩， Thật 竟 là 然这 vô 么不 liêm 要 sỉ. 脸，他 Cậu 竟 ta 然 thật sự 想 định 白 lấy 要 không 这桶 sao? 汽油。 Ngài 你 Hạ, 夏先生， anh 你 không 不 thấy 觉 lời anh 得 nói quá 你 đáng 说出 sao? 这种话很过分？或许 Có lẽ 你 anh 可以 có 在 thể 我 chọn 这 vài 里 bộ 挑 quần 选 áo 一些 anh 你 thích ở 喜 chỗ 欢的衣 tôi. 服。还 Còn 有， cô Chu nữa. 周小姐，如 Nếu 果 cô 你 thật 真的 sự 有 có 其他 lựa 的 chọn 选 khác, 择，你 thì 就 cô đã 不会 không đứng 站 ở 在 đây 这里。 rồi. 如 Nếu 果 là 是 trước 在 ngày 末 tận 日之 thế, 前，我 tôi 可 có 能 khi 连 còn 认 không 识 đủ 你的 tư 资 cách 格 để 都 quen 没 biết 有。 cô. 但 Nhưng bây 是 giờ là tận 现在 thế. 可是在末日，我 Tôi 是 là 序 người 列 có 超 năng lực 凡， siêu 而 phàm, còn 你 cô chỉ là một 仅 người 仅 bình 只是一个 thường. 普通人。你 Tự 自 cô 己 quyết 决 định 定。đi. 你 Được, 好， giao dịch 成 thành 交。 công. Hội giao dịch nội bộ của đội sinh tồn trên đường cao tốc. Ngôi sao lớn thời trước tận đổi hết xăng còn lại lấy thức ăn rồi hối hận. Cái gì? Chị cho thằng nhóc đó xăng rồi á? Chị điên rồi sao? Đó là cả một thùng xăng đó. Tổng cộng ta chỉ có 2 thùng, lại đưa nó 1 thùng. Vậy chúng ta dùng cái gì? Không được, chị ơi em phải đi lấy lại thùng xăng. Này, đừng đi. Hắn là người có năng lực siêu phàm, chúng ta không chọc nổi đâu. Chị, dù có là năng lực siêu phàm thì sao chứ? Hắn chỉ thuộc chuỗi cơ giới thôi mà, có phải kiểu chiến đấu như đội trưởng sở đâu. Chúng ta chẳng cần phải sợ hắn. Huống hồ còn có đội trưởng sở ở đây. Hắn làm được gì chứ? Ngài Hạ Hạ, thùng xăng của chị tôi. Thiếu niên lấy thùng xăng từ xe 3 bánh của Hạ Phạm, mang xuống chiếc thùng đó. Chỉ một chuyện nhỏ như vậy đã xảy ra trong đoàn xe. Mọi người đều nhìn về phía này, giữa tận thế như vậy, vẫn có người dám đắc tội với năng lực siêu phàm. Thật sự không biết chắc thế nào đâu. Phải biết rằng, nhiều người muốn nịnh bợ còn chẳng có cơ hội. Một thùng xăng, tôi có thể tính giá rẻ hơn cho anh. 18 cân gạo, được không? Không được đâu, các người ép giá quá rồi đó. Hê hê, Chu Lan không đổi với anh thì tôi đổi với anh. Tôi đang giúp anh đó. Anh còn nói tôi chèn ép anh à? Tôi muốn dùng một tin tức để đổi lấy xăng. Tin không đáng giá thì không đổi được một thùng xăng đâu. Đảm bảo là cách đối phó với quái dị. Anh nói thật chứ? Tất nhiên là thật rồi. Màu chói đen tuy không rớt được quái dị, nhưng có thể tạo ra hiệu quả nhất định với chúng. Ô, đúng rồi. Sao tôi lại không nghĩ ra, dù không rớt được quái dị, có thể phát huy tác dụng là này đáng giá một thùng xăng. Tôi còn muốn tấm pin năng lượng mặt trời của cậu. Vậy thì phải xem màu chói đen của cậu có tác dụng gì với quỷ dị không đã. Chỉ vài câu nói mà đã đổi được một thùng xăng từ đội trưởng. Hạ Phạn thấy vậy mà bất ngờ. Chị em nhà họ Chu nhìn nhau không nói nên lời. Chị định xử lý chị Chu Lan thế nào? Tôi còn có thể làm gì được nữa chứ? Dù sao họ cũng đâu có xăng. Tôi chẳng tin anh chút nào. Đàn ông các người chẳng ai tốt đẹp, ai mà biết trong bụng anh đang tính gì. Thôi thôi, tôi định đổi dao với cô thôi. Hạ Phạn lại lặp lại những lời đã nói đó. Dùng tin tức này đổi được một con dao từ tay nữ kiếm tiên. Đồng thời còn biết được trong đội xe màu chó đen của Lương Tiểu Bình có 2 con chó đen. Là do người sống sót nuôi. Hạ Phạn muốn lấy được 2 con chó đen này thì rất khó. Nhưng với Sở Triệt thì lại khác. Sở Triệt chỉ dùng ít sâu câu lơ và xúc xích đã đổi được 2 con chó đen này từ chủ cũ. Chú ý, đoàn xe sẽ khởi hành sau 15 phút. Tiểu Tiểu có điều tra được Hạ Phạn nói gì với đội trưởng Sở không? Lại Na họ có nói gì không? Chị à, chú anh báo cáo ra còn nói là không biết gì. Hôm trước còn bảo là fan của chị cơ mà. Đúng là fan giả. Chú anh bảo là tài xế xe ốp đến rốt của Sở Triệt. Chị, em biết chị đang lo lắng điều gì. Chị có phải đang nghĩ nếu đắc tội với Hạ Phạn thì sau này chị em mình khó sống trong đoàn xe? Sợ gì chứ chị em mình sống đến giờ đều là dựa vào chính mình. Mỗi lần đi thu thập vật tư đều là mạo hiểm sống còn. Đó mới là lý do chị em mình sống tốt trong đoàn xe. Chị, thùng xăng đó là do bọn mình sao lại phải đưa cho Hạ Phạn chứ?
Hơn nữa, mình cũng không cần người khác bảo vệ, tự bảo vệ mình là đủ rồi. Hôm nay tốc độ di chuyển của đoàn xe nhanh hơn một chút. Có lẽ để bù lại 2 tiếng bị lãng phí buổi sáng. Hạ Phạn thấy được, trong đội xe phía trước, người của Sở Triệt bước xuống từ trong xe. Sau đó nhặt một nắm cát trên mặt đất nếm thử, rồi sắc mặt nghiêm túc chỉ ra một hướng an toàn. Hạ Phạn có thể nhìn thấy người của bộ phận xe cộ phía trước sẽ bước xuống từ trong xe, sau đó nhặt một nắm cát dưới đất lên nếm thử. Sau đó sắc mặt nghiêm túc chỉ ra một hướng an toàn. Cứ thế đi mãi đến tận chiều, Sở Triệt mới ra lệnh cho đoàn xe nghỉ ngơi. Đúng lúc Hạ Phạn vừa ăn xong, bác tài anh bảo của Sở Triệt tìm đến Hạ Phạn, nói có chuyện kỳ lạ. Hôm trước thấy cánh tay gã ngốc to con kia bị cắt đứt ngay giữa chừng, vậy mà hôm nay cánh tay gã ngốc ấy lại mọc ra thêm một đoạn. Thì ra là cậu à, hôm đó nếu không có nhát kiếm của cậu, chắc tôi đã chốt từ lâu rồi. Nếu không có cậu, hôm đó tôi cũng khó mà sống được. Tôi là thuộc chuỗi tà tần huyết nhục. Đây là năng lực cơ bản của chúng tôi, tà tần huyết nhục, tái sinh huyết nhục, lợi hại chứ. Tôi nghe nói cậu là chuỗi kỹ sư cơ giới. Thật tốt quá, sau này xe trong đoàn hỏng, cuối cùng cũng không phải vứt đi luôn rồi. Sở Triệt nói với Thiết Thi, máu trà đen có thể có tác dụng với quỷ dị. Sau đó Thiết Thi cũng tỏ lòng cảm kích với Hạ Phạn. Cậu muốn gì? Cục sạc dự phòng có thể sạc 2 lần của cậu. Lát nữa bảo lão Lý đưa đồ cho cậu. Vậy là Hạ Phạn lại có thêm một cục sạc dự phòng. Tiến thêm một bước. Trên con đường, chuyển đổi xe 3 bánh thành xe 3 bánh Haber rất to là si lai. Mỗi lần nghỉ ngơi, Hạ Phạn đều tranh thủ chặt ít cành cây hoặc làm các mô hình chiến hạm. Sau đó bôi đầy máu chó đen lên mô hình. Chỉ tiếc là 2 con chó đen trong đoàn xe, có lẽ vì bị rút máu nên cả ngày lờ đờ. Ngày mai chúng ta sẽ tới thôn Trường Thọ. Vật tư trong đoàn xe cũng không còn nhiều. Chúng tôi định đến ngôi làng đó để thu thập thêm vật tư. Có Sambi. Làm ơn, cứu chúng tôi. Là người. Không phải Sambi dị. Ngay sau đó, mấy chục bóng người xuất hiện trước mặt mọi người. Các người là ai? Chúng tôi là người chạy trốn từ Giang Thành. Giang Thành giờ toàn là quỷ. Giang Thành đã không còn nữa rồi. Giang Thành cũng không còn nữa. Xong rồi. Lời người hoàn toàn hết hy vọng rồi. Chẳng lẽ chúng ta thật sự bó tay trước lũ Sambi sao? Bố mẹ tôi vẫn còn ở Giang Thành. Ha ha, lão Sở. Mấy người này có khi nào dẫn quỷ dị tới không? Sở Triệt ngồi xổm xuống, nhặt một nắm đất dưới đất bỏ vào miệng. Khoảng 10 giây sau, mới mở mắt ra, phát hiện sau đám người này không có đuôi. Cho các người nhập đoàn không vấn đề, nhưng phải tuân thủ quy tắc. Chỉ cần có thể sống tiếp. Quy tắc gì chúng tôi cũng nghe theo. Trong đoàn xe, muốn sống chỉ có một quy tắc. Đó là công bằng. Các người mới nhập đoàn, tôi có thể miễn phí cung cấp thức ăn 1 ngày. Sau 1 ngày, các người phải tự nghĩ cách nuôi sống mình. Sở Triệt chọn mấy phụ nữ trung niên phụ giúp nấu ăn. Sắp đến thôn Trường Thọ rồi. Lúc thu thập vật tư, thu thập thêm điểm sát phạt. Tốt nhất là một lần gom đủ luôn. 3.000 năm điểm sát phạt. Đổi thẳng cách thức tỉnh trụi năng lực từ hệ thống. Không công bằng, tại sao việc gì cũng là phụ nữ làm? Đàn ông đó sao không làm? Anh đang phân biệt giới tính đấy. Chương trình sinh tồn trên đường bộ. Sau khi đứa trẻ tham ăn muốn giành thức ăn, trưởng đội xe lấy ra chiếc radio kỳ lạ số 01257 để thu thập thông tin về làng Trường Thọ. Sinh tồn tận thế quá khắc nghiệt. Ngay tận thế mới chỉ bắt đầu vài tháng. Chiếc radio này đã được xếp hạng đến hơn 1.000 số. Ai đã làm bảng xếp hạng số này? Còn có Nana, cô bé trông chỉ khoảng 17, 18 tuổi thôi. Sao biết nhiều vậy? Chào mừng đến với kênh đội xe công bằng. Hiện giờ là 20 giờ 35 phút tối ngày mùng 5 tháng 11 năm 2030. Theo báo cáo của phóng viên đài này, 10 km phía trước là làng Trường Thọ. Làng Trường Thọ là một ngôi làng ít được biết đến ở nước ta. Cả nước có 17 ngôi làng mang tên Trường Thọ. Vì vậy nó không nổi tiếng. Làng Trường Thọ được gọi như vậy vì trong làng có một lão nhân sống đến 127 tuổi mới qua đời. Vì vậy mới được gọi là làng Trường Thọ. Các thành phố sụp đổ, hầu hết các thành phố đều bị coi là khu vực cấm của con người. Đừng nói gì đến đài phát thanh, hiện giờ điện thoại cũng không có tín hiệu. Không lạ khi đài này được gọi là sương mù. Chỉ không hiểu sao lại gọi là radio nghe trộm. Theo thông tin thu thập được từ phóng viên của đài, làng Trường Thọ có 357 dân, 112 hộ. Diện tích khoảng 2.000 mẫu. 3 tháng trước, làng Trường Thọ xảy ra sự kiện kỳ lạ. Tất cả mọi người đều đã chết. Làng Trường Thọ không còn ai sống sót. Hiện tại, làng Trường Thọ có vật chất tương đối đầy đủ.
Trong đó, dưới cây liễu lớn giữa làng, có một siêu thị nhỏ. Nơi đây có đủ vật tư để thu thập. Trong hòm nhà trưởng làng còn rất nhiều lương thực dự trữ, có thể thu thập thêm. Mỗi hộ dân trong làng cũng có một phần lương thực dự trữ. Lương thực dự trữ, cổng vào làng có một giếng nước. Nước trong giếng chưa bị ô nhiễm, có thể uống được. Hiện tại làng có sự xuất hiện kỳ lạ của hơn 100 con. Theo lực lượng hiện tại của đội xe, mức độ nguy hiểm của làng Trường Thọ được đánh giá là cấp CC. Đối với hành động lần này ở làng Trường Thọ, bạn sẽ tham gia cùng chúng tôi hay hành động một mình? Tôi chỉ là một siêu năng lực hỗ trợ trong chuỗi. Hành động một mình sẽ chỉ có đường chết. Tôi sẽ hành động cùng mọi người. Nếu không có tôi, toàn bộ đội xe sẽ không còn. Đừng nói đến chuyện tìm điểm bổ sung. Và Nanner là kiếm khách trong chuỗi kiếm tiên, cảnh giới 2 khai phong. Vì vậy, trong lần hành động này, tôi lấy 30% vật tư, Nanner cũng lấy 30%, và đứa trẻ tham ăn mỗi người lấy 2 phần. Mọi người đương nhiên là không có ý kiến gì. Nanner, cô bé chất tiệt nhìn thì dáng rất thanh tú, suốt ngày như một con khỉ, nghịch ngợm, không ra nam cũng không ra nữ. Nếu là trước ngày tận thế thì chắc chắn không ai thèm. Còn tên tiểu thân kia, thằng ngốc to xác này thật sự không biết đầu óc nó ra sao. Ai cũng nghe nói rằng cái giá của sự yếu đuối là giảm trí tuệ, nhưng mà ngu đến mức này thì thật là hiếm có. Còn cái thằng mới gia nhập kia, tính tình nóng này và hơi u ám, thật không biết trong đầu nó lúc nào cũng nghĩ cái gì. Tên này trước ngày tận thế chắc chắn không phải là người tốt. Tôi còn tận mắt thấy hắn đánh người già và trẻ em. Trời ơi, đội của tôi toàn là những thằng kỳ quái. Còn có nữ minh tinh Châu Lan, trước kia xem trên TV thấy rất xinh đẹp, trong đời thực thì cũng chỉ bình thường. Không phải, đội trưởng Chu đang nói tôi tính tình nóng này và u ám sao? Còn nói tôi không phải là người tốt. Đội trưởng, không ra nam không ra nữ, đang nói tôi à? Đội trưởng, chuỗi ta Tân mặc dù không thông minh, nhưng cũng không phải là ngốc, cũng không phải kỳ quái. Anh nói tôi như vậy, lương tâm anh không đau sao? Đây là chiếc radio nghe lén. Không chỉ có thể nghe lén mục tiêu để thu thập thông tin, nó còn có thể nghe lén lời nói của người sở hữu. Radio nghe lén phát sóng. Đội trưởng Chu đã phàn nàn khi nói rằng cái giá của chuối ta Tân là giảm ít. Nếu theo như vậy, mỗi chuối chắc chắn phải trả một cái giá. Vậy kiếm tiên, chuỗi của Nana phải trả cái giá gì? Đội trưởng Chu phải trả cái giá gì? Cái giá của đội trưởng Chu chẳng lẽ là miệng lưỡi? Còn cái radio nghe lén này thật hữu dụng. Thật sự có thể phân tích rõ thông tin về Trường Thọ. Phân tích rõ ràng như vậy là tiết kiệm được rất nhiều công sức. Khi thu thập vật tư cũng sẽ an toàn hơn nhiều. Nhưng vừa rồi, chiếc radio lại cho đội trưởng Chu bắn chết. Rõ ràng radio nghe lén này cũng có tác dụng phụ. Có phải mỗi chuối đều có tác dụng phụ không? Ngày hôm sau, đội xe nhanh chóng được kéo thành một dải dài. Trước làng có một ngôi làng. Trời ơi, đó là làng. Sau bao nhiêu ngày mới thấy được làng. Mặc dù là giữa trưa ánh nắng rực rỡ, nhưng ngôi làng trước mắt lại mang đến cảm giác u ám. Chị ơi, sao em có cảm giác? Em có cảm giác làng Trường Thọ này còn đáng sợ hơn cả thị trấn Bắc Hải, nguy hiểm hơn vài phần. Ngôi làng nhỏ này, hay là chúng ta đừng vào nữa? Chị à, chúng ta cũng hết vật tư rồi. Sáng nay, hai chúng ta vẫn chỉ ăn một gói mì ăn liền. Xăng cũng không còn bao nhiêu. Làng Trường Thọ là cơ hội duy nhất của chúng ta. Nếu chúng ta không thu thập vật tư, chỉ có cái chết đang chờ đợi. Hiện tại là 11 giờ sáng. Trước 4 giờ chiều phải ra khỏi làng Trường Thọ. Đúng giờ là không đợi. Đó là có người ở cổng làng. Trời ơi, trong làng vẫn còn người sống sao? Radio nghe lén đã nói làng này không còn người sống. Lão già còng lưng đang đi về phía làng và cứ thể biến mất trước mặt mọi người. Tiểu thương, bám sát tôi. Ha ha, lão già này trước kia ở thị trấn Trường Thọ chính là người đầu tiên hành động. Không ngờ lão này đến giờ vẫn sống. Chị, nhanh lên. Chúng ta đi theo. Chúng ta tốt nhất nên đi gần họ để an toàn. Tiểu, chị, đừng nghĩ nhiều. Nếu có vấn đề gì, tôi không tin đứa trẻ tham ăn sẽ không cứu chúng ta. Cho dù hắn nếu không cứu, còn có hai người khác mà. Tôi không tin họ thấy chết không cứu. Chị là ngôi sao nổi tiếng mà. Cháu yên tâm đi. Bà đi tìm đồ ăn cho cháu. Con ngoan ngoãn đợi bà về ngoài này nhé. Bà ơi, con không muốn bà đi. Con không muốn bà đi. Đứa trẻ ngốc, bà không đi thì con ăn gì? Bây giờ là tận thế rồi. Những kẻ khốn nạn này sẽ không thương tiếc con đâu. Ba chỉ có thể tự mình tìm đồ ăn cho cháu. Cháu ngoan, nhớ cho kỹ. Nếu bà không trở lại, tất cả những người có mặt ở đây đều là thủ phạm. Khi cháu lớn lên,
nhớ báo thù cho bà. Nếu không phải bọn họ không cho cháu ăn, bà đâu cần phải mạo hiểm. Nhất là tên đứa trẻ tham ăn kia, nhớ rõ khuôn mặt đó. Nghe rõ chưa? Con người làm ác không thể sống. Ban đầu trời nắng đẹp, nhưng lúc này như thể đã vào ban đêm. Trong làng và ngoài làng là hai thế giới khác biệt. Cẩn thận, đây là vùng ma. Vùng ma, một khu vực đặc biệt hình thành vì một lực lượng nào đó. Trong sự kỳ quái, dù là ban ngày, xác suất xuất hiện kỳ quái vẫn cao. Không phải thị trấn Trường Thọ không có zombie. Sao làng Trường Thọ nhỏ bé này lại có những thứ kỳ quái như vậy? Tôi không muốn chết. Tôi muốn ăn gà. Người đàn ông không chịu nổi áp lực, quay người chạy về phía cổng làng. Chương trình sinh tồn trên đường bộ. Đội xe dùng radio nghe lén, thu thập thông tin chi tiết về làng Trường Thọ. Chuẩn bị vào làng Trường Thọ thu thập vật tư. Mấy người đi về phía cây liễu lớn giữa làng. Các bạn đến rồi. Các bạn là người trong làng này sao? Tôi biết các bạn đến tìm vật tư. Dưới cây liễu có một siêu thị nhỏ. Trong đó có rất nhiều vật tư. Các bạn có thể đi đó xem. Cứ đi thẳng theo con đường này là sẽ tới siêu thị nhỏ dưới cây liễu. Nơi đó có rất nhiều đồ ăn, nhiều thứ cứu mạng tôi. Tên to lớn, anh có nghe thấy tiếng gì không? Nghe thấy rồi, có người đang kêu cứu. Âm thanh đó phát ra từ cơ thể lão già. Lão già có vấn đề. Chủ thể bị lão quái gây ra tổn thương, nhận được 100 điểm sát thương. Mũi tên bắn bằng máu chó đen của thật có tác dụng. Hành động đi. Chiếu. Tên to lớn, bình tĩnh lại. Thu thập vật tư quan trọng hơn. Những người sống sót phía sau nhìn chằm chằm. Tôi không đi đâu. Các bạn đi. Tôi không đi đâu. Tôi cũng không đi đâu. Tôi không muốn chết. Ngôi sao nổi tiếng. Châu Lan dường như nhận thấy ánh mắt của đứa trẻ tham ăn. Trong mắt cô thoáng qua sự cầu xin và hối hận. Nhưng phải đi ngay thôi. Đoàn người tiếp tục đi thẳng về hướng cây liễu lớn. Anh Tử đâu rồi? Anh Tử đâu rồi? Anh Tử vừa rồi còn ở đây mà. Anh Tử đâu rồi? Đừng khóc, có thể anh Tử đã trở về rồi. Chúng ta quay lại sẽ thấy cậu ấy. Không được, tôi không có anh Tử thì không được. Không có anh Tử, tôi không sống nổi đâu. Các bạn đã thấy cô gái đó trong đội xe chưa? Cô gái đó không phải là... Sao bạn lại chắc chắn là chưa thấy cô gái đó? Cô gái đó tóc dài quá, chẳng thể nào nhìn rõ cô ấy trông như thế nào. Đây là làng Trường Thọ. Ở một nơi như vậy lại xuất hiện một cô gái lạ, lại còn đi theo chúng ta. Cậu không thấy chuyện này có vấn đề sao? Tiểu, chúng ta vẫn nên hành động nhanh thôi. Cố gắng thu thập đủ vật tư trước 4 giờ chiều, rồi rời khỏi làng Trường Thọ. Mọi người đều đè nén sự lo lắng trong lòng, tiếp tục đi về phía cây liễu lớn trong làng. Cây liễu này chẳng lẽ sắp thành tinh sao? Cây liễu lớn quá, tôi chưa bao giờ thấy cây liễu nào lớn như vậy. Trời ơi! Nếu bán cây liễu này đi, có lẽ sẽ trị giá một số tiền không nhỏ. Bây giờ là tận thế rồi. Ai còn muốn cây liễu này chứ? Chạy qua khúc quanh phía trước, sẽ thấy được cây liễu thật sự. Và cũng sẽ nhìn thấy siêu thị nhỏ dưới cây liễu. Cùng lúc đó sẽ thấy siêu thị nhỏ dưới cây liễu. Có chuyện gì với thiết sư vậy? Nanner, cô đến xem đi. Rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra? Tiểu thân, Nanner, các cậu thấy gì vậy? Đứa trẻ tham ăn ông. Các cậu đến đây rồi, mỗi người đều làm sao vậy? Không giống như bị tấn công. Chỗ này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Cây liễu lớn này là cái gì? Tại sao những người đó lại bị cây liễu treo lên? Mắt ai cũng mở to, ánh mắt đầy sợ hãi. Mọi người đừng nhìn nữa, thu thập vật tư quan trọng hơn. Mọi người cẩn thận, đừng để bị những thứ này phát hiện. Mọi người cẩn thận đi về phía siêu thị nhỏ. Cuối cùng cũng đến cửa siêu thị nhỏ. Thấy những vật tư này, mọi người trong đoàn đều sáng mắt lên. Có lẽ vì biết đi theo siêu năng lực sẽ có thu hoạch, cụ bà này cứ lén lút đi theo. Cả chuyến đi không nói một lời, cố gắng giảm thiểu sự chú ý đến mình. Ngoài siêu thị, không biết từ đâu có cơn gió thổi làm những thi thể dưới cây liễu nhẹ nhàng lay động. Rất nhanh, siêu thị nhỏ này đã bị cướp sạch. Cái này, đã hết rồi. Dù sao thì đây cũng là một siêu thị nhỏ. Có bạn 5 vật tư nhiều như vậy đã là tốt lắm rồi. Xem thử siêu thị này có kho chứa không. Biết đâu trong kho vẫn còn gì đó.
Chỉ là một siêu thị nhỏ thôi, cậu còn tưởng là kho lớn như trong thành phố à? Làm sao giờ, lượng vật tư này còn thiếu quá. Tôi còn có thể mang thêm, nhưng ở đây đã hết rồi. Chúng ta có nên đi đến nhà trưởng làng không? Với lượng vật tư này thì không đủ đâu, quay về thế này thật sự không cam tâm. Đã đến đây khó khăn lắm rồi, hay là đi xem nhà trưởng làng. Thông tin trong radio nói nhà trưởng làng còn nhiều vật tư lắm, chắc chắn không sai đâu, đừng đi nữa. Làng này nhìn sao cũng có vấn đề. Thôi thì quay về sớm đi, với lượng vật tư này cũng đủ rồi, quá nguy hiểm. Các bạn thu thập đủ chưa? Chúng tôi vẫn chưa tìm thấy gì. Nếu muốn về thì các bạn về, còn ầm ĩ làm gì? Các bạn không nhớ ngoài kia là gì sao? Nếu muốn về thì tự về. Con đường các bạn đi nhớ rõ rồi đấy. Không muốn về thì đi theo chúng tôi tiếp tục thu thập vật tư. Nhưng nhớ kỹ, ai muốn đi theo phải nghe lời. Nếu không, đến lúc có chuyện, chúng tôi cũng không thể bảo đảm. Trước cửa siêu thị, hàng trăm thi thể, như thể đang nhìn đoàn người xâm nhập vào làng, im lặng quan sát những người lén lút vào làng. Chương trình sinh tồn trên đường bộ, đoàn người đến dưới cây liễu lớn của làng Trường Thọ, thấy một cảnh tượng cẩn thận, đi sang bên cạnh cướp vật tư ở siêu thị, nhưng vật tư không đủ, chuẩn bị đến nhà trưởng làng tiếp tục thu thập. Hiện tại là 1 giờ 46 phút chiều, chúng ta còn hơn 2 tiếng để thu thập vật tư. Phải ra khỏi làng trước 4 giờ chiều. Nhanh lên, nếu không khi trời tối, chúng ta sẽ không thể ra ngoài. Mọi người đều nín thở, im lặng đi qua cây liễu lớn. Đây là cái gì? Im lặng, nhanh lên đi. Các bạn nhìn xem, đó là anh Tử đấy. Tại sao người này lại bị treo dưới cây liễu? Sao không có tiếng động gì vậy? Rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra? Tôi có đủ vật tư rồi. Tôi không muốn đi tìm nữa. Các bạn tự đi đi. Tôi cũng đủ rồi. Chị, chúng ta đi theo nhé. Dù sao, đi theo họ chắc chắn tốt hơn là đi một mình. Đoàn người nhanh chóng rời khỏi khu vực cây liễu lớn. Cuối cùng mọi người cũng đến một ngôi nhà lớn. Trước mặt chính là nơi này. Vào đi, thời gian không còn nhiều. Người trẻ không hiểu gì về việc tôn trọng người già và yêu trẻ sao? Châu Lan đưa tay kéo cô em đang chuẩn bị cãi nhau với bà lão. Ý bảo giờ không phải lúc cãi vã. Mọi người tìm xung quanh đi. Ai tìm được vật tư thì báo cho tôi. Thời gian không còn nhiều, hành động nhanh lên. Mọi người chia ra tìm vật tư. Lúc này, trên tầng 3, trong tủ quần áo tìm thấy một chiếc đồng hồ điện tử. Đồng hồ này, trước đây tôi cũng có một chiếc. Nhưng giờ là tận thế rồi. Không thể sạc được, chỉ có thể làm phế phẩm thôi. Không sao, coi như là kỷ vật của nền văn minh loài người. Đến lúc, từ tay các thương nhân đổi lấy tấm pin năng lượng mặt trời. Chiếc đồng hồ điện tử này, biết đâu lại dùng được. Ngay lúc này, một tiếng la hét thu hút sự chú ý của mọi người. Có hầm chứa dưới đất. Trưởng làng dạy bạn sao lại có hầm dưới đất? Có gì lạ đâu. Hầu hết biệt thự đều có hầm chứa dưới đất mà. Chắc là trưởng làng giấu hết nhà cửa trong hầm rồi. Có thể đấy, xuống kiểm tra thử. Sao cậu không xuống? Tôi xuống xem thử. Thiết sư, đứa trẻ tham ăn. Dưới này có rất nhiều khoai tây. Rất nhiều, tôi xuống xem thử. Chị ở trên nhìn chừng. Một người sống sót nhảy xuống. Tiếp theo một người nữa nhảy xuống. Cả bà lão cũng nhảy xuống mà không một lời. Đứa trẻ tham ăn, thiết sư, các cậu đừng xuống, ở trên canh chừng. Tôi sẽ lấy khoai tây, các cậu ở trên nhận đồ là được. Tiểu thương, cậu thấy gì vậy? Không có gì đâu, tiểu thân, nhanh lên, tôi có cảm giác không lành, cần phải rời khỏi đây nhanh. Tiểu thương, người làm người sẽ khiến người khác sợ chớt mất. Chủ thể gây tổn thương cho lão quái. Nhận được 100 điểm sát thương. Kho vật tư trong hầm chứa rất phong phú, vượt xa tưởng tượng. Khi ra khỏi siêu thị nhỏ, nhiều người chỉ mang nửa số vật tư trong ba lô. Giờ mỗi người đều đầy ba lô, bụng vui vẻ. Chị, bà lên nhanh lên, nếu không sẽ không kịp mất. Tiểu Phúc, đợi bà một chút, khó khăn lắm mới tìm được nhiều vật tư thế này. Lần này không gom nhiều thêm thật tiếc. Lần này không thu thập thêm thì thật tiếc. Thời gian không còn nhiều, chúng ta phải nhanh chóng rời khỏi đây. Còn 40 phút nữa là đến 4 giờ. Chúng ta phải rời khỏi làng trong vòng 40 phút. Hành trình lần này quá suôn sẻ. Sự suôn sẻ này làm tôi có cảm giác bất an. Cảm giác như có một mối nguy lớn đang chờ tôi phía trước. Các bạn đợi tôi với. So với các người sống sót khác, vật tư mà bà lão thu thập được lại nhiều nhất. Mọi người bắt đầu đi ngược lại con đường đã đi. Trong lòng cô gái kiếm tiên, cảm giác của cô giống như đứa trẻ tham ăn, luôn cảm thấy không yên tâm. Không ổn, chuyện gì vậy? Đoạn đường này chúng ta đã đi qua. Phía trước là cây liễu lớn. Cây liễu này phải ở đằng sau lưng chúng ta mới đúng. Sao nó lại đột nhiên xuất hiện ở phía trước chúng ta? Chúng ta đi nhầm hướng rồi. Còn 30 phút nữa, chúng ta đi ngược lại nhanh lên vẫn kịp.
Mọi người quay lại hướng cổng làng nhanh chóng rời đi. Lần này có vẻ chuyện ở làng Trường Thọ không đơn giản. Sao lại vẫn ở đây? Tôi nhớ chúng ta đã đi ngược lại mà. Không lẽ bị ma quái quấn lấy? Không, tôi nhớ rõ chúng ta đã quay lưng lại với cây liễu. Sao lại quay về đây? Mẹ kiếp, tôi còn sống mà không chết trên đường. Sao lại có thể bị cái làng nhỏ này chặn lại? Mẹ kiếp, chắc chắn là cây liễu này đang làm trò quái gì. Chúng ta chặt cây liễu đi. Tên ngốc to xác đừng vội. Chuyện chưa rõ mà. Đừng mất bình tĩnh. Đứa trẻ tham ăn, cậu thấy sao? Còn bao lâu nữa? Còn 20 phút nữa. Chúng ta thử lại một lần nữa. Nếu không được, chúng ta sẽ đi gặp cây liễu lớn. Bây giờ chỉ còn cách làm vậy. Mọi người lại tiếp tục đi về phía cây liễu. Đi theo hướng ngược lại. Lại nhìn thấy cây liễu khổng lồ trước mắt, khiến mọi người đều nhìn với ánh mắt tuyệt vọng. Thế này, sao có thể chứ? Cây liễu vẫn là cây liễu. Sao lại không thể ra khỏi đây? Tại sao chúng ta cứ mãi đi không thoát? Không lẽ tất cả đều do cây liễu làm trò quái gì? Cậu không nói quay lưng lại cây liễu thì sẽ ra ngoài sao? Sao chúng ta vẫn ở đây? Tại sao? Các cậu siêu năng lực không phải rất giỏi sao? Sao vẫn không đưa chúng tôi ra ngoài được? Các cậu đúng là đồ vô dụng. Nhanh lên, đưa tôi ra ngoài. Tôi không muốn chết. Nếu muốn chết, tôi có thể giúp cậu. Có vẻ như chúng ta phải gặp cây liễu lớn rồi. Nếu không, chúng ta sẽ không thể ra ngoài được. Hi hi, cuối cùng thì đến phần chiến đấu. Quá thuận lợi khiến tôi cảm thấy hơi nhàm chán. Ha ha. Các bạn đừng đến cây liễu, nó rất nguy hiểm. Cậu là ai? Tại sao lại không thể đến cây liễu? Ha ha, các cậu từ nhà tôi lấy bao nhiêu vật tư rồi? Còn hỏi tôi là ai? Cậu là trưởng làng phải không? Là tôi, mà cũng không phải tôi. Tại sao không thể đến cây liễu? Nói không được là không được. Người trẻ, cậu không nghĩ tôi sẽ hại cậu chứ? Nói cho tôi, làm sao để chúng tôi ra ngoài? Ha ha, các cậu không ra ngoài được thì ở lại đây với tôi đi. Ha ha, làm trò quái gì vậy? Chiếu. Chết. Mọi người cùng sinh tồn trên đường bộ. Đoàn người đã thu thập rất nhiều vật tư trong hầm chứa nhà trường làng. Nhưng khi định rời khỏi làng Trường Thọ lại dù thế nào cũng không thể ra khỏi làng. Tôi đã nghe thấy tiếng kêu cứu trước đó. Tiếng kêu đó chính là từ người phụ nữ có tóc dài. Người phụ nữ đó chính là một trong những người sống sót đã cùng chúng tôi vào làng Trường Thọ. Cô ta đã rời đội từ rất sớm, đi tìm vật tư khác rồi. Không ngờ giờ lại thành một phần của lão quái. Lão quái này thật sự là mới rồi khi ra khỏi siêu thị, cô ta đã hoàn toàn giờ thì chúng tôi mới nhận ra được. Cô ta thật sự đã trở thành một phần của lão quái rồi. Cảm giác như là đã từng thấy một lần, bây giờ thì rõ rồi. Lão quái này thật sự đã tiêu diệt tất cả. Chúng ta phải giải quyết mọi thứ. Hãy cẩn thận, chúng ta đã phải vượt qua rất nhiều trở ngại. Đừng để bị cây liễu này lừa thêm lần nào. Trước đây tôi chỉ nghe nói về săn lùng siêu năng lực. Giờ tôi mới hiểu thế nào là săn lùng siêu năng lực. Khả năng này đã vượt qua phạm 6 con người. Lão quái đã biến mất. Mọi người lại đến cây liễu lớn. Số thi thể như thể đã tăng lên. Những thi thể này sao lại có vẻ quen thuộc? Không phải thi thể tăng lên mà. Là vì từ khi vào làng Trường Thọ, chưa ai ra ngoài cả. Những người này là những người đã muốn rời đi. Giờ thì tất cả họ đã ở đây. Đó là lão Lưu. Ông ấy không phải đã ra ngoài rồi sao? Trời ơi, còn có Tiểu Trương, Tiểu Hiền, họ lại ở đây rồi. Cây liễu lớn này rốt cuộc là gì thế? Cây lớn như vậy mà lại làm trò quái gì? Xem tôi có phá hủy nó không? Khi ra, đùng. Biến hình nào? Tên ngốc, cẩn thận. Sao vẫn chưa có ai xuất hiện? Đã hơn 3 giờ rồi. Chỉ còn chưa đầy 30 phút nữa là đến 4 giờ. Làng này rốt cuộc có vấn đề gì? Không lẽ tất cả họ đã chết? Không thể nào. Có 3 người siêu năng lực ở đây mà. Sao có thể chết được? Nếu đến 4 giờ mà vẫn không ai xuất hiện, hàng trăm thi thể sẽ đồng loạt xuất hiện. Chủ thể gây tổn thương cho lão quái, nhận được 100 điểm sát thương. Ánh sáng vàng, kiếm sáng, chịu chế, âm dương. Không ngờ lão quái cũng khó đối phó như vậy. Tiểu Phúc, cứu tôi với.
cẩn thận. Tiểu Tiểu. Chị, chúng ta đến chỗ đứa trẻ tham ăn đi. Tôi không tin cậu ta sẽ để chúng ta chết. Xong rồi, không kịp rồi. Tiểu Tiểu. Đứa trẻ tham ăn, cứu chị tôi đi. Em, chạy trước đi. Chỉ cần chạy đến chỗ đứa trẻ tham ăn, dù cậu ta không muốn cứu em thì em cũng sẽ an toàn hơn nhiều. Châu Lan, cậu nói gì thế? Dù tôi có chết tôi cũng không đi cầu xin đứa trẻ tham ăn. Cứu mạng, cứu mạng. Đứa trẻ tham ăn, cầu xin cậu. Đứa trẻ tham ăn, cứu chúng tôi với. Được rồi, cây liễu bị thương. Một thứ cấm kỵ trong làng, như một cánh cửa mở ra. Tên ngốc đi thôi. Đứa trẻ tham ăn. Tôi là đồ ngốc. Cậu nhìn tôi, liệu cậu có định giết tôi không? Cứu tôi chưa muốn chết, cứu tôi với. Mấy cái giỏ ngâm trong máu chó đen thật sự có tác dụng. Tiểu Phúc, nôn ra đi. Cầm chặt vào, tôi sắp ra tay rồi. 4 giờ 21 phút, đã quá thời gian quy định 21 phút. Khoảng 10 km về phía tây nam, có một sinh vật kỳ quái với khí tức đáng sợ đang tiến lại gần. Sinh vật này dường như đã phát hiện ra hơi thở của đội xe, đang tăng tốc tiến đến đây. Lần trước ở thị trấn Trường Thọ, tôi cũng cảm nhận được khí tức kỳ quái. Lúc đó, tôi dẫn đội xe chạy vội để tránh cái khí tức kỳ lạ đang đến. 4 giờ 22 phút, tôi cho các cậu 8 phút nữa. Nếu đến 4 giờ 30 phút mà các cậu vẫn chưa ra, tôi không thể đợi các cậu nữa. Nếu không, cả đội xe sẽ chết, phải rút lui. Không vội đâu, chú anh bảo, chúng ta đợi thêm vài phút, cho đến 4 giờ rưỡi, họ vẫn chưa ra. Chúng ta sẽ đi đâu đây? Không được, chồng tôi vẫn chưa về. Tôi không đi đâu, em ạ. Anh trai tôi, anh ấy còn ở trong đó. Sao có thể bỏ đi được? Lúc này, đứa trẻ tham ăn đã gần đạt được mục tiêu. Tên ngốc, đừng dừng lại. Nhanh lên, thỏ ơi, nhanh lên. Lão quái này sao lại xuất hiện vào lúc này? Tại sao không phải là tôi? Tại sao không phải là tôi? Chết đi, các cậu cũng phải chết, mọi người phải chết hết. Chết thì tôi là người tiếp theo. Tôi chính là cậu. Ra ngoài rồi. Anh bảo, lão Lý và họ đã về rồi. Chồng tôi có thấy tôi không? Chồng tôi, anh trai. Anh về rồi sao? Dần dần, những người sống sót theo sau họ ra ngoài. Hóa ra em trai của ngôi sao là con gái. Thời gian không còn nhiều. Hạ Phạm thậm chí có thể ngửi thấy mùi kỳ quái đang đến gần. Đã ở lại lâu quá trước cổng làng Trường Thọ. Đây là xăng anh chế cho cậu. Lấy đi, sau này trả lại cho anh ấy. Trong đội xe công bằng, không có gì là cho không. Chai xăng này phải trả lại. Lần sau nâng cấp phải tăng dung lượng thùng xăng. Dung lượng quá nhỏ, khả năng di chuyển sẽ không đủ. Khả năng di chuyển không đủ trong tận thế như thế này, đôi khi là chết người. Chuỗi phim bắt đầu nào. Toàn bộ zombie ở thôn Trường Thọ thức tỉnh. Đội săn bị điều khiển bởi cây liễu lớn đều bị tiêu diệt. May mắn có siêu phàm hệ kiếm tiên làm bị thương. Người buôn bán dưới gốc liễu mới có cơ hội thoát khỏi thôn Trường Thọ. Tỷ, làm sao bây giờ? Chúng ta hết xăng rồi, xe không chạy được nữa. Tỷ, muội vừa thấy thúc anh bảo cầm một can xăng cho Hạ Phàm, hay là muội đến mượn một ít? Tiểu Tiểu, muội nghĩ Hạ Phàm sẽ cho mượn sao? Tỷ,
Muội xin lỗi huynh ấy là được chứ gì? Huynh ấy là đàn ông trưởng thành, chẳng lẽ lại chấp nhặt với một tiểu cô nương như muội à? Tỷ đang làm gì vậy? Tỷ giấu cái này từ khi nào thế? Tỷ thật giỏi quá đi. Tất cả xe trong đoàn đều đã chuyển động. Chiếc xe điện của lão gia này từ lúc ta gia nhập đoàn xe đã luôn hiện diện, cho đến giờ vẫn chưa từng tụt lại. Mẹ nó, chẳng lẽ sắp mưa rồi? Xe của ta vẫn chưa nâng cấp thành lều chạy nữa. Đội trưởng chính ra lệnh tăng tốc. Đào Hạ Phàm không được dừng lại. Một khi dừng lại, sự ổn định sẽ dẫn đến những chuyện kinh khủng. Chút nữa khi dừng lại, phải nâng cấp cho xe máy 3 bánh một khoang điều khiển. Còn phải nâng cấp động cơ xe, tránh bị bỏ lại bởi đoàn xe lần nữa. Tốt nhất là nâng từ 3 bánh thành 4 bánh. Còn phải tiêu tốn 3.000 điểm sát lục để đổi lấy quy tắc siêu phàm thức tỉnh hệ thứ tự. Không biết lần này điểm sát lục có đủ không? Sở Triệt có thể cảm nhận được những khí tức quái dị theo sau đoàn xe đã dừng việc truy đuổi. Giới hạn hành trình truy đuổi của quái dị, chúng đã tìm được những người sống sót làm điều phối. Những người điều phối sống sót này sẽ đổi hướng góc nhìn của đám quái dị để các thành viên khác trong đoàn xe an toàn trốn thoát. Đây cũng là lý do Sở Triệt luôn cố gắng mang theo những người sống sót đi bộ. Chỉ là bí mật này ngoài hắn ra không ai biết. Yến Châu vậy mà lại đến được đây. Không ngờ lại nhanh như vậy. Yến Châu, đây là Yến Châu. Ta thật sự đã đến Yến Châu rồi. Bất giác ta đã đi xa như vậy. Từ Giang Thành đến tận Yến Châu. Khu cắm trại phía trước cuối cùng cũng hiện ra trước mắt. Quần áo đã ướt hết rồi. Hạ Phàm đơn giản ăn 2 miếng bánh mì bổ sung thể lực, rồi không chờ nổi mà bắt đầu kiểm tra xem thu hoạch ở thôn Trường Thọ của mình. Vậy mà lại có hơn 7.000 điểm sát lục. Hệ thống, ta muốn đổi lấy phương pháp thức tỉnh siêu phàm hệ thứ tự. Xác nhận đổi lấy phương pháp thức tỉnh siêu phàm hệ thứ tự. Phương pháp thức tỉnh siêu phàm hệ thứ tự gồm một thức tỉnh tự nhiên. Loại thức tỉnh này gọi là siêu phàm hệ thứ tự bẩm sinh, cũng được gọi là siêu phàm hệ tiên thiên. Loại năng lực giả siêu phàm hệ này ưu việt hơn các siêu phàm hệ thứ tự khác. 2. Thông qua chân tích thứ tự để thức tỉnh. Chân tích thứ tự thuộc về một loại hình thái của thứ tự. Tiền chân tích thứ tự có khả năng nhất định giúp thức tỉnh siêu phàm hệ thứ tự. Chỉ với 3.000 điểm sát lục mà lấy được mấy thứ này. Thông tin này ta sớm đã biết rồi. Thức tỉnh tự nhiên thì khỏi nghĩ. Nếu có thể thức tỉnh thì đã thức tỉnh từ lâu, mà chân tích thứ tự thì càng hiếm có hơn. Giá cả tính bằng hàng trăm triệu. Hơn nữa có tiền cũng chưa chắc mua được. Giờ tiêu tốn 3.000 điểm sát lục chỉ nhận được 2 bí mật công khai này. Hừ. Đây chính là chân tích thứ tự sao? Hạ Phàm cố kiềm chế sự kích động trong lòng, lại quan sát xung quanh lần nữa. Môi trường xung quanh không có thay đổi gì. Giả vờ như mắc tiểu. Đi ra chỗ xa hơn một chút. Hệ thống, tại sao ta không cảm nhận được gì cả? Chẳng lẽ thức tỉnh thất bại? Đang trong quá trình thức tỉnh, mời ký chủ kiên nhẫn chờ đợi. Mấy bộ quần áo này là do cô gái kia thu thập ở trấn Hạnh Hoa. Hệ thống, dùng mấy bộ quần áo này làm mái che nắng cho xe ta. Xác nhận dùng 252 điểm sát lục để nâng cấp mái che. Xác nhận. Không ngờ Hạ Phàm lại đuổi kịp. Hắn vẫn còn sống thật sao? Siêu phàm hệ thứ tự đúng là siêu phàm hệ thứ tự. Dù chỉ là một chiếc xe 3 bánh cũng có thể sống sót. Tỷ nói xem nếu muội có thể thức tỉnh hệ thứ tự thì tốt biết mấy. Ít ra còn có thể sống tiếp. Hạ Phàm, huynh đến rồi à? Thời tiết zombie quái này nắng quá đi mất. Vào đi, vào xe bọn muội tránh nắng một lát. Sau mỗi trận chiến của hệ Ta Tân đều sẽ rơi vào trạng thái ngủ sâu. Thứ nhất là để phục hồi thể lực và tinh thần. Thứ hai là để chữa lành thương tích. Chỉ còn từng này người thôi sao? Phải rồi, ở thôn Trường Thọ nhiều người không ra được. Còn có người không muốn rời khỏi cùng đoàn xe. Lão Lý, huynh đi làm việc đi, ta tự tìm chỗ nghỉ một lát. Giờ chỉ còn chờ đội trưởng Sở Triệt tỉnh lại. Lúc đó mới dễ phân phối vật tư. Thì ra là lão Trương Đầu. Biết bao nhiêu người đã chết, vậy mà lão Trương Đầu vẫn chưa chết. Xem ra chiếc xe điện của lão già này có bí mật lớn lắm. Cuối cùng cũng đến nơi rồi, lão già ta suýt chút nữa thì toi rồi. Mẹ kiếp, mấy người các ngươi chẳng có tí tôn trọng người già, thương trẻ nào. Không ai thèm đến giúp lão già ta một tay. Tiểu Triệu, Tiểu Tăng, Tiểu Trương, thấy ông nội Trương của các cháu mà không đến giúp hả? Mấy thanh niên này chỉ liếc mắt một cái, căn bản là lười để ý. Ông Kính từ phía sa mạc lại xuất hiện 2 bóng người. Tiểu Lý, Tiểu Tăng, còn mấy đứa nữa, qua đây giúp một tay. Chú anh bảo xử lý xong 2 người sống sót kia, thì đi đến trước xe buýt tìm Hạ Phàm. Đội trưởng Sở tỉnh lại rồi, gọi cậu qua đó. Lão Lý, Thiết Thi chưa tỉnh, cậu đại diện Thiết Thi cùng đi đi. Năng lực của hệ dẫn lộ nhân là thông qua kết nối với đại địa. Chúng ta có thể cảm nhận sự tồn tại của quái dị, và cát chính là môi giới tốt nhất. Có thể hiểu, nhưng cát thì có mùi vị gì chứ? Cát thì còn mùi gì nữa? Chính là mùi cát thôi. Dù ta là người được huấn luyện theo hệ dẫn lộ nhân thì cũng là con người, không khác gì các người cả.
Vậy cậu cảm nhận được gì? Chúng ta có thể dừng lại ở đây đến 9 giờ sáng mai. Đội trưởng, anh keo kiệt quá rồi. Lần nào cũng chỉ cho chút xíu như thế. Nhét kẽ răng còn không đủ. Hôm nay uống là trà phổ nhĩ đấy. Là bộ sưu tập của tôi từ trước tận thế. Đến cả lá trà cũng ăn luôn rồi. Chú anh bảo, lần này chúng ta có bao nhiêu người không trở về? Trước đây đoàn xe chúng ta có tổng cộng 124 người. Giờ chỉ còn lại 44 người. Thôn Trường Thọ cộng thêm tối qua tổn thất tổng cộng 80 người. Hiện tại đoàn xe còn 16 nam, 28 nữ. Chỉ mới qua một đêm thôi mà đã tổn thất hơn 80 người. Rốt cuộc trong thôn Trường Thọ đã xảy ra chuyện gì? Sao lại chết nhiều người đến thế? Nana kể lại toàn bộ sự việc từ lúc bọn họ bước vào thôn Trường Thọ đến giờ. Các người nói Lưng Cù Lão Khôi không hề có hành xảo tấn công các người. Không có, Lưng Cù Lão Khôi chỉ đứng xem hành động của bọn tôi. Hơn nữa dường như còn có trí khôn. Mê mơ, Hạ Phàm, cậu nghĩ sao? Tôi có một giả thuyết. Quái dị dường như đang dần mạnh lên, thậm chí có thể sinh ra trí tuệ. Thôi, không nghĩ nữa. Dù sao thế giới cũng thành ra thế này rồi. Còn có thể thay đổi được gì chứ? Vật tư thu thập được từ thôn Trường Thọ. Chúng ta phân chia đi. Thiết Thi vẫn chưa tỉnh nên để lão Lý thay thế. Trước đây đã nói tôi lấy 3/10%, Hạ Phàm và Thiết Thi mỗi người 2/10%. Xin hỏi không có ý kiến chứ? Trình tự cao tốc sinh tồn, đoàn xe để thoát khỏi sự truy sát kỳ dị, liên tục tăng tốc di chuyển, chạy suốt một đêm, bất giác đã đến sa mạc Yến Châu Hạ Phạn. Sau khi tiêm bản gốc trình tự chuẩn bị thức tỉnh trình tự siêu phàm. Trước đó còn thấy trống trải, chiếc xe trao đảo lập tức bị chất đầy vật tư, trở thành một đống đổ nát. Đây là xe mới của em đấy. Không phải người này khi nào trả tiền vậy? Anh ta đã nhìn thấy gì? Tôi phải làm sao? Chạy hay ở lại? Anh tìm tôi. Ha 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 ha, Hạ Phạn, biểu cảm gì thế? Chẳng lẽ nghĩ tôi biết bí mật của cậu rồi sẽ giết người bịt miệng? Cậu thật hài hước. Bây giờ là thời điểm nào rồi? Loài người sắp hết rồi. Là siêu phàm trình tự, ai chẳng có vài bí mật. Cười chết tôi rồi. Hey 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 hey, yên tâm đi. Là siêu phàm trình tự, mỗi người đều có bí mật. Đội trưởng có, sư tử sắt có, tôi cũng có. Chuyện của cậu chẳng là gì cả. Chỉ không ngờ cơ khí sư trình tự lại thần kỳ thế này. Trước đây chỉ là một chiếc xe đạp. Mới bao lâu mà lại biến thành thế này rồi. Xem ra cơ khí sư trình tự mạnh hơn tôi tưởng nhiều. Nếu ngay tận thế ai có thể sống sót? Hạ Phàm cậu tính một trong số đó. Dẫn cô gái đi xa, Hạ Phàm bắt đầu kiểm tra tình trạng cơ thể mình. Phát hiện bản thân lúc này sức mạnh còn mạnh hơn trước. Ha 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 ha. Lão đầu kia thật là điên rồ. Sức mạnh tôi và kẻ thù đúng là quá khủng khiếp. Hệ thống, tôi đã hoàn thành thức tỉnh chưa? Chưa phải trạng thái hiện tại của chủ thể. Là tác dụng phụ của siêu phàm trình tự. Tăng cường cảm giác vô cảm của siêu phàm. Nhiều trình tự có tác dụng phụ tương tự. Ông Hạ kia có chuyện gì? Ông Hạ có thể đổi cho tôi ít cồn không? Anh lấy gì đổi chiếc xe đạp của tôi? Không biết được không? Anh đã cho tôi xe đạp rồi. Anh tự xử sao? Chúng tôi đã nói với anh Lý rồi. Chúng tôi lên xe buýt lớn. Chiếc xe đạp này không còn dùng được nữa. Không chỉ có chiếc xe đạp của tôi có thể cho cậu, còn có xe đạp của anh em tôi cũng có thể cho cậu. Tôi biết ông Hạ là cơ khí sư trình tự. Chắc chắn hai chiếc xe đạp này cũng có ích cho ông. Hạ Phàm suy nghĩ một lúc, cuối cùng vẫn đồng ý trao đổi. Dùng 20 đơn vị cồn đổi lấy hai chiếc xe đạp. Trước ngày tận thế, đêm mới mẻ như thế này, hầu như không thể nhìn thấy. Ngoại trừ mớ đỏ thẫm nhìn rất rùng rợn. Còn lại thì cũng có thể từ từ chấp nhận được. Chỉ có là khói thôi. Hệ thống, có phải đã hoàn thành thức tỉnh? Chủ thể trình tự, siêu phàm đã hoàn thành thức tỉnh theo con đường siêu nhiên. Huấn luyện người đi trong sương mù 1. Khả năng đầu tiên hiện tại. Khả năng này hiện tại càng ngày càng mạnh theo chiều cao của cậu. Nếu lên trình tự cấp cao, khói có thể bao phủ bán kính vài km quanh đó. Khả năng thứ hai, khói có thể tạo hình. Khói có thể tạo thành bất cứ vật thể nào. Mục tiêu càng quen thuộc thì tỷ lệ tạo hình thành công càng cao. Trước đây từng nuôi một con mèo, rất hiểu về mèo nên muốn dùng khói mô phỏng một con mèo rất đơn giản. Cuối cùng tôi cũng trở thành siêu phàm trình tự. Lão đại, tôi sai rồi. Ha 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 ha. Nghĩ lại chuyện này rồi. Mỗi siêu phàm trình tự đều phải trả giá của mình từ khi quen Chu Triệt. Siêu phàm này chưa từng mang giày. Siêu phàm trình tự vợ chồng, chỉ số X đều bị ảnh hưởng nhất định. Tác dụng phụ của trình tự người đi trong sương mù là thị lực mắt trái suy yếu. 15 phút sau, Hạ Phàm chấp nhận cái giá thị lực mắt trái gần hết hai chiếc xe đạp. Hệ thống,
Có thể nâng cấp vật Phụ liệu kiện trước gia mắt cố. thành mái che xe không? Leng keng. Nana nhìn thấy bí mật nâng cấp xe 3 bánh của Hạ Phàm, cười mỉa mai. Hạ Phàm và Sư Tử Sắt vẫn đang ngủ đông phục hồi trong xe buýt lớn. Xe buýt lớn chào đón thành viên mới. Từ Kiều Kiều vẫn đang liên lạc với những người sống sót khác, cố gắng lật đổ sự cai trị bóng tối, nhưng không có nhiều tác dụng. Trải qua nghi lễ làng Trường Thọ, WeChat của Từ Kiều Kiều bị hư hết. Muốn lật đổ sự cai trị của đội xe công bằng rất khó. Có tiêu hao 362 điểm rớt chóc không? Nâng cấp vật liệu trước mắt. 300 điểm rớt chóc. Đắt vậy, trước kia dùng quần áo bỏ đi để nâng cấp mái che xe, chỉ mới tiêu tốn hơn 200 điểm sát lục. Mà giờ chỉ là cải tiến vài linh kiện, đã cần hơn 300 điểm sát lục. Chủ yếu là do thiếu nguyên liệu, phải nhờ hệ thống cung cấp một phần nguyên liệu. Linh kiện của ngươi đã được nâng cấp xong. Đây là nhánh liễu của cây liễu lớn thôn Trường Thọ. Sao lại xuất hiện ở đây? Có lẽ là khi đó nhánh liễu này như cuốn lấy mắt cá chân. Theo từ thôn Trường Thọ ra, cho đến tận bây giờ, không biết nhánh liễu này có thể thay thế cung tiền, tạo ra kỳ vật hay không? Hệ thống, có thể dung hợp nhánh liễu với nỗ thương của ta để nâng cấp không? Có thể dung hợp nhánh liễu với nỗ thương. Liệu có thể nâng cấp thành kỳ vật không? Có thể, nâng cấp nỗ thương cần 5.000 điểm sát lục. Điểm sát lục không đủ, mong ký chủ cố gắng hơn nữa. Nỗ lực tích lũy điểm sát lục. Tỷ, tối qua lạnh quá đi mất. Trước đây lúc tỷ quay phim cũng từng đến Nham Trung. Biết rõ Nham Trung chênh lệch nhiệt độ ngày đêm lớn, nhưng lớn đến mức này thì thật là bất thường. Tiểu Tiểu, lần sau thu thập vật tư, hãy gom thêm ít quần áo giữ ấm. Biết rồi chị ơi, miệng muội hồi quá. Muội muốn đánh răng, không được, muội điên rồi à? Bây giờ là tận thế đấy, lại còn đang ở sa mạc. Tài nguyên nước quý giá đến thế nào muội chẳng biết sao. Chúng ta chỉ dùng chung một cốc nước. Chào buổi sáng, thiết thi này. Hạ Phàm, mắt của ngươi không sao chứ? Tối qua ta đã thức tỉnh chuỗi thứ hai. Ngươi đã thức tỉnh chuỗi thứ hai? Chuỗi sinh tồn trên quốc lộ, Tiểu Phạn đã thức tỉnh thành công chuỗi hành giả sương mù. Sở hữu dị năng sương mù, chỉ cần quen thuộc với một thứ gì đó là có thể dùng sương mù để tạo hình. Xong chuỗi thì tốt đấy, nhưng cũng phải trả giá gấp đôi. Ngươi chịu nổi không? Không nghĩ nhiều như vậy được, chuyện tương lai để sau hắng hay. Dù sao thì thức tỉnh xong chuôi cũng là chuyện tốt. Trong thời kỳ tận thế thế này, sống thêm một ngày đã là lời rồi. Tiểu Phạm, chuỗi thứ hai của ngươi là gì? Chuỗi hành giả sương mù. Chuỗi hành giả sương mù là một trong các con đường siêu nhiên. Con đường siêu nhiên. Hệ thống chuỗi có hơn trăm loại siêu phàm. Ngươi có thể coi là một nhóm lớn, ví dụ như chuỗi ta tân của Thiết Thạch, chuỗi kiếm tiên của Nana, đều có thể xếp vào con đường cận chiến. Trật tự loài người đã sụp đổ. Hiện tại chỉ có thể phân loại như vậy. Ngươi có thể tạo và điều khiển khói, chắc là thuộc con đường siêu nhiên. Cũng có thể gọi là con đường siêu năng. Đội trưởng hôm nay có tìm được nguồn nước không? Người ta giờ bẩn chớt mất rồi. Nguồn nước ta cũng muốn có mà. Nhưng chuyện này còn phải dựa vào vận may. Ngươi chẳng phải là chuỗi dẫn đường sao? Chuyện nhỏ thế mà làm không được à? Xảy ra chuyện gì thế? Có người chết à? Tối qua nhiệt độ giảm mạnh, gã đàn ông này chắc không có đủ quần áo giữ ấm, bị chết cóng trong đêm sa mạc. Ta đã nói với hắn đi xe buýt lớn rồi, bảo hắn lên xe buýt lớn mà hắn không chịu nghe. Đồ khốn nạn, ha ha. Nếu không phải đã thức tỉnh chuỗi siêu phàm, nếu không có đủ vật tư cần thiết, nếu không có mái che đã được nâng cấp, có lẽ ta cũng đã chết cóng đêm qua rồi. 9 giờ sáng, đoàn xe xuất phát đúng giờ, mục tiêu chưa rõ. Chú ý, phía trước có tình huống, tất cả vào trạng thái cảnh giác. Chỉ thấy trước đoàn xe, có hơn chục chiếc xe đậu trên đường, chỉ là gặp đoàn xe khác thôi, nhưng gặp những người sống sót khác. Chưa chắc đã là chuyện đáng mừng. Anh tỷ, không sao đâu. Trong đoàn xe có đội trưởng Sở, có Nana và cả Hạ Phàm. Bọn họ đều là chuỗi siêu phàm. Không sao đâu, tình huống phía trước dần trở nên rõ ràng. Hiện trường tai nạn lớn với hàng chục chiếc xe. Đội trưởng, tình hình cụ thể mọi người đều thấy rồi. Phía trước có đoàn xe bị tai nạn. Chúng ta không thể đi qua. Có zombie hay không vậy? Cái này dễ thôi. Tiểu Phó, đi xem thử đi. Tiểu Phó, phía trước thế nào rồi? Anh Thiết, đội trưởng. Chị Na, anh Phạm, mấy xe phía trước không có người. Phía trước không có ai, cả xác chết cũng không có, không hề có. Tất cả các xe đều không có một ai. Hay là chúng ta đi xem thử.
Cũng chỉ còn cách đó. Mọi người quay lại xe của mình, chậm rãi tiến về phía trước. Nếu thật sự phía trước không có ai, vậy là có thể đổi xe được rồi phải không? Nếu có thể lấy một chiếc xe địa hình để nâng cấp sửa chữa. Khi còn cách hiện trường tai nạn 5-10 mét, đoàn xe dừng lại. Đi trước một bước, cố lên chàng trai. Biết đâu hôm nay cậu lại có được một chiếc xe tốt. Lão già tôi đi trước đây. Những người này thật sự xem nhẹ chuỗi siêu phàm rồi. Thằng nhóc hư hỏng, cho mày thấy. Giờ chịu của báo rồi nhé, ha ha ha. Khi xe ba bánh tiến vào thành phố, Hạ Phàm mới cảm nhận được sức mạnh của vụ tai nạn. Chị không nói Hạ Phàm là chuỗi hỗ trợ sao? Sao nhìn không giống vậy nhỉ? Không biết thì đừng xen vào chuyện người khác. Nhanh đi xem thử còn có vật tư gì có thể dùng được không? Hạ Phàm định tìm một chiếc xe bị va chạm không quá nghiêm trọng để làm khoản vay. Rõ ràng là thời gian quá lâu, ắc quy xe này đã hết điện, không thể khởi động. Đúng rồi, hệ thống phát hiện xe này từng bị va chạm. Tình trạng xe còn 89%, cơ bản còn tốt, hiện đang trong trạng thái hết điện. Chiếc đầu cá ớt này không tệ, làm phương án dự phòng cũng được. Hệ thống kiểm tra tình trạng xe trước mặt. Tình trạng xe còn 69%, cần sửa chữa hoàn toàn. Hiện tại xe không thể lái được. Nếu hệ thống muốn sửa xe hoàn toàn, cần bao nhiêu điểm sát thương? Cần bao lâu? Sửa hoàn toàn cần 7 ngày 12 tiếng. Cần 13.728 điểm sát thương. Nghe thấy cần nhiều điểm sát thương vậy và nhiều thời gian như vậy, Hạ Phàm đành phải bỏ cuộc. Trong cốp xe dường như có thứ gì đó. Một thùng xăng vẫn còn đầy. Nhiều xe như vậy, trong bình xăng của từng xe chắc chắn còn xăng. Thu thập một ít thôi. Nửa tiếng sau Hạ Phàm mới đổ đầy thùng xăng thứ hai. Tất cả chú ý, đoàn xe sẽ xuất phát sau 40 phút. Chất lượng còn tốt hơn chiếc trước, đạt 76%. Nếu không thể đổi xe, thì tháo linh kiện trên xe này ra, dùng để nâng cấp xe ba bánh của mình. Thay vì tháo xe lấy linh kiện nâng cấp xe ba bánh, thì dùng dây kéo dẫn chiếc xe địa hình này. Đợi tối nghỉ ngơi rồi sửa dần. Lúc này Hạ Phàm đang bàn với đại ca ngốc làm sao để kéo chiếc xe lớn đó ra. Không xa đó, trên cát, một con thằn lằn ngẩng đầu lên từ cát. Như nhận được một vài thông tin, liền quay đầu chạy về phía xa. Đội trưởng Chu tập trung chú ý, cảm nhận những con thằn lằn đang chạy xa. Đó là một khí tức kỳ dị. Khí tức kỳ dị của những con thằn lằn rất yếu ớt. Nếu không cố ý áp chế, thì chẳng thể nhận ra sự tồn tại của chúng. Đội trưởng Chu lại mở rộng phạm sáu cảm nhận của mình. Hố kỳ dị cách 20 km trước đó. Tứ lang đều không thể thâm nhập. Sở Triện, anh bảo, chú ơi, thông báo cho mọi người, ngay bây giờ, còn nửa tiếng nữa mới xuất phát sao? Không còn thời gian nữa, phải đi ngay lập tức. Yên tâm đi, Hạ Phàm, trước đây cậu đã giúp tôi ở Tân Hoa Trấn, rồi lại giúp tôi ở thôn Trường Thọ. Việc của cậu chính là việc của tôi chắc chắn sẽ giúp cậu. Chú ý, thông báo tất cả thành viên trong đoàn xe, ngay bây giờ. Xuất phát ngay. Tất cả thành viên đoàn xe, xuất phát ngay. Chắc chắn là phát hiện nguy hiểm, nên mới phải đi ngay. Nhưng tôi mất công tìm được chiếc xe phù hợp, giờ lại phải rời đi thật chẳng đành. Hạ Phàm, chúng ta phải làm sao đây? Sư tử sắt giúp tôi một lần, tôi không muốn bỏ cuộc. Nhưng thời gian thì em rằng phải thay đổi kế hoạch. Tiếp theo là phần động cơ, cuốn tóc để tôi lo. Sư tử sắt, Hạ Phàm, nhanh lên, sư tử sắt, đi cẩn thận. Sinh tồn trên xà lộ, đoàn xe gặp hiện trường tai nạn lớn trên đường di cư. Hạ Phàm muốn kéo chiếc xe địa hình bị sa lầy ra. Đội trưởng cảm nhận được từ con kỳ nhông, một dị quái mạnh mẽ đang đuổi tới, đành phải nhanh chóng rút lui. Chị, xem Hạ Phàm thế kia kìa. Chẳng khác gì tham lam quá mức, rắn nuốt voi. Chiếc xe ba bánh của hắn đã chật ních, chắc chắn không thể chạy nổi rồi. Không biết có nên vứt bớt đồ đi không? Nếu bị dị quái đuổi kịp thì sao? Tiểu, tôi thấy gần đây cậu rất để ý Hạ Phàm.
Cậu không định, chị nói linh tinh gì vậy? Tôi chỉ muốn sửa chữa lại quan hệ với hắn thôi mà. Tôi đơn giản chỉ là muốn lợi dụng hắn thôi, không bẩn thỉu như chị nghĩ đâu. Cậu lợi dụng hắn à? Thôi đi Tiểu Tiểu. Cẩn thận chơi lửa sẽ bị bỏng. Không phải, chị, hay là chúng ta cho hắn đi cùng một đoạn. Chiếc xe 3 bánh của hắn không đủ sức, đã chạy không nổi nữa rồi. Chị, hắn đang làm gì vậy? Chị, chuyện trình tự siêu phàm này thật thú vị. Dòng mê vụ hành giả trình tự lại có thể dùng vậy sao? Trăng mứu lại bay lơ lửng trên không. Chiếc xe 3 bánh của Hạ Phàm mới chậm rãi tới nơi. Trên đường đã dùng 2 lần khói mù trên con đường mặt trời. Dù vậy, Hạ Phàm vẫn bị đoàn xe bỏ lại phía sau rất xa. Quay lại rồi, Hạ Phàm. Này, Hạ Phàm. Nếu có thời gian, giúp tôi xem xe được không? Xe tôi hình như có chút vấn đề. Xe cậu mới đổi đã có vấn đề rồi à? Ừ, chiếc xe buýt trước vốn đã có vấn đề. May mà tìm được chiếc xe trường học này, định là sẽ tốt hơn. Ai ngờ cũng có vấn đề. Người trong nhóm đã kiểm tra rất lâu, vẫn không tìm ra lỗi. Thế nên mới nghĩ tới cậu là thợ máy, được đào tạo chắc chắn có cách. Nặng nhất là xe không nổ máy được. Dù nổ máy cũng không chạy nổi. Dù sao cậu xem rồi sẽ biết. Hôm nay cậu cũng đã thấy rồi. Tôi sẽ sửa lại chiếc xe 3 bánh này trước. Sửa xong mới giúp cậu được. Không sao, cậu cứ xử lý việc của mình trước đi. Tôi bên này còn có thể giữ được. Được rồi, thiết sư. Động cơ kia phiền cậu đem qua cho tôi một chút. Tôi có thể sẽ dùng tới. Không sao, tôi vừa hồi phục chút thể lực. Hạ Phàm mới vật lộn đứng lên, sử dụng siêu năng lực để nấu ăn. Không chỉ tiêu hao tinh thần, hơn nữa còn là thử thách về thể lực. Hệ thống, tôi cần nâng cấp. Hợp nhất những nguyên liệu trước mắt này với chiếc xe 3 bánh. Nâng cấp thành chiếc bán tải tận thế cần bao nhiêu điểm sát phạt? Cần 20.000 điểm sát phạt. Lượng điểm sát phạt cần thiết cũng quá kinh khủng rồi. Hệ thống, tôi bây giờ còn có thể vay bao nhiêu điểm sát phạt? Đang đánh giá độ tín nhiệm của chủ thể. Chiếc xe trường học mới của thiết sư có vẻ gặp một số vấn đề. Thợ sửa xe tam giác mèo trong đoàn xe của hắn không thể giải quyết được. Thiết sư tìm đến Hạ Phàm, hy vọng Hạ Phàm giúp sửa chiếc xe của mình. Đáng tiếc Hạ Phàm từ chối. Hắn muốn ưu tiên nâng cấp chiếc xe 3 bánh của mình. Thật là một thiếu niên ích kỷ. Không, tôi thì không nghĩ vậy. Dưới tận thế này, công bằng mới là thứ quý giá nhất. Hạ Phàm ưu tiên bản thân trước. Theo tôi, hành động đó rất công bằng. Theo đánh giá tổng hợp của hệ thống, hiện tại chủ thể có thể vay tối đa 10.000 điểm sát phạt. 10.000 điểm sát phạt có thể làm được nhiều việc lớn. Hệ thống sẽ dùng trước 6.000 điểm sát phạt để nâng cấp chiếc xe 3 bánh thành bán tải tận thế. Dự kiến xong vào khoảng 7 giờ sáng ngày mai. Hạ Phàm đến rồi, mê mông. Lại xem thử, vẫn chưa sửa xong, không biết tại sao nữa. Nếu biết vậy thì không đổi chiếc xe này rồi. Không sao, tôi giúp cậu xem. Hệ thống kiểm tra tình trạng chiếc xe này. Kiểm tra xong rồi. Độ hoàn hảo của xe là 87%. Hoạt động của Hạ Phàm và thiết sư nhanh chóng thu hút sự chú ý của những người sống sót khác. Chị ơi, Hạ Phàm đang làm gì vậy? Sao đứng yên không động đậy? Chắc đang khởi động siêu năng lực rồi. Hệ thống, nếu tôi muốn sửa chữa vấn đề của chiếc xe này, cần bao nhiêu điểm sát phạt? Cần 150 điểm sát phạt, 150 điểm. Có vẻ thùng rác coi tôi như ninja phát sáng. Hệ thống có thể đưa ra chỉ dẫn sửa chữa không? Cái đó có cần điểm sát phạt không? Chỉ dẫn sửa chữa cần 10 điểm sát phạt. Đổi ngay. Vài phút sau, Hạ Phàm sửa chữa xong chiếc xe của thiết sư. Mà tưởng đâu sẽ thấy siêu năng lực gì chứ. Không ngờ lại kết thúc nhanh vậy. Cái trình tự cơ khí này cũng giả sao? Nếu là tôi cũng vậy thôi. Cậu có sao? Cậu cũng làm được mà. Ha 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 ha, thật thú vị. Đội trưởng Chu đội trưởng. Anh thế này thì không có lý với tôi rồi. Một mình uống trà cũng không gọi tôi. Nhớ ra là bao nhiêu ngày rồi không uống trà. Đúng là cậu mà. Thế nào, xe của thiết sư sửa xong chưa? Sửa xong rồi, không có vấn đề lớn gì. Huấn luyện viên cơ khí của thật giỏi thật. Nhưng huấn luyện hỗ trợ cũng rất dễ bị người ta coi thường. Cậu cũng quá khiêm tốn rồi. Cậu đúng là kiểu người không việc gì cũng không đến Tam Bảo Điện. Nửa đêm tìm tôi làm gì thì nói thẳng đi. Tôi muốn tấm pin năng lượng mặt trời này.
Không biết đội trưởng định đổi thế nào? Cậu muốn tấm này thì cũng không phải không thể đổi. Nhưng đồ này không rẻ đâu. Đưa giá đi. Một bao 10 kg bột mì và một bao 10 kg gạo. Cậu điên rồi, đắt thế. Cậu có thể tìm lão Trương đấy. Ông ta có khá nhiều pin năng lượng mặt trời, nhưng ông ta còn đắt hơn tôi nhiều. Nếu cậu muốn đổi pin mặt trời với ông ta, ít nhất giá phải gấp đôi. Chưa hiểu rõ thực lực của ông già đó. Tôi vẫn nghĩ nên tránh xa cho an toàn hơn. Đội trưởng, cậu cũng quá đắt rồi đấy. Không đắt, Hạ Phàm, đồ cậu có nhiều vậy mà chỉ ăn một mình thôi à? Tôi thực sự phải nuôi nhiều người thế này, đồ của tôi còn thiếu thốn hơn cậu nữa. Đổi cho tôi đi. À, cậu còn nợ tôi một thùng xăng 15 lít nữa đấy. Dự định khi nào trả? Đội trưởng, dù sao cậu cũng không thiếu xăng. Để lúc khác nói. Trước tiên nói chuyện về tấm pin năng lượng mặt trời đã. 10 kg gạo, 10 kg bột mì, không phải cậu là kẻ keo kiệt lòng đen tối sao? Muốn nói sao thì nói, nhưng nếu cậu thật sự thấy đắt, tôi còn có một bộ pin năng lượng mặt trời khác. Dù là hỏng, nhưng với cậu thì chắc không thành vấn đề. Nếu cậu muốn tôi có thể tính giá rẻ hơn, chỉ bằng một nửa giá trước. Được rồi, phiền đội trưởng cho tôi xem. Chờ một chút, tôi đi tìm xem. Lúc trước ở hội chợ trao đổi xe, tôi đã từng nhìn thấy bộ da này. Lúc đó chỉ thấy bộ da này rất kỳ lạ. Bây giờ xem lại, bộ da này rất có thể là một loại vật liệu kỳ lạ. Hệ thống, bộ da này là gì vậy? Có cần tiêu tốn 100 điểm sát phạt để thẩm định không? Trước tiệt, phải tiêu điểm sát phạt để thẩm định. Chuyện như thế này chưa từng xảy ra bao giờ. Không lẽ đây là một loại vật liệu kỳ lạ đặc biệt? Chuỗi sinh tồn trên đường cao tốc để kịp theo đoàn xe bị truy đuổi kỳ dị. Bước chân di cư, Hạ Phàm đã nâng cấp xe 3 bánh thành xe bán tải tận thế. Vô tình phát hiện hệ thống còn có năng lực giám định vật phẩm. Kiều Kiều đêm hôm không ngủ. Cô tìm tôi có chuyện gì? Nana tỷ, muội tìm tỷ có chuyện. Kiều Kiều, lúc này đừng nói lằng vòng nữa. Có gì thì nói mau. Được rồi, Nana tỷ, tỷ không thấy là đoàn xe của chúng ta quá bất công sao? Ý cô là gì? Nana tỷ, đoàn xe chúng ta có tổng cộng 43 người, trong đó có 4 người là siêu phàm hệ CC, 3 nam, chỉ có 1 nữ. Nana tỷ, tỷ không thấy như vậy là bất công sao? Nana tỷ, chúng ta phải dọn dẹp toa xe mỗi ngày, còn phải nấu cơm cho đám đàn ông, thậm chí còn bị bọn họ sỉ nhục. Nana tỷ, tỷ không thấy như vậy là quá bất công sao? Tại sao bọn đàn ông không làm gì cả, lại được ăn ngon? Tại sao chúng ta phải dọn dẹp toa xe mỗi ngày, nấu cơm mà còn phải ăn uống kham khổ? Tại sao? Chẳng lẽ vậy là công bằng? Cô muốn làm gì? Nana tỷ, muội muốn làm cho đoàn xe này công bằng hơn. Muội muốn mỗi người trong đoàn đều có cơm ăn. Ai cũng được ăn no mặc ấm. Ai cũng có thể tự đứng lên vì mình. Muội đã điều tra kỹ rồi. Siêu phàm hệ CC thực ra cũng chẳng có gì ghê gớm. Hôm nay tỷ cũng thấy tên Hạ Phàm đó rồi. Hắn cũng là siêu phàm hệ CC, nhưng khi hắn sửa xe hôm nay, có khác gì người bình thường chúng ta đâu. Tỷ chưa từng nghĩ đến sao? Có khi siêu phàm hệ CC chỉ là một trò cười. Nana tỷ, muội đã có kế hoạch rồi. Hạ Phàm là kẻ yếu nhất trong đám siêu phàm. Chúng ta sẽ ra tay với hắn. Hắn không phải chỉ luyện theo kiểu cơ khí sao? Đến lúc đó, chỉ cần khống chế được Hạ Phàm là có thể thay đổi cả đoàn xe. Khi ấy, tỷ sẽ là đội phó, muội làm đội trưởng. Chúng ta sẽ lập nên một thời tận thế mới. Dừng lại đi, Kiều Kiều, nếu cô thấy bất công, lần tới đi thu thập vật tư thì tự mình đi. Hai chị em nhà Chu cũng toàn tự đi thu thập vật tư, cô xem bọn họ đâu có sống dở gì. Cô đừng nói nữa, tôi nói, toa xe cũng chỉ có từng ấy diện tích. Mỗi ngày dọn dẹp cũng chẳng có bao nhiêu việc, nếu cô không muốn làm, thì sau này công việc của cô tôi làm thay. Còn việc cô nói có người tự mình sa ngã, đó là chuyện của người ta, không liên quan đến tôi không muốn can thiệp vào lựa chọn của người khác. Cuối cùng nói thêm với cô một câu, cô nói Hạ Phàm là kẻ yếu nhất. Hừ, vậy mà lại là người tôi để ý. Tôi không đồng ý. Iác, hừ. Phải rồi, Kiều Kiều định đối phó Hạ Phàm. Hạ Phàm nhát gan chắc vẫn chưa biết đâu. Mình có nên nói cho hắn không? Đây cũng là cơ hội để tiếp xúc với hắn. Nhưng hình như hắn vẫn chưa về, mê mông. Mình đợi thêm chút nữa, lát nữa nên dùng giọng điệu gì để nói chuyện với hắn đây? Xác nhận giám định, trừ 100 điểm sát phạt, đang giám định. Giám định hoàn tất. Vật này tên là da đầu quỷ bao bì. Nguyên liệu kỳ vật, có thể dùng để chế tạo kỳ vật, sẽ mang lại hiệu quả ngoài sức tưởng tượng của người thường. Nguồn gốc của nó là do một giới luật giả cấp 3 thuộc Phật Đà hệ chuỗi, lột từ đầu của một con quỷ bao bì.
Siêu phẩm hệ Phật Đà ấy đã tử trận và được người sống sót nhặt được, cuối cùng rơi vào tay đội trưởng Sở Triệt của đội công bằng. Đây là một nguyên liệu kỳ vật hiếm có. Mã số chế tạo kỳ vật có thể dưới 2000, nhưng có khả năng xuất hiện phản ứng phụ. Ngươi muốn thứ này? Muốn đổi bằng gì đây? Đã bị ngươi nhìn ra rồi. Ta cũng không cần giấu. Thật ra ta cũng không biết rõ lai lịch của miếng da này. Nhưng ta biết chắc nó không phải vật tầm thường. Vì miếng da này, đội xe còn mất một người sống sót. Ban đầu định đợi gặp đoàn xe khác, đem ra đổi lấy thứ tốt. Giờ ngươi muốn nó, vậy thì đổi cho ngươi. Vậy ngươi muốn đổi bằng gì? Ta muốn chiếc cá đầu hấp ớt của ngươi. Khoan đã, ngươi đừng vội mà. Thương lượng lại. Giới trẻ bây giờ, sao mà nóng tính thế? Cuối cùng Hạ Phàm đã trả 2 bao gạo và một ít vật tư khác, mới đổi được miếng da đó và một tấm pin năng lượng mặt trời hỏng. Tiểu thương, ngươi cũng đừng trách ta lòng dạ đen tối. Ta còn phải nuôi một đám đàn ông trong đội xe. Chút vật tư này căn bản là không đủ. Tiểu Phàm, nếu ngươi không uống thì tự mình uống đi. Ồ, ai đó? Là tôi tên là Nana. Tôi đến đây là muốn nhắc nhở anh. Có người muốn hại anh phải cẩn thận một chút. Cô đến chỉ để nói chuyện này à? Anh là người tốt, tôi không muốn người tốt bị tổn thương. Ai muốn đối phó tôi? Tôi không thể nói ra rồi người ta sẽ quay lại gây khó dễ cho tôi. Anh biết tên rồi, chắc chắn sẽ trả đũa lại. Tôi không muốn thấy ai bị thương. Thế giới đã thế này rồi, mùi trà xanh đậm quá đi. Tên đàn ông khốn này, tôi đã như vậy rồi. Anh không cho chút đồ ăn gọi là biết ơn à? Tôi nói cho anh tin tức này chỉ vì không muốn người tốt bị tổn thương, chứ không phải muốn nhận được gì từ anh. Vậy thôi, anh nghỉ sớm đi, chúc ngủ ngon. Người phụ nữ này không phải dạng vừa đâu, không biết trước đây làm gì mà lợi hại như vậy. Cây liễu da ở làng Trường Thọ rốt cuộc là thứ gì? Cành liễu này rốt cuộc có tác dụng gì? Nếu dùng cành liễu này kết hợp với da đầu quỷ lột da, liệu có thể tạo ra một kỳ vật có mã số xếp trước hơn không? Nana, tôi liều mạng với cô. Chị Kiều Kiều, đừng kích động. Mọi người đều cùng một đội xe mà. Đừng làm loạn mà. Tiểu Phúc, tránh ra. Tôi phải xé xác con tiện nhân này. Kiều, đừng kích động. Có gì thì nói chuyện đàng hoàng. Mọi người đều trên cùng một chiếc xe mà. Đúng đó Kiều. Có phải hiểu lầm gì không? Nana, cô đừng sợ. Có bọn tôi ở đây. Kiều không dám làm gì cô đâu. Các người ngu ngốc thật. Chẳng phải là thấy Nana xinh sao? Giờ người ta đã có đàn ông rồi đấy. Mấy người lo mà giữ cái phần hạ thể của mình đi. Đừng để đàn ông người ta phát hiện, kẻo mất mạng đấy. Ha Kiều, chị lại nói tôi như vậy. Chị nghĩ tôi như thế, tôi đánh chị. Chẳng lẽ chị không hiểu lý do? Chị đánh tôi mà lại bảo là vì tôi sao? Nana, cô nghĩ tôi ngu ngốc như mấy kẻ kia sao? Kiều, tôi biết cô luôn bất mãn với đội xe. Bất mãn vì sao có người được nhiều hơn, còn có người chỉ đủ ăn qua ngày. Cô muốn nổi dậy. Cô muốn lôi kéo tôi, cô muốn làm chuyện lớn, muốn làm đội trưởng, để tôi làm phó đội trưởng. Kiều, không phải vậy đâu. Họ tự mình đi thu thập vật tư. Nhiều người đi mà không quay về. Lấy được nhiều, ăn được nhiều. Rất công bằng, vì họ đánh cược bằng tính mạng. Chúng ta không làm gì mà vẫn được ăn. Tôi đã thấy rất mãn nguyện rồi. Tôi đã rất biết ơn rồi. Tôi đánh cô là muốn đánh thức cô. Bây giờ là tận thế, cô muốn sống tốt cũng được. Phải tự lao động mà lấy. Cô muốn cũng được. Cô có thể học chị em nhà Chu. Họ tự mình ra ngoài tìm vật tư. Họ làm được, sao cô lại không làm được? Đội xe giờ không còn nhiều người nữa. Đừng gây chuyện nữa. Ha. Thú vị thật đấy. Không ngờ trong đội xe lại có người phụ nữ thú vị như vậy. Không biết Nana mà gặp được Hạ Phàm sẽ tạo ra phản ứng gì đây? Hệ thống, giám định cành liễu này, xem rốt cuộc nó là thứ gì. Hệ thống, sinh tồn trên xa lộ. Hạ Phàm dùng một ít vật tư đổi lấy tấm pin năng lượng mặt trời và da đầu quỷ lột da. Tiếp theo là lên kế hoạch nâng cấp kỳ vật. Trừ 10 điểm rớt chóc, đang giám định. Giám định hoàn tất. Vật này tên là cành liễu của Phục Huyền Liễu. Nguyên liệu chế tạo kỳ vật, có thể dùng để tạo kỳ vật. Nguồn gốc của nó là do một kẻ vô danh cắt xuống từ cây Phục Huyền Liễu. Loại cành liễu này, Phục Huyền Liễu còn rất nhiều. Vật này thuộc loại kỳ vật hiếm, nhưng chỉ là nguyên liệu kỳ vật thông thường. Cây liễu lớn ở làng Trường Thọ tên là Phục Huyền Liễu. Cái tên này thật đúng là rất hình tượng. Dưới gốc cây liễu đó là đầy xác sống. Chẳng phải là oán hồn sao? Còn nói là kẻ vô danh. Hệ thống mỉa mai tôi à? Xe đã nâng cấp hoàn tất.
Hôm qua vẫn là chiếc xe 3 bánh cũ rích. Sau một đêm, đã biến thành xe bán tải tận thế. Tối qua có nghe thấy gì lạ không? Không nghe thấy bất cứ âm thanh kỳ lạ nào. Có gì đó rất kỳ quặc. Ha ha, xem ra người này chắc chắn có bí mật lớn. Nhưng có bí mật thì sao chứ? Trong đội xe này ai mà chẳng có bí mật. Nhưng ai có nhiều bí mật như tôi biết chứ? Thật thú vị. Tôi đi đây, Hạ Phàm, cậu ghê đấy. Chỉ một đêm mà lắp ráp được cái xe to đùng thế này. Không hổ danh là cơ giới sư được huấn luyện. Hạ Phàm, cậu xuống đi, tôi thử xem. Chết tiệt, bao năm không lái xe số sàn, không ngờ tay lại cứng thế này. Xem xong rồi, ai về nhà nấy ai tìm mẹ nấy. Tôi nhớ trong nhà hết trứng rồi mà. Trứng này, cậu ăn đi, tôi về ăn cơm đây. Nana, xe của Hạ Phàm rất ngon đấy. Đúng vậy, xe của Hạ Phàm thật sự rất ngon. Không hổ là người siêu phàm hệ cơ giới. Rất giỏi, chị Nana. Đây là phần của Tiểu Phúc, cảm ơn cậu. Hệ thống, dung hợp ra đầu quỷ lột da với kiếm. Cần bao nhiêu điểm rớt chóc? Cần 30.000 điểm rớt chóc và 86 tiếng đồng hồ. Kỳ vật cần 30.000 điểm chắc chắn rất mạnh. Nếu dung hợp cành liễu và kiếm thì cần bao nhiêu điểm rớt chóc? Cần 5.000 điểm rớt chóc. Có xác nhận dung hợp không? Xác nhận dung hợp. Đúng rồi, mưu chó đen có thể tác dụng nhất định lên sinh vật quỷ dị. Chắc cũng tính là một kỳ vật. Thêm mưu chó đen vào phương án dung hợp. Liệu có thể giữ lại đặc tính mưu chó đen không? Được, nhưng phải trừ thêm 500 điểm rớt chóc. Dung hợp đi, chú ý, 10 phút nữa xuất phát, 10 phút nữa xuất phát. Xe bán tải tận thế hoàn toàn mới, chuyến di cư tận thế đầu tiên sắp bắt đầu. Tối nay sẽ có thể nhận được kỳ vật đầu tiên của riêng mình, một ngày mới tràn đầy hy vọng. Chú ý, tuyến đường thay đổi, chúng ta cần rời khỏi mặt đường cứng hóa. Chú ý, chúng ta phải rời khỏi đường cứng. Thông tin này khiến nhiều người rối loạn. Không còn cách nào, phía trước nguy hiểm, giờ mà qua đó, em rằng chẳng ai sống sót được. Nguy hiểm thế sao? Rất nguy hiểm, dù đội xe có 4 người siêu phàm hệ. Nhưng nếu gặp sinh vật quỷ dị cấp cao, các người em là không phải đối thủ. Thôi bỏ đi, ra khỏi đường cao tốc thì ra. Xe của chúng ta không có vấn đề gì. Được rồi, mọi người đừng quá lo lắng. Chúng ta chỉ cần không tiến về phía trước là sẽ an toàn. Mọi người hãy về xe và xả bớt khí lốp đi. Màn đêm dần buông xuống. Khi mứu trăng treo cao trên trời, đội trưởng Sở mới ra lệnh dừng xe nghỉ ngơi. Nâng cấp hoàn tất. Tên vật phẩm, kiếm tịch quyển. Mã số 04879. Tác dụng 1. Lưỡi dao có tác dụng khắc chế sinh vật quỷ dị nhất định. Tác dụng 2. Trong quá trình chế tạo kiếm, cành liễu có khả năng dẫn dắt, có hiệu quả trị liệu nhất định. Tác dụng 3. Kiếm tịch quyển có thể hấp thụ oán khí. Khi oán khí tích tụ đến mức nhất định, sẽ tạo ra biến chất. Cái giá phải trả, mỗi ngày cần được nuôi bằng mứu tươi của ký chủ. Mỗi ngày dùng mứu tươi nuôi, cái này cũng không khó lắm. Mỗi ngày cho nó 1-2 giọt mứu chắc đủ. Dựa vào cơ thể siêu phàm của mình, chắc là chịu được. Cấm kỵ 1. Tuyệt đối không được rút dao trước mặt người thân ruột thịt. Nếu không, lưỡi dao sẽ quay lại tấn công thành viên trong gia đình. Bây giờ là tận thế rồi, lấy đâu ra người thân nữa. Nhưng mà, cấm kỵ của chiếc radio nghe lén của đội trưởng Sở là gì? Số hiệu dưới 5000 là kỳ vật, chắc cấm kỵ rất mạnh. Đánh giá, nếu dùng thân cây tịch huyền liễu làm cán dao, thì thứ hạng của con dao này có thể sẽ cao hơn nhiều. Tạm thời bỏ qua đã, sau này mạnh hơn rồi quay lại làng Trường Thọ một chuyến. Cảm thấy ngôi làng đó còn nhiều bí mật vẫn chưa được khai phá. Lượng mứu loãng thế này thì tôi còn chịu được. Chắc là vì thứ hạng không cao, nên cái giá phải trả cũng không quá vô lý. Chỉ là không biết bảng xếp hạng đó là ai lập ra, hoặc là không biết top 100 kỳ vật đó như thế nào, mạnh đến mức nào. Xăng cũng sắp hết rồi. Sạc pin cho xe bán tải là việc cấp thiết. Hệ thống, sửa tấm pin năng lượng mặt trời. Cần bao nhiêu điểm rớt chóc? Cần 100 điểm. Sửa đi. Tấm pin năng lượng mặt trời đã được sửa thành công. Phải nhanh chóng nâng cấp tấm pin mặt trời. Hệ thống, nâng cấp tấm pin thành phương án thay thế nguồn điện cho xe bán tải tận thế. Cần bao nhiêu điểm rớt chóc? Phương án thấp nhất cũng cần 5.000 điểm rớt chóc. 5.000 điểm, điểm rớt chóc trong tay không đủ. Giờ phải làm sao đây? Ha ha, mấy ông bạn, còn có thể thắt cả ván nữa không? Đó là bão cát. Bão cát tới rồi. Chị vẫn chưa quay lại. Đến lúc này rồi, chị họ còn làm màu cái gì chứ? Mẹ kiếp, muốn đứng đó làm anh hùng à? Chị họ, mau xuống đi, chúng ta phải đi rồi. Liner, quay lại nhanh. Bão cát đến rồi, phải rút lui. Anh Chiết,
cậu không phải người dẫn đường à? Bao cát to như vậy mà không cảm nhận được. Tôi là người dẫn đường, chứ đâu phải nhà khí tượng. Tôi chỉ cảm nhận được quái dị, chứ không cảm nhận được thời tiết. Chị. Cứu chị tôi với. Mỗi sáng khi giải quyết vấn đề cá nhân, Châu Lan đều đi rất xa, mới tìm được nơi an toàn. Không ngờ hôm nay lại ở gần xe Hạ Phàm. Hạ Phàm, tôi xin cậu, cứu chị tôi. Anh ơi, cứu tôi với. Trong sinh tồn trên xa lộ trước ngày tận thế zombie, Hạ Phàm đã có kỳ vật đầu tiên, kiếm huyết uyển. Ngày hôm sau thì gặp bão cát sa mạc. Chân ga đã đạp hết cỡ. Chiếc bán tải tận thế này đang chịu thử thách chưa từng có. Không thể chạy, chỉ còn cách dừng lại tránh bão cát mới có chút cơ hội sống. Trên xe cũng không có bộ đàm, giờ biết làm sao đây? Chắc là đội trưởng Sở đã phản ứng lại. Quả nhiên không hổ là đội trưởng. Chiếc xe buýt màu vàng dạng liền khối đó là trung tâm. Các xe của mấy người đã vòng lại bao quanh. Này, hai người túm lấy dây thừng vòng quanh xe rất nhanh. Vòng lại rồi, quay lại đi. Quay lại. Xe đâu rồi? Anh ngốc, để tôi giúp anh. Hạ Phàm, ngẩn người cái gì vậy? Còn không mau đến giúp. Được thôi, ai mà chẳng có bản lĩnh. Vậy thì để mọi người xem thử bản lĩnh của tôi. Hạ Phàm, giỏi lắm. Có một luồng khí tức quỷ dị đang tới gần. Chắc là do hành động hỗn loạn vừa rồi khiến cho quỷ dị chú ý đến. Cho dù bão cát qua đi, đoàn xe cũng sẽ gặp nguy hiểm. Nếu theo đúng tình huống bình thường, quái dị không thể hoạt động dưới ánh nắng mặt trời. Nhưng giờ thì có vẻ kiến thức này không sai. Cơn bão bụi cuối cùng cũng ngừng lại. Cơn bão bụi thì tao cũng đã từng chứng kiến. Cả tôi nữa, ha ha ha. Hạ Phàm, cậu đúng là thằng khốn nạn. Vẫn còn cười ha ha. Xin lỗi. Thật sự không nhịn được. Những người sống sót khác cũng lần lượt bò ra khỏi xe. Hạ Phàm, mày không sao là tốt rồi. Hù chết tao rồi, tao không sao. Mấy người sao rồi? Thức ăn và vật tư tổn thất nhiều không Hạ Phàm? Tôi sẽ rớt anh. Mày muốn rớt tao? Tại sao? Mày đã làm chị tao bị thương. Châu Lan, cậu mất trí rồi à? Khi nào cậu thấy tôi gây hại cho chị cậu? Nếu không phải tại cậu, nếu cậu dừng lại cứu cô ấy, thì cô ấy đã không chết. Thật là vô lý. Nếu tao dừng lại cứu cô ấy, người chết sẽ là tao. Châu Tiểu, cậu có phải ngốc không? Tao vì sao phải cứu chị cậu? Vì sao? Dựa vào chị tôi vẫn luôn ở bên bạn khi bạn cần nhất. Xăng dầu không phải bạn đã lấy về rồi sao? Châu Tiểu, bạn chẳng phải đã quên rồi sao? Cẩn thận, có vật thể lạ. Anh Châu, mau đi thôi. Cẩn thận kẻ lạ kia. Rất khó đối phó. Đội trưởng, anh làm được không? Anh không phải là người dẫn đường sao? Sao lại để kẻ lạ đuổi kịp chúng ta? Đội trưởng, sao anh lại để chuyện này? Một chút việc cũng không làm được. Tôi cũng không rõ. Có thể kẻ đó sẽ mạnh lên. Hiện tại vẫn còn ban ngày, sức mạnh của nó sẽ bị hạn chế phần nào. Các bạn tốt nhất hãy xử lý nó trước khi trăng mướu lên cao. Nếu không thì chúng ta sẽ chết cả. Có lẽ lần này chúng ta không thể không cố hết sức rồi. Tôi sẽ thử xem sức mạnh của quái vật này. Hai người các bạn tìm cơ hội như vậy đi. Tôi đã quyết định rồi. Hãy để tôi chiến đấu với con quái vật này. Tại sao lại là khuôn mặt chị? Bạn sao không cứu tôi? Nếu bạn dừng lại cứu tôi sẽ không phải chết. Bạn thật lạnh lùng, thật tàn nhẫn. Tôi muốn bạn chết. Nhưng bạn đã trốn đâu mất rồi? Ra đi, đừng đứng đó nữa. Vết thương đỏ, kiếm xuyên qua thép, khơi dậy dòng mướu kinh ngạc, tiếng hù ba linh hồn. Tắt mật. Cẩn, xem tao là ai? Chị Nanner. Nanner không phải chính là Nanner sao? Cẩn, bạn còn nhớ tôi chứ? Em gái thân thương nhất của tôi. Anh cũng rất nhớ em đấy. Em hợp nhất với tôi không trách em đâu. Bởi vì cuối cùng chúng ta đã trở thành một. Bây giờ em chính là tôi chính là em gái của bạn, người em gái tốt. Tường sát hành động thôi, khi đến lúc thì làm luôn. Sếp, nhìn xem tôi là ai nào. Đừng để ý thằng ngốc đó. Sếp, bao năm nay anh đã vất vả rồi.
Nếu dưới này họ thua, hôm nay toàn bộ đoàn xe sẽ gặp nguy hiểm. Dưới đây. Dưới đây, nhìn tôi này. Nhìn người anh đây. Dưới đây. Dưới đây, tôi sẽ hạ bạn. Nanner, thằng ngốc. Hai người các bạn còn không tỉnh lại sao? Tôi đã đánh suốt nửa ngày rồi, mà các người chỉ đứng nhìn thôi sao? Chúc mừng chủ nhân đã tiêu diệt được bọ cạp người, nhận được 20.000 điểm rớt. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chuỗi sinh tồn trên xà lộ. Sau khi cơn bão cát kết thúc, đội bị kẻ dị dạng mặt người đuổi kịp. Cả nhóm dị năng hợp lực mới diệt được mặt người. Thời tiết dần ổn định, tình hình chiến trường cuối cùng cũng được người sống sót nhìn rõ. Anh, đây là trả lại cho người đấy. Một cái tát đổi một cái tát. Đau chót bà rồi. Tên khốn khiếp này. Cái tát vừa rồi, ngươi dùng cả sức bú sữa mẹ ra phải không? Thật không ngờ chúng ta lại rớt được một dị vật. Từ lúc tận thế bắt đầu chỉ nghe nói dị vật bị rớt, chứ chưa từng tận mắt thấy. Không ngờ hôm nay lại do chính chúng ta làm được. Dị vật không thể bị tiêu diệt, cũng chỉ là không thể bị người thường rớt thôi. Ta từng nghe nói có dị năng giả cấp 2 tự mình tiêu diệt được một con dị vật. Không thể nào, các người biết quá ít về thế giới này. Sức mạnh của dị năng cấp chuỗi, các ngươi chỉ mới phát huy được một phần nhỏ. Ngay cả chuỗi kiếm tiên độc hữu của Nana cũng có tiềm năng rất lớn. Đừng làm ta thất vọng, còn cả dị năng đường lối siêu tự nhiên của Hạ Phàm cũng rất mạnh. Lần này nếu không có ngươi, chúng ta chết nằm cả lũ rồi. Tên kia, làm bộ làm tịch cái gì? Có gì thì nói ra đi. Các ngươi từng nghe đến ma dược nang chưa? Cái quái gì vậy? Ma dược nang là một loại ma dược có thể kích phát tiềm năng dị năng chuỗi ở một mức độ nhất định. Loại ma dược này còn quý hơn cả chân tích huyết lệ. Ta cũng chỉ mới nghe nói thôi. Nếu các ngươi có thể kiếm được ma dược nang, thôi bỏ đi, đừng mơ chuyện đó nữa. Huyết liệt dị năng, còn vô số dị vật khác nữa. Chúng ta biết quá ít. Người khác không kiếm được ma dược nang, không có nghĩa là ta không kiếm được. Ta là người có hệ thống mà. Ngay cả chân tích chuối cũng đổi được. Không thể nào mà không đổi được ma dược nang. Đó là vật liệu dị vật. Đồ tốt đấy, nếu mang đi đấu giá, có khi đáng giá đến vài tỷ. Tiếc thật, tiếc quá đi. Hệ thống, giám định dị vật trước mặt đi. Khấu trừ 60 điểm tàn sát. Đang giám định, hoàn tất giám định. Vật này là giáp xác của mặt người dị. Vật liệu dị vật, nguồn gốc của nó là vật rơi ra từ con mặt người bọ cạp, bị 3 dị năng chuỗi hợp lực tiêu diệt. Thứ nó rơi ra, vật này có khả năng phòng ngự rất mạnh. Nếu có thể chế tạo thành dị vật phòng ngự, sẽ trở thành một món dị vật khá tốt, đáng để sưu tầm. Chỗ này còn một món nữa. Giám định nó đi, khấu trừ 90 điểm tàn sát. Đang giám định hoàn tất. Vật này là da mặt của mặt người bọ cạp, là vật liệu dị vật. Nguồn gốc của nó là do 3 dị năng chuỗi hợp lực tiêu diệt mặt người bọ cạp. Thứ rơi ra sau khi chết có khả năng biến hóa mạnh và khả năng phục hồi cao. Nếu không phải vì ban ngày, thì mặt người bọ cạp căn bản không thể chết. Là một loại vật liệu dị vật rất hiếm có, đáng để giữ gìn cẩn thận. Rớt rồi, rớt sạch. Gì vậy? Ngươi cũng muốn món đồ này à? Tấm da ta đưa cho người trước đó, tuy không rõ là gì, nhưng cũng đoán được là rất quý giá. Vì là vật có được một cách tình cờ, nên ta không tiếc. Đổi cho ngươi thì cứ đổi thôi. Dù sao ngươi cũng là người trong đoàn xe của chúng ta. Cuối cùng kiểu gì cũng dùng vào việc của đoàn. Nhưng đồ lần này, ha ha, tiêu diệt được mặt người bọ cạp. Nếu không có kiếm của Nana, không có thiết thi đảng mở đường, không có sương mù của ngươi, hoặc không có sự cẩn thận của ta, thì chúng ta đâu thể rớt được mặt người bọ cạp. Vì vậy tấm da mặt người bọ cạp này, cộng cả mảnh giáp này nữa, cả 4 người chúng ta đều có phần. Ngươi không có ý kiến chứ?
Không có ý kiến, vì thế nên, ngươi muốn có tấm da mặt người bọ cạp này, hoặc là mảnh giáp kia, thì phải dùng vật gì đó để đổi. Công bằng là quan trọng nhất, sau trận bão cát lần này. Chắc hẳn ta cũng mất kha khá tài nguyên, tạm thời những món này cứ để ta giữ trước. Khi nào ngươi có đồ gì đủ giá trị để đổi, thì cứ đến tìm ta sẽ thay ngươi giải thích với Nana. Nhóm người sống sót làm việc đến tận nửa đêm, mới kéo được toàn bộ xe ra khỏi đống cát. Trước khi rời khỏi thôn Trường Thọ, còn hơn 40 người, bây giờ chưa đến 30 người. Lạc mất mấy người, trước đó còn có 2 người sống sót đi mua đến Tô. Đều đã lạc mất rồi, còn có một người tên anh Tài cũng mất tích. Chúng ta còn sống là tốt rồi, giờ tình hình như thế này, đến bản thân còn khó lo nổi. Đúng là tên đàn ông mưu lạnh. Chỉ có Sở Triệt, Nana và Thiết Thi mới lọt được vào mắt hắn. Những người đã trở thành dị năng giả, trong đội xe của Hạ Phàm cũng chẳng còn nhiều người. Ý của Sở Triệt là, sau này mọi người cùng ăn với nhau, như vậy cũng tiết kiệm được tài nguyên. Tất nhiên nguyên liệu thì phải tự chuẩn bị. Theo lời chú anh Bảo kể lại ý của Sở Khắc, từ giờ ăn chung nồi lớn, 4 người bọn họ ăn cùng các người sống sót khác. Hệ thống kiểm tra số điểm tàn sát thu được lần này. Không ngờ lại có hơn 30.000 điểm tàn sát, đây là số điểm cao nhất kể từ khi ta có được hệ thống. Đao mưu số hiệu 04880. Lại tiến thêm một bậc. Thế mà cũng được à? Không xa đó lửa trại đã nổi lên. Chú anh bảo, đây là khẩu phần của cháu. Được rồi, yên tâm đi. Tôi nhớ kỹ cả rồi. Đến ăn cũng không hào hứng. Chắc có vấn đề trong đầu. Uống bao nhiêu rồi? Xây thành thế này. Hề, chỉ một lon thôi. Một lon mà xây thế này à? Diễn à, ai nói tử lượng kém thì không được thích uống rượu. Nó đó, thích uống lắm. Nhưng tử lượng tệ vô cùng, Thiết Thi vẫn còn đang bất tỉnh. Chắc chưa tỉnh được ngay đâu. Hôm nay chỉ 3 chúng ta ăn thôi. Đây là dì Khúc. Tay nghề rất ổn. Tôi đã thử rồi. Sau này để dì ấy nấu ăn cho chúng ta đi. Dì hứa trước đây từng mở chuỗi nhà hàng. Có dì nấu thì chúng ta sau này sướng rồi. Bữa ăn này đương nhiên là rất vui vẻ. Ngon hơn nhiều so với đồ Hạ Phàm tự nấu. Sau vụ rối loạn vì mặt người bọ cạp, những người sống sót càng nhận ra rõ ràng khoảng cách giữa họ và dị năng giả, đang cố gắng rất nhiều. Tin rằng cô ấy nhất định sẽ khiến Hạ Phàm cảm động, cố lên nhé. Xe của tôi có chút vấn đề. Giúp tôi xem thử với nhé. Không vấn đề gì, nghỉ chút rồi qua. Này, người uống nổi không đó? Liên quan quái gì đến ngươi, lão nương thích uống thì uống. Thôi được rồi, ngươi từ từ mà uống. Ta về ngủ đây. Buồn ngủ à? Hạ Phàm, ta cho ngươi đi sao? Hệ liệt sinh tồn trên đường quốc lộ. Sau khi dị vật bọ cạp mặt người bị tiêu diệt, rơi ra 2 loại vật liệu kỳ vật, giả cánh và da mặt. Sau bữa ăn, Hạ Phàm định rời đi để phân phối điểm tàn sát và nâng cấp, nhưng lại bị Neyman đang say rượu giữ lại. Hai người cứ nói chuyện tiếp đi. Tôi buồn ngủ quá, về nghỉ trước nhé. Đội trưởng Sở, không phải như anh nghĩ đâu. Ta biết mà, yên tâm đi. Không ai dám làm phiền Sở Triệt đâu, ha ha. Nana, cô uống nhiều rồi. Không có, mới có tí tẹo, Hạ Phàm nghe tôi nói nè. Anh biết không, thật ra tôi không tên là Nana. Tôi tên là Thiến Thiến. Nana là tên chị gái tôi, Nana. Sở Triệt nói với chú anh bảo người khác đừng làm phiền Hạ Phàm và Nana. Sau đó quay về xe của mình, mở máy thu thanh nghe lén. Hạ Phàm, anh biết không? Nana thật ra họ Tôn đến Tôn Thiến Thiến. Nana chỉ là biệt danh của chị cô ấy. Tôn Thiến Thiến sinh ra trong một gia đình rất hạnh phúc. Cho đến một ngày kia, tất cả thay đổi. Sáng hôm sau khi thức dậy, Tôn Thiến Thiến thấy mọi người trong nhà chen chúc ở cửa. Trước mắt là một cái cây khổng lồ vô cùng. Cây đó mở miệng to ra. Trong tiếng hét kinh hoàng của Thiến Thiến và ánh mắt hoảng hốt của cả nhà, nuốt chửng cha của cô ấy trong một ngụm. Cái cây đó là sinh vật sống. Nó đã ăn cha tôi. Ha ha ha, lại là cây nữa. Lúc trước từng gặp một cây liễu lớn, giờ lại là cây ngốc này. Không lẽ 2 cái cây này có liên quan? Cái cây quái gì đó? Trước mặt cả nhà nuốt chửng cha cô. Sau đó, ông bà nội, mẹ và em trai, tất cả đều bị cành cây giống như xúc tu và hạt giống đó ăn như kiểu buffet. Ngay trước mặt Tôn Thiến Thiến, từng người bị nuốt trọn. Chỉ còn lại chị gái và cô ấy run rẩy sợ hãi. May mà chị gái Nana phát hiện một quy luật tàn khốc. Cái cây sẽ an toàn hơn khi đang ăn người. Khi Nana bị cành cây cuốn đưa vào cái miệng to đó, cô đã đẩy em gái ra ngoài, hy sinh chính mình, đã để lại cơ hội sống duy nhất cho Tôn Thiến Thiến.
Tôn Thiến Thiến tận mắt nhìn chị bị nuốt chửng, tâm thần hoảng loạn, ngơ ngác đứng tại chỗ. Ngay lúc cô tưởng mình sẽ chết, cây quái dị đó đột nhiên dừng tấn công. Một quả đỏ tươi như mứu xuất hiện ngay trước mặt Tôn Thiến Thiến. Hương thơm mê hoặc không ngừng kích thích cô. Theo lời Tôn Thiến Thiến kể lại, khi đó cô cũng không hiểu vì sao lại cầm lấy quả đó và ăn ngấu nghiến. Thậm chí, cô ấy nói, trong quả đó cô nếm được vị của ông bà nội, ba, mẹ, chị gái và em trai. Hạ Phàm, anh có biết tại sao mọi người đều là cấp 1, còn tôi lại là cấp 2 không? Nana đến không, là Tôn Thiến Thiến đến thăng cấp nhanh như vậy. Chắc là do của đó, của dính mướu và ký ức tươi mới của gia đình. Chính là của đó, Hạ Phàm, tôi đã ăn. Cả nhà mình. Ha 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 ha. Đây không phải lỗi của cô, tận thế rồi, ai cũng vậy thôi. Ai cũng mất người thân, tôi thật ra cũng không thích uống rượu. Trước đây chưa từng uống một giọt nào. Nhưng nếu không uống, tôi sẽ lại nhớ. Ngày nào cũng nhớ, từng phút từng giây. Ông bà nội, ba mẹ, chị gái và em trai, khuôn mặt họ luôn hiện ra trước mắt tôi. Khóc thì ích gì, giờ quan trọng nhất là trả thù. Chờ khi cô mạnh lên, quay về chặt cây đó làm củi đốt. Ai lại an ủi kiểu đó vậy? Hạ Phàm, vào xe đi. Anh đó, sắp mọc lẹo mắt rồi đó. Tài tôi tệ hết cả rồi, đồ khốn. Hạ Phàm, Tôn Thiến Thiến, hai người, đồ mặt dày, cầu nam nữ. Anh muốn miếng da mặt bọ cạp mặt người à? Em, bọ cạp mặt người đúng là thứ tốt đấy. Em muốn anh trai giúp em với nha. Thế còn hôm qua là hôm qua, hôm nay là hôm nay. Hôm qua bọn mình rớt bọ cạp mặt người, tổng cộng rơi ra 2 món vật liệu kỳ vật. Da cánh là một món, da mặt người là món còn lại. Chưa bàn đến cái giả cánh, chỉ riêng miếng da mặt người đã rất đặc biệt. Làm sao cậu biết? Ngốc thật, miếng da mặt đó vừa nhìn đã khiến người ta rợn người, bất an. Ngược lại, cái giả cánh kia lại không có phản ứng gì đặc biệt. Bất kỳ vật liệu kỳ vật nào khiến người ta cảm thấy bất an, khả năng cao sẽ là đồ tốt. Đây là tiêu chuẩn đánh giá giá trị của vật liệu kỳ vật. Tất nhiên, tiêu chuẩn này không phải lúc nào cũng chính xác. Nhưng đoán về miếng da mặt của bọ cạp mặt người thì chắc không sai. Theo quy tắc của đội xe, 4 người chúng ta phải chia đều. Anh trai à, anh cho em phần của anh đi. Dù sao anh cũng là hệ cơ giới. Có anh ra mặt nói với đội trưởng và tên ngốc kia, chắc chắn sẽ ổn thôi. Anh tiện thể giúp em nâng cấp thanh kiếm nữa nhé. Sao em biết anh có thể nâng cấp? Anh nghĩ em ngốc chắc. Xe của anh mỗi ngày một kiểu khác nhau. Thật ra bọn em sớm biết rồi. Anh có thể không phải là hệ cơ giới thật, nhưng giờ ai mà chẳng có bí mật. Anh nghĩ chỉ có mình anh có chắc. Mỗi người thuộc hệ kiếm tiên đều phải có một thanh kiếm bản mệnh. Thanh kiếm này vốn là vật trưng bày do ông nội em sưu tầm. Từ khi em trở thành siêu phàm, thanh kiếm này chưa từng rời khỏi em. Giờ mã số cũng chỉ mới hơn 3.000. Anh trai à, em biết anh có cách nâng cấp kỳ vật. Giúp em đi mà. Em lấy gì đổi lại? Mọi thứ tính rõ ràng, em chỉ nói thật. Em cũng muốn da mặt của bọ cạp mặt người. Thế này đi, em dùng phần giáp đổi lấy phần da mặt của anh. Em lấy da mặt của bọ cạp mặt người, anh lấy bộ giáp của nó. Anh có thể giúp em chế kỳ vật, nhưng một lần ra tay của anh rất đắt. Anh cũng có thể ra mặt giúp em nói chuyện với Sở Triệt và Thiết Thạch Đàm, nhưng vẫn là câu hỏi cu đến em có gì để trao đổi. Đồ khốn, cút đi cho tôi. Nhớ kỹ cho tôi, là bà đây chờ anh đó. Quay lại xe bán tải, Hạ Phàm chuẩn bị nâng cấp hệ thống. Đổi một viên ma dược nang cần bao nhiêu điểm sát lục? Ma dược nang là loại thuốc có nhộng, từng được con người phát minh trước tận thế. Có thể khai phá cực đại tiềm năng cơ thể con người, giá trị vô cùng cao. Đổi một viên ma dược nang cần 50.000 điểm sát lục. 50.000 điểm, thôi bỏ đi, vẫn nên nâng cấp xe trước đã. Mái che của xe bán tải tạm thời chưa cần sửa. Tiến hành nâng cấp bảng năng lượng mặt trời và xe. Sau khi nâng cấp xong, có thể sạc đầy 10 kWh trong 20 giờ nắng lý tưởng. 10 kWh trong điều kiện lý tưởng, có thể giúp xe đi được 70 km. Cứ nâng cấp theo phương án này đi. Bắt đầu tiến hành. Khấu trừ 15.000 điểm sát lục. Sau 48 giờ sẽ hoàn tất nâng cấp. Nếu không đủ điểm sát lục, chẳng lẽ tôi không thể tìm phương án thay thế sao? Hệ thống, có cách nào giúp thăng cấp hệ siêu phàm không? Kiểu như luyện nội công ấy, là có thể tăng thực lực. Về mặt lý thuyết, hệ siêu phàm và nội lực như chủ nhân nói,
đều là hình thức sử dụng năng lượng, vậy tức là có thể thực hiện đúng không? Về lý thuyết thì có thể, nhưng cần tiêu hao điểm sát lục để suy diễn. Được, cần bao nhiêu điểm sát lục? Ước tính cần 10.000 điểm sát lục. Suy diễn sẽ mất 36 giờ. Hiện tại hệ thống đang tiến hành nhiệm vụ khác. Có muốn hủy nhiệm vụ đang thực hiện không? Lưu ý, nếu hủy nhiệm vụ đang tiến hành, điểm sát lục đã dùng sẽ không được hoàn lại. Mong chủ nhân suy nghĩ kỹ. 10.000 điểm sát lục và mất 36 tiếng suy diễn. Thôi, bỏ đi, sáng nay ăn cháo. Phải công nhận, cô đầu bếp này thật sự rất giỏi. Chỉ là cháo trắng đơn giản, mà nấu ra mùi thơm nước mũi. Ăn xong lát nữa nhớ xem giúp xe tôi nhé. Đừng quên đấy. À đúng rồi, 2 người, còn bao nhiêu nước? Tôi còn khoảng 4 đến 5 chai. Tôi còn nhiều hơn một chút, còn 10 chai. Mọi người nhớ tiết kiệm nước nhé. Dự là vài ngày tới thôi. Chúng ta sẽ gặp được đội xe khác. Nếu thuận lợi, chúng ta có thể trao đổi lấy thêm nước. Hy vọng Thiết Thi có thể tỉnh lại trước lúc đó. Gặp đội xe khác vào thời điểm này, có khi còn đáng sợ hơn gặp bọ cạp mặt người. Sinh tồn trên xa lộ trước ngày tận thế Sambi, Thiên Thiến Thục Chồi Kiếm Tiên đã thổ lộ bí mật của mình với Hạ Phàm. Đoàn xe ở trong sa mạc đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc gặp đoàn xe khác. Sau bữa cơm, giúp kiểm tra xe của Sở Triệt và Tôn Thiến Thiến. Xe của hai người không có vấn đề lớn. Do bão cát gây ra, nên có một ít cát lọt vào trong xe. Lúc 5 giờ chiều, đội trưởng Sở tìm được chỗ nghỉ hôm nay. Cô có muốn uống chút nước không? Tôi biết chắc nước của cô cũng không còn nhiều. Tôi vẫn chưa khát. Hạ Phàm và Tôn Thiến Thiến chung sống, trông không có gì thay đổi. Giao tiếp giữa hai người vẫn bình thường, giống như đêm đó, chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Buổi sáng hôm sau, Hạ Phàm lại thấy thiếu nữ thân thích, mồ hôi nhễ nhại quay về đoàn xe. Từ sau ngày hôm đó, người phụ nữ này trở nên chăm chỉ lạ thường. Hôm nay cũng không thấy cô ta say xỉn. Ăn xong là đi tìm chỗ để tu luyện. Nghe em họ anh ta nói rằng, cô ấy trong lúc di chuyển ban ngày vẫn ngồi thiền trong xe. Sắp đến giờ xuất phát, Thiết sư đã tỉnh lại. Độc của bọ cạp mặt người rất ghê gớm, tuy không rớt được tôi, nhưng cũng khiến tôi tạm thời không thể hồi phục hoàn toàn. Ít nhất phải cần 1 tuần để phục hồi hoàn toàn. Theo lời đội trưởng Sở nói, họ đã cách đoàn xe khác rất gần rồi. Cả hai bên đều đang tìm cơ hội, không gây chú ý đến dị tượng. Nâng cấp hoàn tất. Hệ thống bắt đầu suy diễn. Theo yêu cầu về tốc độ, lấy nội công tân pháp trong tiểu thuyết võ hiệp làm nền tảng, bắt đầu diễn hóa. Dự kiến giới hạn trong 36 giờ, khấu trừ 10.000 điểm sát lục. Hôm nay xe hết xăng, chỉ còn cách đợi xe sạc được ít điện mới có thể khởi động hệ thống điện. Đành phải qua chỗ xe dự trữ mượn ít nhiên liệu. Đội trưởng, rốt cuộc anh giấu bao nhiêu nhiên liệu thế? Sao cảm giác như các anh chẳng bao giờ thiếu vậy? Bị anh mượn nhiều như vậy tôi cũng không còn nhiều đâu. À đúng rồi, nhớ trả lại thùng dầu cho tôi nhé, báo anh 1 tiếng. Dự kiến ngày mai có thể gặp được đoàn xe khác. Hôm nay cô nghỉ ngơi sớm một chút đi, 2 ngày tới lúc tiếp xúc với bọn họ, hãy cảnh giác một chút. Đoàn xe hôm nay dường như đã có kế hoạch sẵn. Sau khi xuất phát thì cứ đi về hướng đông. Khi ánh nắng càng lúc càng gay gắt, đội trưởng Sở tìm được một nơi dừng chân. Nơi này đến sáng mai là an toàn. Đội trưởng đến rồi. Họ đến rồi. Đây là lần đầu tiên sau mấy tháng mọi người mới gặp được đoàn xe khác. Nhìn không giống đoàn xe lắm. Tốc độ của đám này chậm quá. Người của họ đông thật. Đông thật đấy. Thì ra đây là một đoàn lạc đà. Đây chắc là người dẫn đường cùng nghề với đội trưởng Sở. Xin chào siêu phàm chuỗi nhiệm vụ CC. Mỗ Hoài Nhân, gọi tôi là đội trưởng Mỗ. Lão Mỗ này giờ là đội trưởng đoàn xe công bằng của Sở Triệt rồi. Đội trưởng Mỗ, hoan nghênh anh. Đội này lại nuôi đến 5 con chó lớn. Không đúng, đây không phải chó, mà là 5 con sói. Người này có thể điều khiển sói. Chắc là siêu phàm chuỗi nhiệm vụ đến đội trưởng Sở. Giới thiệu với anh một chút. Đây là Trương Lỗi, thành viên quan trọng của đoàn chúng tôi. Mời nói tên chuỗi. Bên đối phương không hề nhắc đến, một chữ cũng không nói. Còn đây là Đinh Đông, cũng là thành viên quan trọng trong đội chúng tôi. Người bên cạnh là Lưu Dương, con nhỏ chưa trưởng thành, không hiểu chuyện, mong anh đừng trách. Đây là khiêu khích. Không đúng, sự khiêu khích này không phải dành cho tôi, mà là dành cho Thiết sư. Tên khổng lồ ngốc này là Thiết sư và Tôn Thiến Thiến. Hạ Phàm, anh giới thiệu đơn giản quá. Tôi còn giới thiệu đơn giản hơn cả anh. Về chuỗi nhiệm vụ thì
Tôi không biết năng lực của các anh cũng đừng mong biết. Cả hai bên sẽ dựng chạy phía sau đụn cát kia. Đội trưởng Sở, người trong đoàn anh hơi ít. Đội trưởng Mỗ, giờ là tận thế rồi. Người càng ít càng tốt. Đội trưởng Sở, đoàn xe của anh không tệ. Vẫn còn có xe chạy, nhưng có lẽ nhiên liệu của các anh khó kiếm đấy. Ha ha ha, đội trưởng Mỗ. Anh không biết rồi, hai tên chân đất, vậy mà lại trò chuyện thân mật với nhau. Ngày trước tôi chỉ là một cán bộ trong làng. Gia đình cũng chỉ có 7-8 miệng ăn, làng của bọn tôi không thể so với những làng giàu có kia. Nhưng vẫn đủ ăn đủ mặc. Ngoại trừ thiếu nước, thì mọi thứ khác đều ổn. Về sau có nhiều người đến làng nói bên ngoài có quỷ. Thành phố đều biến mất rồi, tôi còn mua gì được nữa. Nhưng người đến thì ngày càng nhiều. Tiểu Sở à, cậu không biết đâu, ai cũng nói với tôi rằng thành phố không còn nữa, người cũng không còn nữa, cậu không biết đâu. Nhưng lúc đó trong lòng tôi hoảng lắm. Lão ca cứ từ từ kể, mình vừa uống vừa nói. Sao được, sao mà được. Tiểu Sở à, cậu không biết những người này xấu xa thế nào đâu. Lúc mới đến làng mình, bọn tôi còn cơm ngon canh ngọt tiếp đãi họ. Sau đó họ còn chê không đủ, rồi bắt đầu ra tay cướp bóc. Trời đất ơi, bọn chó ma đó đúng là không ra gì. Lão ca, nhưng về phía chính phủ, quân đội chẳng có hành động gì sao? Chúng ta có bao nhiêu người, bao nhiêu quân đội, sao lại không hề có động tĩnh gì? Lão ca, tôi nghe nói thượng hộ cũng sụp rồi. Đó là thượng hộ cơ mà. Một siêu đô thị có hàng chục triệu dân, sao có thể sụp đổ nhanh như vậy được? Sao không có ai quản lý chuyện đó? Gọi cái tên mập kia lại đây. Hi hi, Tiểu Sở à, người này trước đây mặt béo phị, nghe nói trước từng làm lãnh đạo. Bây giờ không có gì ăn, nên mới gầy như vậy. Anh ta chính là người chạy thoát khỏi nơi ma quái đó. Cậu nghe anh ta kể lại xem. Anh ta biết nhiều lắm, cậu kể cho Tiểu Sở nghe đi. Theo lời người đó kể lại, gần như chỉ sau một đêm, thượng hộ đã thay đổi. Khi đêm tối buông xuống, cả thành phố đều đầy rẫy sự quỷ dị. Càng là nơi đông người, sự cố quỷ dị càng bùng phát nhiều. Vũ khí đối với những thứ quỷ dị này chỉ chống cự được vài ngày. Loài người dần dần thất bại. Thượng hộ trở thành khu cấm của nhân loại. Không lẽ không có tổ chức chính phủ nào lập căn cứ sao? Chuyện này tôi biết, tôi có nghe qua. Chính phủ từng lập một căn cứ người sống sót ở phía Nam. Trong căn cứ đó có hàng trăm ngàn người, nhưng về sau quá đông, lại bị quỷ dị xâm nhập. Người thì chết, người thì bỏ chạy, toàn tan rã. Trước đây từng có người trốn ra từ đó. Vài hôm trước thì chết rồi. Hay là tôi để anh ấy nói chuyện với cậu? Không chỉ có một nơi như vậy đâu, lần lượt có rất nhiều căn cứ. Có nơi đông thì từng có hàng trăm nghìn người, ít thì cũng có vài trăm người. Giờ đều không còn nữa rồi. Giờ là thời kỳ tận thế rồi mà, sống được ngày nào hay ngày đó thôi. Đừng nghĩ nhiều nữa, lũ khốn nạn. Không nghĩ nữa, dù sao cũng tận thế rồi, ngày nào sống được thì sống. Tiểu Sở, cậu có muốn gặp Hắc không? Cô vợ bé nhỏ của tôi trước đây là Hắc nổi tiếng đấy, nghe nói từng có hàng chục triệu fan cơ. Hắc, minh tinh lớn luôn, tiền kiếm được mỗi ngày của cô ta. Cả đời tôi 10 kiếp cũng không kiếm được. Nếu không có tận thế, thì loại thịt béo như thế này tôi cũng không dám mơ tới đâu. Hi hi, cô ta nhảy đẹp lắm, cậu có muốn xem không? Pháp môn diễn hóa còn 10 tiếng nữa là hoàn thành, dự kiến sáng mai sẽ xong. Nhưng em là đoàn lạc đàn này không yên phận như vậy đâu. Nếu lát nữa mà đánh nhau, tôi sẽ ở bên cạnh Tôn Thiến Thiến. Thuộc hệ kiếm tiên, cương giả đã khai phong ấn không đơn giản đâu. Đánh được thì đánh, không đánh được thì chạy. Trong CGC sinh tồn trên xa lộ, sau tận thế, đoàn xe trong sa mạc, lần đầu tiên gặp người từ đoàn xe khác. Lúc ăn tối, Hạ Cơm đã chuẩn bị cho kế hoạch ăn đen. Giữa đám đông, một thân hình yêu kiều quyến rũ bước ra. Người này cho tôi một cảm giác rất kỳ lạ. Chồng ơi, anh gọi em có chuyện gì? Hi hi, bảo bối nhỏ. Đây là đội trưởng Sở. Tối nay vui quá. Em nhảy một bài cho mọi người được không? Chồng ơi, em mệt rồi, chưa ăn gì cả. Ha ha ha. Ngoan nào bảo bối. Chỉ cần em nhảy đẹp, tối nay anh cho em ăn no nê luôn á, đáng ghét ghê. Đệt, con mẹ nó đây đúng là nam giả nữ mà. Sao nào, động lòng chưa hả đội trưởng Mạc? Suốt quãng đường đi,
Ngoài bọn tôi ra, anh còn gặp đội ngũ sống sót nào khác không? Tôi cũng từng gặp rồi. Tính cả các người thì tôi gặp được 2,5 đoàn xe sống sót. Ô, lần trước gặp một đội đi trước bằng mô tô. Bọn Thiên Hy định tiến về phía nam, tính ra biển tránh bão. Nhưng với tình hình bây giờ, dù có ra biển thì em là cũng không an toàn. Vậy còn nửa đội kia là ai? Nửa đội kia thì tôi cũng không rõ lắm. Tôi chỉ nhìn thấy họ từ rất xa. Họ dường như đang dựng trại trên lưng một con voi khổng lồ nào đó. Xây cả một tòa thành trên lưng voi. Thành trên lưng voi à? Đúng vậy, đúng là một con voi, rất to, và trên lưng nó có một tòa thành. Hoặc là một sinh vật gì đó giống voi. Tòa thành trên lưng con vật đó, tôi nhìn thấy rất rõ. Chính là một tòa thành thật sự. Trên đó hình như cũng có nhiều người. Ít nhất là vài trăm người. Vì khoảng cách giữa hai bên quá xa lúc đó, nên tôi không dừng lại để tiếp cận họ. Ồ ha ha ha, thế thì nhầm nhò gì. Tôi còn nghe nói có đoàn xe xây dựng trên trời cơ. Thành phố trên không, giờ là tận thế rồi mà. Có năng lực siêu phàm, còn gì là không thể nữa. Giờ còn có một giả thuyết nữa. Việc quỷ dữ bùng phát là vì hai không gian khác nhau bị trùng lập. Sau này chắc còn nhiều chuyện không thể tưởng tượng nổi nữa. Đừng ngạc nhiên quá. Trước đây các cậu từng nghĩ đến chưa, rằng có khí hậu khắc nghiệt như thế này, ban ngày thì nóng muốn chết, ban đêm lại lạnh đến mức chết người. Nghe nói đã có người gặp phải rồi. Toàn là những chuyện chưa từng xảy ra trước đây, nhưng thế vẫn chưa là gì. Vốn dĩ tối nay sẽ giao dịch rồi, nhưng vì quá muộn nên phải rời đến ngày mai. Tận thế thật tuyệt. Tận thế đúng là tuyệt thật. Tổng giám đốc Trương, từ từ thôi, vẫn còn nhiều xương lắm. Còn cả tên Vương kia nữa. Ha ha ha, thú vị thật đấy, bảo bối nhỏ. Khi trở về, cả bọn nhìn nhau không nói một lời, không ai nói gì cả, chỉ lặng lẽ chui vào lều đội trưởng Sở. Đội trưởng, bao giờ chúng ta ra tay? Tên này, quả nhiên là hạng người xấu xa bẩm sinh. Chẳng lẽ cậu định trở mặt cướp trắng à? Hạ Phàm, vậy là không đúng, mọi người đều là người sống sót. Giao dịch công bằng mới là có lợi cho tất cả. Hạ Phàm, tôi đã sớm nhìn ra cậu không phải loại tử tế gì. Hừ, các người dám nói là chưa từng nghĩ như tôi à? Không có, được rồi. Hạ Phàm, cậu nói cũng không sai. Không nên có ý hại người, nhưng phải có lòng đề phòng người khác. Tôi đã hẹn trước với Lão Mặc rồi. Sáng mai bắt đầu giao dịch. Mọi người có gì muốn đổi thì hãy để ý một chút vào sáng mai. Tôi thấy đội của Lão Mặc không đơn giản. Có lẽ có nhiều món tốt. Thậm chí có thể có cả kỳ ngộ kỳ vật, cơ duyên. Tuy chúng ta không định trở mặt cướp đồ, nhưng cũng phải đề phòng người ta làm thế với mình. Hơn nữa tôi nhìn Lão Mặc có vẻ rất xảo quyệt. Cần phải cẩn thận nhiều hơn. Đứa trẻ trong đội họ khiến tôi thấy bất an. Các cậu không biết đâu, ngay lúc ăn tối vừa nãy, thằng bé đó không ăn một miếng nào. Là ý gì chứ? Nó không ăn cơm. Ở thời tận thế mà còn có người không muốn ăn. Chuyện này bất thường, tôi không biết rõ, nhưng khi đang ăn cơm, thằng bé chạy ra ngoài một lúc. Tôi tò mò nên đi theo. Các cậu đoán xem tôi thấy gì? Tôi thấy thằng bé đó tìm đến một người trong đội nó, rồi đập vỡ từng ngón tay người đó. Không hề nghe thấy tiếng kêu thảm thiết nào, nếu không phải miệng người đó bị bịt kín. Có lẽ lúc đó các cậu cũng nghe thấy rồi. Biểu cảm của thằng bé rất kỳ lạ. Như thể... Tóm lại tôi không thể tả được. Tôi đoán được thằng bé này thuộc dạng huấn luyện gì rồi. Có lẽ là huấn luyện kiểu ác ma. Hệ ác ma chính là hệ ác ma đó. Tương truyền là hệ siêu phàm thích hợp nhất cho tận thế. Người siêu phàm thuộc hệ này không thể ăn thức ăn bình thường. Chỉ cần ăn thức ăn của loài người sẽ xảy ra phản ứng bài xích cực mạnh. Mỹ thực nhân gian đối với hệ này chẳng khác gì thuốc độc. Hệ ác ma ăn bằng cảm xúc tiêu cực của con người. Cái mà Thiết sư Ân Cốc nhìn thấy, có lẽ là nó đang ăn. Không ngờ lại có loại hệ quái dị như vậy. Không chỉ có vậy đâu, cảm xúc tiêu cực còn là nguyên liệu giúp hệ ác ma tăng sức mạnh. Nơi nào càng nhiều cảm xúc tiêu cực thì tốc độ tăng sức mạnh của hệ ác ma càng nhanh. Giờ là thời tận thế, cảm xúc tiêu cực gần như ở khắp mọi nơi. Không trách được đội trưởng Sở nói hệ ác ma là hệ phù hợp nhất với tận thế. Và lại đứa bé này có thể còn là hệ cấp 2. Làm sao nhìn ra được? Các cậu có thấy cái áo choàng của nó không? Đó chính là ác ma chi dực của nó. Mỗi siêu phàm hệ ác ma khi đạt đến cấp 2 đều sẽ mọc ra đôi cánh. Bình thường đôi cánh sẽ biến thành áo choàng bao lấy toàn thân. Chỉ khi chiến đấu mới lộ ra đôi cánh thật.
Thế thì thú vị rồi. Tôi cũng muốn thử xem, cùng là cấp 2. Rốt cuộc ai mạnh hơn? Tốt nhất vẫn nên cẩn thận. Nếu có thể không xảy ra xung đột thì tránh xung đột. Nhưng nếu thật sự phải đánh, cũng không phải không có cơ hội. Ý cậu là sao? Chẳng lẽ các cậu không nhận ra, đoàn lữ hành này cũng không yên bình như bề ngoài đâu. Người phụ nữ bình thường kia có vẻ không hợp với mấy người còn lại. Mọi người cũng nhớ lại lúc ăn tối. Khí chất đó, cô gái xinh đẹp kia bỏ đi giữa chừng. Tôi thấy, hay để tôi đi nói chuyện với cô ta một chút. Biết đâu lại ngăn được tên tiểu phiến kẻ buôn lậu. Cậu đừng có nghĩ đến chuyện cướp giật nữa, không gây rắc rối. Giao dịch suôn sẻ mới là tốt nhất. Đội trưởng Sở à, giờ là tận thế rồi đấy. Anh không muốn ra tay, chẳng lẽ người ta cũng không muốn? Đội trưởng à, anh vẫn còn non lắm. Chúng ta cứ chờ xem đối phương nghĩ gì đã. Đội trưởng, theo tôi thấy, trong đoàn đó, thằng mặt trắng kia là thằng nguy hiểm nhất. Chúng ta phải đề phòng thằng đó nhiều hơn. Sao hai người lại nhìn tôi? Đội trưởng Sở với tôi tuổi cũng ngang nhau, anh ấy còn trắng hơn tôi nữa. Thằng mặt trắng chắc là anh ấy chứ. Và lại cả tối tôi còn nói gì đâu. Ngoan ngoãn lắm, sao có thể là tôi được chứ? Cái đồ chết tiệt đó, chẳng lẽ thật sự là đang nói tôi à? Này, đúng đấy, thằng đó cả tối chẳng nói gì mấy. Trông thì ngoan hiền, nhưng cặp mắt láo liền khắp nơi. Mấy lần liếc nhìn vật tư của chúng ta rồi. Chúng ta phải cẩn thận vụ bị cướp trắng tay, cái đồ khốn. Chuối phim tiếp tục nào. Hai nhóm sau khi ăn xong, đều quay về lều của mình, bàn bạc kế hoạch giao dịch ngày mai. Không đến mức phải xử lý, cậu trai đó là người tốt. Tôi thấy những người sống sót trong đội xe họ, ai cũng sống khá ổn, đừng lo lắng. Đội trưởng chỉ mong rằng cuộc giao dịch ngày mai diễn ra suôn sẻ. Đừng lo lắng, mọi người hãy đi nghỉ sớm đi. Không sao, anh là đội trưởng. Anh nói sao thì là vậy thôi. Lời cậu nói cũng không sai. Cẩn thận một chút vẫn hơn. Thôi được rồi, mọi người về nghỉ ngơi đi. Sáng mai còn phải dậy sớm nữa. Mọi người lần lượt ra khỏi lều. Anh nghĩ bọn họ thật sự sẽ giở trò sao? Nếu không thì sao? Nếu là anh thì anh sẽ làm gì? Tôi hiểu rồi. Này, muộn vậy rồi mà anh còn đi luyện kiếm à? Quả nhiên năng lực của người đàn ông này liên quan đến động vật. Thời gian suy diễn công pháp còn lại 13 tiếng. Sau này nếu có công pháp tu luyện, việc tu luyện dị năng chắc chắn sẽ nhanh hơn nhiều. Có lẽ chẳng bao lâu nữa sẽ vào giai đoạn huấn luyện 2. Lời Tiểu Phàm rất có lý. Anh, tôi nhớ anh hình như là người trong đội xe Tiểu Sở phải không? Sao anh lại vào lều của tôi? Là người trong đội chúng tôi. Lão ấy vẫn còn nhớ. Người vào lều của cậu khi nãy là ai? Là ai? Vẫn dễ nuốt đây. Lúc còn định nghe tiếp, xem tiếp theo họ sẽ nói gì, thì chiếc radio nghe lén không phát ra thêm âm thanh nào nữa. Không đúng, con chuột này biết được công dụng của radio nghe lén. Rốt cuộc là ai? Sáng hôm sau, những người sống sót dọn sạch một khoảng đất rộng. Giữa đoàn lạc đà và đội xe, các loại vật tư đều được bày ra để giao dịch. Đây là vật liệu dị vật. Vật liệu dị vật to thế này, dù là loại thông thường đi nữa, thì cũng không hề tầm thường. Hệ thống, giám định đi. Trừ 70 điểm sát lục, bắt đầu giám định. Hoàn tất giám định, vật này là xương bò của ngưu đầu song nhân ăn thịt người, là vật liệu dị vật khá quý hiếm. Nó do 5 người, siêu phàm cấp thấp tiêu diệt một con ngưu đầu song nhân ăn thịt người, rồi thu được bộ xương này. Vì vậy thậm chí có một người, siêu phàm cấp thấp bị ngưu đầu song nhân cắn bay mất đầu. Vật phẩm này ẩn chứa nguồn năng lượng kỳ lạ. Nếu được chế tạo thành dị vật, sẽ trở thành một dị vật lớn rất đáng giá. Là vật liệu dị vật rất đáng để sưu tầm. Hệ thống, thứ này có thể dùng để luyện hóa chiếc xe bán tải tận thế thành dị vật không? Dùng xương ngưu đầu song nhân hòa nhập vào xe bán tải tận thế. Hiện có 2 phương án. Phương án 1, luyện hóa xương bò. Nung xương bò vào phần thân xe, giúp tăng độ cứng của thân xe, tránh cho xe bị biến dạng khi va chạm. Phương án 2, luyện hóa xương bò. Có thể nung xương vào khung gầm và sàn xe, tăng cường khả năng vượt địa hình, đồng thời tăng độ cứng cho toàn thân xe. Tiểu Phàm rất muốn thứ này. Đội trưởng Mỗ, chào buổi sáng. Không ngờ đội trưởng Mỗ dậy sớm vậy. Phải rồi, hôm nay phải bắt đầu sớm. Kết thúc sớm thì càng tốt. Tránh phiền phức. Bộ xương bò này là thứ chúng tôi rất khó khăn mới có được. Lúc trước đoàn lạc đà có 5 người siêu phàm cấp thấp, sau đó bị con ngưu đầu song nhân đuổi rớt. Để rớt được con bò 2 đầu đó, một người siêu phàm trong số đó đã không bao giờ tỉnh lại nữa. Lần đó chúng tôi đã mất rất nhiều người.
Tại sao dị vật lại đuổi theo Đoàn Lạc Đà? Trong điều kiện bình thường, một đội có người dẫn đường làm đội trưởng thì rất khó bị dị vật đuổi kịp. Chẳng lẽ đã có chuyện gì bất thường xảy ra? Người dẫn đường như chúng tôi đối với phần lớn dị vật thì thường không bị đuổi theo. Nhưng việc gì cũng có ngoại lệ. Hơn nữa tôi và Tiểu Sở giống nhau, đều chỉ là người giữ chức vụ cấp 1. Năng lực có hạn, khả năng của dị vật cũng muôn hình vạn trạng. Có nhiều dị vật sở hữu năng lực vượt xa sức tưởng tượng. Ví dụ như con ngưu đầu song nhân này. Thôi được rồi, chàng trai trẻ. Tôi đã giải thích rất nhiều rồi. Cậu định dùng thứ gì để đổi lấy bộ xương bò này? Tôi chỉ là tò mò thôi. Đội trưởng Mỗ, thứ này quý giá như thế, tôi không đủ khả năng đâu. Không sao, cậu có thể xem thử những món khác. Thì ra là tên nghèo rất mồng tơi. Những người sống sót bên đội xe cũng đã tỉnh. Vài món vật tư của họ cũng đã được bày ra. Thứ này của anh định đổi sao? Có bao nhiêu vậy? Sashi 43, đổi 2 cân gạo hoặc 10 gói mì tôm. Đây là hàng hợp tác phiên bản giới hạn, bảo đảm hàng chính hãng, kiểm tra thoải mái. Anh điên rồi à? Chỉ một đôi giày mà dám đòi đổi lấy 2 cân gạo. Lúc đó tôi mua đôi giày này tốn hơn 3.000 tệ. Đổi lấy 2 cân gạo thì đã là gì? Anh cũng biết lúc đó chỉ đổi được một gói mì thôi. Thích thì đổi, không thì thôi. Một gói mì. Anh. Tôi đổi. Ít ra cũng phải cho tôi vị bò hầm chứ. Dưa cải chua tôi không thích ăn. Thích thì lấy, không thì chỉ thôi. Chỉ có nhiêu đó, hết rồi. Dày hơn 3.000 tệ, chỉ đổi được một hộp mì dưa cải chua, mà còn bị nộp lên trên nữa. Sống kiểu gì nổi chứ? Này huynh đệ, hê. Rượu trắng này của anh muốn đổi thế nào? Lấy bộ xương bò của anh là có thể đổi. Tôi đã thấy anh gian xạo từ trước rồi. Quả nhiên là nhắm vào bộ xương bò của tôi. Sao? Đổi không? Mơ đi, trừ khi anh đưa ra 50 bao gạo, tôi mới có thể đổi bộ xương bò đó cho anh. Tiểu Sở, tôi còn một giao dịch nữa, cậu có muốn làm không? Lúc mới gặp đứa nhóc này, nó đã làm động tác này với thiết sư. Giờ xem ra mục tiêu của thằng nhóc không phải thiết sư, mà là tôi. Thú vị đấy. Tiểu Chí, tôi thấy người họ từ trong đội xe các cậu cũng không tệ. Đổi cho tôi được không? Tôi cho cậu 5 chai. Không, 10 chai nước. Phải biết là trong sa mạc, nước còn quý hơn vàng. Còn cô gái họ Chu kia thì sao? Thêm cô ta nữa, tôi sẵn sàng đổi 2 thùng nước uống. Giá này được chưa? Đội trưởng Mỗ, mấy lời thế này sau này xin đừng nhắc lại nữa. Tiểu Sở à, cậu vẫn quá ngây thơ, tận thế rồi. Cậu còn làm người tốt làm gì có ý nghĩa không? Hay là thế này đi, tôi thêm một điều kiện nữa. Tối qua có người đến lều của tôi. Cậu đoán xem cô ta nói gì với tôi? Đội trưởng Mỗ, Lệ Na và Tiểu Tiệu là con người. Họ không phải hàng hóa, không thể mang ra trao đổi. Ha ha ha. Đúng là đội trưởng Sở vẫn là đội trưởng Sở. Tôi đã xem thường cậu rồi. Thôi bỏ đi, tôi cũng chẳng cần 2 người phụ nữ đó nữa. Đàn bà của tôi còn chưa hưởng hết được. Tôi nói thẳng luôn nhé. Tối qua người vào lều tôi là một cô gái tên gì đó. Cô ta đã bán sạch thông tin về các cậu rồi. Ai thuộc chuỗi nào, cô ta đều nói hết. Đội trưởng Sở à, con người đôi khi không thể quá tốt bụng được. Nhớ kỹ, bây giờ là tận thế rồi. Cảm ơn đội trưởng Mỗ. Ha ha ha, không sao. Anh với tôi đều là đội trưởng, tôi cũng giống anh thôi. Tôi ghét nhất là trong đội có kẻ phản bội như anh. Đội trưởng của tôi không đổi với anh, tôi đổi với anh. Tôn Thiến Thiến là người của tôi. Chỉ cần anh đưa bộ xương bò đó cho tôi sẽ đưa cô ta cho anh. Thế nào? Sao? Sao anh có thể như vậy chứ? Anh đúng là một con quỷ. Tại hội chợ giao dịch sinh tồn trên đường, Tiểu Phàm muốn bộ xương bò của Đoàn Lạc Đà để kết hợp với xe bán tải, chế tạo dị vật. Còn đội trưởng của Đoàn Lạc Đà muốn dùng vật tư đổi lấy 2 người phụ nữ từ đội xe. Sau khi chứng kiến chế độ nô lệ của Đoàn Lạc Đà, trong lòng Châu Tiểu Tiểu, sự hoảng loạn và sợ hãi ngày càng tăng. Cậu điên rồi sao? Phạm ca không thể làm vậy. Anh ta là siêu phẩm trụi cấp, muốn làm gì là quyền của anh ta. Cậu là cái thá gì mà dám quản chuyện của anh ta? Dù tôi cũng là siêu phàm, tôi vẫn sẽ. Tiểu Phàm, Tiểu Sở, đừng vội. Cậu ấy muốn giao dịch, đó là quyền tự do của cậu ấy. Cậu là người tốt, nhưng mà cậu hơi cứng nhắc. Bây giờ là tận thế rồi, chúng ta đều là siêu phàm trụi cấp. Chẳng lẽ vẫn phải sống như người thường? Trước đây chúng ta là dân thường, bị người khác ức hiếp,
Giờ chúng ta là người siêu phàm, là tầng lớp đặc quyền rồi. Đội trưởng Sở, cậu nên thay đổi quan điểm đi. Ha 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 ha, Tiểu Phàm, tôi đánh giá cao cậu đấy. Hey hey, Tiểu Phàm, cậu muốn bộ xương của con bò 2 đầu ăn thịt người. Cũng không phải không được, nhưng nếu chỉ một bộ thì em là không đủ. Nhưng ánh mắt của cô gái này là sao vậy? Sao lại trừng mắt to như thế? Là tức giận hay là nghi ngờ? Hay còn có chút kích động? Không đúng. Sao em lại gặp được hắn? Anh ngốc, anh không phải người thuộc chuỗi Ta Tân sao? Không phải là bất tử sao? Dậy đi, mau tỉnh lại nói là anh không sao. Thiết sư, đại ca ngốc, tỉnh lại đi, mau tỉnh lại. Anh. Sở Triệt đứng sững tại chỗ rất lâu, ánh mắt rời khỏi thi thể của người đã biến dị, chậm rãi tập trung vào Thiết sư. Những người sống sót trên xe buýt đã có không ít người bật khóc. Những người này ít nhiều đều từng được Thiết sư giúp đỡ. Tên này thuộc hệ ác ma cấp 2, khó đối phó nhất. Hắn có nhiều cách để sống sót, kiểm tra xem hắn chết thật chưa. Nếu chưa thì kết liễu luôn, hắn chết rồi. Không ai có thể sống sót sau mũi tên đó. Một luồng khí mờ vẫn đang bao quanh vết thương. Nếu cho hắn 7 phút nữa, hắn sẽ hồi phục, thậm chí có thể rớt sạch mọi người ở đây. Chắc là tên độc nhãn long bị mù một mắt đó. Tên nhóc này tính toán sâu thật. Chẳng lẽ hắn đến để xác nhận ta còn sống hay không? Không ổn rồi. Hắn tuy đáng ghét, nhưng buôn bán ác ma cấp 2 thì không thể coi thường. Vậy mà hắn lại chết dễ dàng thế. Thật bất ngờ, không thể không phục hắn. Xem ra hắn phải chết ở vùng đất đầy thù hận này. Hạ Phàm nhìn tên kia bỏ chạy, nhất thời không biết nên nói gì. Lúc trước rớt Mạc Hoài Nhân, sau đó lại rớt tên ác ma kia. Hệ thống trình tự không cho phép rớt thực vật xanh. Tối hôm qua, Hạ Phàm, người đầu tiên hắn tìm là người phụ nữ tầm thường kia, nói đơn giản kế hoạch của mình. Không ngờ cô ấy đồng ý ngay không chút do dự. Người thứ hai là Tôn Thiến Thiến, cũng nói rõ kế hoạch. Một khi ra tay, ra đòn thì cô ấy sẽ phối hợp cùng người phụ nữ kia tấn công tên thiếu niên đó. Còn về Thiết Thi, đang bị thương tạm thời, hoàn toàn không có sức chiến đấu. Hơn nữa tính cách cứng đầu, Sở Triệt nói không được động thủ thì chắc chắn hắn sẽ nghe theo. Chỉ không ngờ rằng Thiết Thi lại chốt như vậy. Thì ra tên thật của Thiết sư là Ngô Hải Phong. Trước đây mọi người đều gọi hắn là đại ngốc. Hắn chưa bao giờ để tâm, chỉ biết cười ngốc nghếch. Hắn cũng dạy tôi rất nhiều về hệ thống siêu phàm của trình tự. Anh Triệt, không còn sớm nữa, cậu không nên liều lĩnh như vậy. Ít nhất cũng nên nói với tôi một tiếng. Anh sẽ không đồng ý đâu. Nếu được làm lại từ đầu, tôi vẫn sẽ ra tay. Chỉ là tôi sẽ báo trước cho Thiết Thi, bảo hắn trốn đi. Cậu thật quá tàn nhẫn. Có lẽ trong chúng ta chỉ có cậu mới có thể sống đến cuối cùng. Nếu một ngày nào đó tôi chết đi, nhớ mỗi năm đốt cho tôi ít trà nhé. Chúng ta chờ thêm chút nữa. Này, ngươi biết hệ thái thản có bao nhiêu nhánh không? Trình tự là gì vậy? Theo ta biết, trình tự 1 của hệ thái thản đều được gọi là huyết nhục học đồ. Nhưng đến trình tự 2, hệ thái thản lại phân thành 2 nhánh. Một nhánh gọi là song lô cự nhân, nhánh còn lại là khuê thị chi lô. Khuê thị chi lô chán sẽ mọc ra con mắt thứ 3. Con mắt đó có tác dụng như thần y. Ta từng đọc một tài liệu, những người siêu phàm hệ thái thản theo nhánh này, nếu trình tự đủ cao, sau khi chết để lại con mắt thứ 3, thậm chí có thể dùng nó làm chỗ cư trú. Có thể thế à? Còn nhánh song lô cự nhân, ngươi còn nhớ Thiết sư có 2 tính cách không? Một là Thiết sư mà chúng ta biết, một là Thiết sư khi bước vào trạng thái chiến đấu. Ngươi nói là... Ngươi nói Thiết sư có thể sống lại. Trước đây khi Thiết sư xuất hiện tính cách thứ 2, có lẽ đã là dấu hiệu của việc thai nghén song lô. Xác nhận được nhánh này, có thể Thiết sư không phải sống lại, mà vốn dĩ chưa chết, bị chặt đầu rồi mà còn chưa chết. Người siêu phàm hệ thái thản từ lâu đã vượt xa giới hạn của mọi trình tự. Mỗi hệ đều có điều kỳ diệu riêng. Cảnh tượng này khiến mấy người sững sờ.
Hạ Phàm, Tiểu Nha Đầu, Sở Triệt, ba người các ngươi đứng ngây ra làm gì, không mau đỡ ta dậy. Lão tử suýt chết các ngươi không biết à? He he, ta là Cuồng Thi. Tên thiết sư kia chưa chớt, chỉ là cần vài ngày để trở ra thôi. Sao nào, Hạ Phàm, hệ thái thản ngầu chưa? Bị chém bay đầu còn không chớt, nhớ kỹ cho ta. Chỉ cần hệ thái thản còn một hơi thở thì chính là bất tử. Ta thấy vừa rồi ngươi có vẻ áy náy. Loại người độc ác như ngươi mà cũng biết áy náy. Lão tử đúng là không ngờ tới. Tên này chẳng còn dễ thương như thiết sư trước đây, hoàn toàn điên khùng không giới hạn. Thật mong tên này đừng xuất hiện thường xuyên. Câm cái miệng chó của ngươi lại, không còn sớm nữa. Lên xe mau. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chuối phím tiếp tục nào. Người phụ nữ trong đoàn lạc đà muốn đổi sang đội xe, không ngờ lại bị lôi ra đường chịu hình phạt. Thiết sư sau khi bị bầy sói đánh, thăng lên hàng thứ 2 đến song lư cự nhân. Quả nhiên dạy thái thản rất mạnh, chỉ cần còn một tia sinh cơ là có thể tái sinh trở lại. Chuỗi ác ma được đội trưởng coi trọng như vậy, có lẽ cũng chưa chết thật. Hạ Phàm lập tức tìm đến thi thể của Mỗ Hoài Nhân và Lưu Dương. Chuỗi ác ma thích hợp nhất cho sinh tồn tận thế zombie, quả thật không tầm thường, đúng là một kẻ điên loạn biến thái. Được rồi, tất cả mọi người hiện tại, lập tức chuyển hết toàn bộ vật tư lên xe. Tất cả lạc đà dùng làm phương tiện di chuyển. Nửa tiếng sau, chúng ta phải rời khỏi đây, nhanh chóng. Vật tư của quốc đội đã trở thành vật tư của đội xe. Nô lệ của quốc đội cũng trở thành thành viên mới của đội xe. Ngươi tính sao đây? Giới thiệu lại băng đống đi. Toàn là chui số 1. Giờ tình hình như thế, ta cũng không rời đi được. Ta muốn gia nhập đội xe, không vấn đề gì, hoan nghênh ngươi. Ngày thường ta không muốn quản chuyện đội xe. Chi bằng ta gia nhập vào xe buýt của Thiết Thạch luôn. Đây là đồ của Mỗ Hoài Nhân. Đội chúng ta trước giờ vẫn luôn tìm kiếm nguồn nước. Vòng tròn ở giữa chính là nguồn nước. Chỉ cần tìm được chỗ đó là tìm được nguồn nước. Chú anh bảo, xin chú, con sai rồi, con không dám nữa đâu. Tiểu Phúc, ta biết ngươi hiền lành, nhưng ngươi có từng nghĩ chưa? Nếu Hạ Phàm và hắn chết rồi thì sao? Bây giờ các ngươi chính là nô lệ đó. Chú anh bảo, con sai rồi, con thực sự sai rồi, sau này con không dám nữa đâu. Sau này con sẽ ngoan ngoãn trong đội xe. Chú bảo làm gì con cũng làm. Chú anh bảo, con chưa muốn chết đâu, xin chú tha cho con. Chỉ cần chú tha cho con, chú bảo làm gì con cũng làm. Lúc này vật tư trong đội xe đã phân chia xong, nghe Sở Triệt nói còn một món kỳ vật, chỉ là không còn kịp thời gian nữa, chỉ có thể đợi đến khi tìm được nơi thích hợp, rồi mới xem kỹ lại. Đây là đại minh tinh mạng nổi tiếng với hàng chục triệu fan đến Tạ Nam. Ngươi muốn làm gì? Từ hôm nay trở đi, tiên sinh Hạ, Tạ Nam chính là chó của anh muốn tôi làm gì cũng được. Ý cô là gì? Anh đã rớt Mỗ Hoài Nhân, lão già đó, anh đã báo thù thay tôi rồi. Chiếc vòng cổ răng này là tôi bẻ từ miệng Mỗ Hoài Nhân ra. Cái đầu lâu này cũng là của Mỗ Hoài Nhân. Hôm nay cô thay đổi rất nhiều so với hôm qua. Tôi đi theo Mỗ Hoài Nhân chỉ để tìm em gái mình. Nghe Mỗ Hoài Nhân nói, em gái tôi đã rời đi cùng đội khác. Tôi muốn tìm nó. Tôi rất Mỗ Hoài Nhân rồi. Có lẽ cô không thể tìm được em gái nữa. Cô không hận tôi sao? Hừ, nhưng giờ thì tôi biết ơn. Vì tôi mới phát hiện ra Mỗ Hoài Nhân đã lừa tôi. Ông ta căn bản không biết gì về em gái tôi. Tất cả chỉ là lừa gạt. Giờ tôi mới biết có lẽ cái chết của Mỗ Hoài Nhân là đúng. Tạ Nam trong di vật của Mỗ Hoài Nhân phát hiện ra một số thứ. Đứng dậy đi, tôi không cần chó. Nhưng mà, đừng nhưng nữa. Đội xe sắp đi rồi, cút đi. Xuất phát, đoàn xe bắt đầu di chuyển. Phía sau là hàng dài lạc đà nối đuôi nhau. Hôm nay lại một lần nữa hoãn giờ xuất phát. Trong cảm nhận của Sở Triệt, phía sau đoàn xe đã xuất hiện một thứ quái dị. Tốc độ rất nhanh, chỉ vài phút nữa là nó sẽ đuổi kịp, tăng tốc. Xe của chị họ đến đội trưởng Sở đã tăng tốc. Giá như có bộ đàm thì tốt rồi. Còn có thể hỏi xem là chuyện gì. Chúng ta bám theo thôi. Lão Ngô, Tiểu Tiểu và đội trưởng đều tăng tốc rồi. Người dẫn đường làm vậy chắc chắn có lý do. Hay là chúng ta cũng theo đi, theo sát họ. Trong chốc lát, cả đoàn xe bị cuốn theo. Hệ thống rút lui hoàn tất. Nhanh lên, mau đi. Các người chỉ biết đứng nhìn, không chịu đến giúp à? Tình huống khẩn cấp, hai người đều không giấu thực lực.
Mày còn ngẩn người ra đó để làm gì? Mau xuống đẩy đi. Sao lại để tôi đi đẩy? Chẳng lẽ không phải anh sao? Nếu tôi xuống đẩy thì ai lái xe? Nhanh lên, nó đến rồi. Lão già mau lên. Tên thanh niên này thật có phần khó ưa, nhưng với tôi thì lại khá tử tế. Đợi tôi. Hạ phàm đến là tôi. Đây là lão lưng gù, chẳng lẽ từ trường thọ thôn đã bắt đầu? Lão già này đã theo đoàn xe từ đó. Đội trưởng khốn nạn, trong đoàn xe lại có một thứ quái dị như vậy. Anh ta thậm chí hoàn toàn không phát hiện ra. Người dẫn đường này rốt cuộc còn có thể làm việc được không? Làm cho cái việc rớt rắn trở nên tồi tệ đến lão thế. Lưng gù tròi rõ ràng cũng không đơn giản. Hạ phàm, khi đuổi kịp đoàn xe, vị trí đã ở trên cao. Không phải tôi thì là ai chứ? Các người thật không biết điều, mà không thèm quan tâm đến tôi rồi bỏ chạy. Lỡ tôi mà không về được thì sao bây giờ? Không về được cũng coi như đã trừ đi một mối họa cho xã hội. Sao mày lại thành như thế này? Có thể trở về đã là tốt rồi. Nhóm 4 người giờ có thêm một người. Ngon quá, các người đã rớt một con lạc đà. Đúng, tôi còn chưa bao giờ ăn thịt lạc đà. Cũng không biết có ngon hay không. Không ăn cũng chẳng còn cách nào. Những con lạc đà này đoán chừng chẳng mấy chốc sẽ chớt đói hết. Trước khi có thức ăn, tất cả lạc đà trong đoàn do Trương Lệ phụ trách. Anh ta là người chăm nuôi dạng chuỗi. Trương Lệ cách vài ngày sẽ cho những con lạc đà này ăn một số viên thuốc bí truyền của họ. Chỉ cần ăn những thứ này, một vài con lạc đà có thể vài ngày không ăn, thậm chí không cần uống nước. Trương Lệ đã bỏ trốn, những viên thuốc bí truyền đều ở trên người hắn. Nếu không thể cung cấp cho những con lạc đà này tìm được đủ thức ăn, thì chẳng bao lâu nữa, thịt lạc đà nướng đã chín rất nhanh. Con lạc đà này không phải loại bình thường đâu, nó đã được nuôi dưỡng bởi người thuộc chuỗi chăn nuôi. Hơn nữa những viên thuốc hắn dùng chắc chắn có chứa năng lực siêu phàm của người chăm nuôi. Ai mà biết được ăn thịt lạc đà này sẽ xảy ra chuyện gì. Hai người nhìn tôi nhìn anh, lập tức hiểu ngay ý nghĩ trong lòng đối phương. Quả nhiên là một con cáo danh mãnh. Cáo con thật sự rất xảo quyệt. Đội trưởng Tiểu Phạm, sao các người không ăn vậy? Thơm thật đấy, các anh ăn trước đi. Ăn xong xem có độc không rồi tôi ăn. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Đội xe sinh tồn trên xa lộ di chuyển theo tuyến định sẵn. Để tránh bị quái vật rắn sát thủ truy đuổi, thẳng tay ném ông lão cùng dép ra ngoài. Buổi tối sau bữa ăn, đội xe bắt đầu phân chia nhu yếu phẩm và vật liệu. Măm. Không sợ bị nghẹn chất luôn à? Thiết sư, ăn chậm thôi, không ai tranh của ngươi đâu. Vẫn còn rất nhiều mà. Đội trưởng lại gọi sai rồi. Ta là cung sư, ăn bữa thịt này xong, tên nhóc kia chắc cũng sắp quay lại rồi. Đến lúc đó ta cũng quay về luôn chứ sao? Các người không thích ăn thịt à? Không ăn thì để ta ăn. Không thể so với huấn luyện của ta Tân được. Cứ ăn đi, chắc không sao đâu. Tối nay, gần như toàn bộ người sống sót đều được ăn thịt. Đội trưởng Sở hôm nay hào phóng thế. Còn nhãi kia, người uống trà của ta còn ít chắc. Này, ta nói cho người biết, trà của đội trưởng Sở không phải ai cũng được uống đâu. Hôm nay là bọn ta nhiều phúc của người đấy. À đúng rồi, Tôn Thiến Thiến. Lúc trước ta thấy người với lão Trương rớt lại phía sau cùng nhau. Sao giờ chỉ thấy người về mà không thấy lão ấy? Trước đây, mấy người cũng cảm thấy lão già đó có vấn đề đúng không? Lúc mới không nhìn ra lão già kia có gì bất thường. Chỉ là một ông lão đi xe 3 bánh. Trên đường chớt bao nhiêu người mà lão ta vẫn sống nhăn. Tụi ta còn tưởng ngươi sẽ đi dò xét lão già đó. Không ngờ ngươi lại không hành động gì. Mấy người chẳng có ai tốt đẹp cả. Ngươi còn mặt mũi nói bọn ta à? Đội trưởng Sở, chuyện này ta phải nói ngươi đấy. Trong đội lại giấu một con quái vật như vậy mà ngươi lại không biết. Lão già đó chính là lão quái gù ở thôn Trường Thọ quái dị. Tôn Thiến Thiến bắt đầu kể lại những gì vừa xảy ra, từ đầu đến cuối. Lão quái gù đó chưa chắc là quái vật thật đâu. Ý ngươi là sao? Theo như ta biết thì đây có thể là hệ thứ tự cộng sinh. Hệ thứ tự cộng sinh chẳng phải là sống cùng quái dị sao? Mọi người đều biết đến chân tích thứ tự rồi mà. Đội trưởng, đừng vòng vo nữa. Mau nói thẳng đi, dùng chân tích thứ tự có thể thức tỉnh năng lực siêu phàm. Nhưng cũng không phải, ai dùng cũng thành công tuyệt đối. Có người dùng chân tích, nhưng không chịu nổi sự cải biến của sức mạnh siêu phàm, rồi chết ngay tại chỗ. Có người thì bị sức mạnh siêu phàm làm ông nhiễm, biến thành quái dị. Cũng có người may mắn sống sót, nhưng lại không thể thức tỉnh. Nhưng cơ thể đã trải qua sự cải tạo của sức mạnh siêu phàm. Thân thể loại người này về mọi mặt đã rõ ràng khác biệt so với người bình thường. Để có được sức mạnh lớn lao, những người này thường chọn cách cộng sinh với quái dị.
từ đó mà có được sức mạnh phi thường. Do vậy chúng ta gọi loại người này là hệ thứ tự cộng sinh. Mỗi cá thể trong hệ thứ tự cộng sinh đều có năng lực khác nhau, cũng là hệ thứ tự quái dị và bí ẩn nhất. Nghe đến đây, mấy người đều nín thở, cùng nhau tiêu hóa lời nói của đội trưởng. Tất nhiên những người siêu phàm trong hệ cộng sinh này không chỉ chọn cộng sinh với quái dị, mà có người còn chọn cộng sinh với vật thể kỳ dị. Hệ thứ tự cộng sinh này thường có hai trạng thái. Một là trạng thái người bình thường, hai là trạng thái quái dị. Trong trạng thái người thường, nếu không quan sát kỹ, không chủ động phô diễn sức mạnh, thì chẳng khác gì người bình thường chúng ta. Trước đây là lý do vì sao ta không nhận ra suốt bấy lâu. Đội trưởng, trước đây ngươi làm nghề gì mà biết nhiều vậy? Sao lại hiểu rõ đến vậy? Chính là đội trưởng mà. Sao ngươi biết nhiều đến thế? Chẳng lẽ trước ngày tận thế, ngươi là thành viên chuyên nghiên cứu các tổ chức siêu phàm hệ thứ tự? Đừng suy nghĩ nhiều, khi nào cần biết, sẽ để các người biết. Bây giờ biết cũng chẳng giúp được gì. Kiều Kiều, lúc trước người chém chết con quái thứ hệ dùng thuật phi kiếm, sao trước đây chưa từng thấy ngươi dùng thuật phi kiếm? Kỹ năng lớn mới luyện thế nào? Có ngầu không? Hệ thứ tự của ta gọi là kiếm tiên hệ. Ngươi đừng nghĩ chỉ là cái tên cho ai. Ý ngươi là thuật phi kiếm đó, ngươi vừa luyện thành mấy ngày nay thôi. Chắc mấy người chưa hiểu ta. Nếu thật sự biết thuật phi kiếm, sao trước đây ta không dùng thứ này? Thiên tài ngược dòng. Được rồi, các người tự nói chuyện đi. Ta phải đi tu luyện đây. Chờ lát nữa ăn xong quái đội gù. Mọi người chia đều nhu yếu phẩm. Thiết sư không cuồng thì không phải thiết sư. Đừng ăn nữa, lại đây chia đồ. Nhu yếu phẩm bày trên cát. Vật thể kỳ dị có một đặc điểm, bất cứ khi nào không có chủ sở hữu, bị người siêu phàm chạm vào, sẽ nhận được thông tin cơ bản của vật thể đó. Bật lửa tình yêu số 05172, công dụng điều khiển lửa. Tác dụng phụ là mỗi ngày phải nói với chiếc bật lửa kim loại này 100 lần ta yêu ngươi. Nếu không, bật lửa rất có thể sẽ ngừng hoạt động. Kiểm soát lửa rốt cuộc có ý nghĩa gì? Vì em, anh có thể hiến dâng tất cả. Dù là cả mạng sống của anh, đó chính là món kỳ vật đó, để ta xem thử. Tiên sinh Hạ, tiểu thư Tôn, đồ này ta biết cách dùng rồi. Tiết Nam nói cách sử dụng chiếc bật lửa này. Một lượt. Đồ tốt thế này, làm thế này cho tốt. Lần này chúng ta phân chia vật thật rõ ràng. Trước hết phân chia vật bình thường, phân xong vật thường. Sau đó phân chia kỳ vật và nguyên liệu kỳ vật. Cùng với lần trước, lấy từ người mặt nhện cũng phân chia luôn. Cho vào chung, vật nhanh chóng bắt đầu phân chia. Được rồi, hiện tại vật phân như vậy. Tiếp theo, chúng ta sẽ bắt đầu phân chia kỳ vật và nguyên liệu kỳ vật. 2 món nguyên liệu kỳ vật của người mặt nhện lần này cũng đưa ra để phân. 2 món kỳ vật người mặt nhện. Đinh Đồng lúc đó chưa vào đội xe, nên không tham gia phân chia. Ai muốn 2 món kỳ vật này, phải đưa ra vật tương ứng, đổi lấy phần của 3 người còn lại. Còn về xương bò và bật lửa, cũng phân theo quy tắc như vậy. Mọi người còn ý kiến gì không? Vừa rồi xem điểm sát khí, GS được thiếu niên thuộc hệ mực hoa người và quỷ, bổng tăng 20.000 điểm sát khí, cộng thêm điểm sát khí trước đó nâng cấp nhất kiến khởi vũ. Chắc là đủ rồi. Trước hết là món xương bò này. Dù ta không rõ phẩm chất nguyên liệu kỳ vật này, nhưng chắc chắn không tệ. Món xương bò này ai cũng có phần. Ai muốn nhận nguyên liệu kỳ vật này, phải bồi thường cho 4 người còn lại. Ta muốn, ta không quan tâm món này. Nếu có thể đổi lấy 1 hoặc 2 con lạc đà, ta nhường món xương bò này cho ngươi. Cung sư, ngươi thật là quá đáng rồi. Theo lý mà nói, nguyên liệu kỳ vật trước ngày tận thế rất có giá trị. Nhưng nguyên liệu vẫn chỉ là nguyên liệu, chưa thể ngay lập tức thể hiện sức chiến đấu. Cô gái kiếm tiên thì thầm bên tai Đinh Đồng, lại nhảy một hồi, rồi chỉ vào ta. Đội trưởng, ngươi muốn là bật lửa tình yêu đúng không? Nhường phần của ngươi cho ta đi, ta có thể không tranh bật lửa với ngươi. Người dưới bếp, ngươi ép giá quá đáng rồi. Đội trưởng, chúng ta giao dịch công bằng đi, đây là kỳ vật mà. Cầm trên tay là có thể dùng được. Anh đúng là đã được một món hời lớn. Nói linh tinh, dù có thể cho anh chút ưu đãi, nhưng anh cũng không thể ép giá vậy được chứ. Không phải anh ép giá, bình thường cười tươi vậy. Không ngờ anh cũng gian xảo thế này. Cuối cùng, người dưới bếp đã đưa ra một số gạo và bột mì, cùng với một phần thịt lạc đà làm vật trao đổi. Cuối cùng nhận được phần của đội trưởng Sở. 3 người còn lại, người dưới bếp đã phải trả giá vật rất đắt, đổi lấy phần của họ. Mặt người nhện thì bị cô gái kiếm tiên lấy mất. Giả chân người nhện thì không ai quan tâm, đành phải để Sở thu lại. Sở thu được bật lửa tình yêu, cũng phải trả giá rất lớn. Không chỉ miễn nợ xong trước đây người dưới bếp nợ,
mà còn cho người dưới bếp một can xăng 30 lít, cùng một số vật khác. Còn Thiết Sư và Đinh Đồng thì thu hoạch lớn. Được rồi, vật cũng đã phân xong, hôm nay còn một việc cuối cùng. Nói xong mọi người có thể nghỉ ngơi rồi. Đội trưởng còn việc gì à? Tôi có thể không tham gia được không? Hôm nay tôi chẳng kết nối được gì cả. Đội trưởng, chuyện này là gì vậy? Đinh Đồng, đây là anh đưa cho tôi hay anh nói cho tôi nghe? Đi đi, Đinh Đồng nói ra những tin tức mình biết. Tiếp theo, nhiệm vụ của chúng ta là tìm nguồn nước. Trước khi nước uống cạn kiệt, không thì không ai sống nổi. Sinh tồn trên tuyến đường thứ tự, đội xe phân chia vật dựa trên công lao của Lạc Đà. Sau khi trao đổi nguyên liệu kỳ vật cần thiết cho từng người dưới bếp chuẩn bị tu luyện pháp môn mới để tăng cấp thứ tự. Pháp khí huyết hô hấp. Khi dị quái mới bắt đầu xuất hiện, bao nhiêu người vì tò mò mứu trên trời mà phát điên, chất theo như mô tả của pháp khí huyết hô hấp. Mứu cũng là một dạng năng lượng, chỉ là dạng năng lượng này không hoàn toàn phù hợp với sinh mệnh siêu nhiên của cơ thể con người, do đó cần thông qua hơi thở để đồng hóa loại năng lượng này, đạt được cộng hưởng cùng tần số với con người, từ đó dần được cơ thể hấp thụ. Để đạt được hiệu quả tu luyện sức mạnh siêu nhiên, một nhịp đập từ tận đáy lòng dâng lên. Qua 3 giây, cảm nhận hơi thở siêu dài trong cơ thể. Đó là thứ kỳ quái nhưng lại mang đến cảm giác an tâm. Tần số giữa lúc căng lúc thả, dần dần ảnh hưởng đến sự hỗn loạn do mứu gây ra. Cùng lúc nhận ra sự hỗn loạn trong cơ thể, dường như còn có vài linh hồn rất dị tiến nhập vào. Dưới ảnh hưởng của tần số, người dưới bếp thực sự cảm nhận được trí tuệ siêu phàm trong cơ thể, tăng trưởng trí thông minh chỉ trong 1 giờ tu luyện. Đã cảm nhận được bằng tổng hợp nhiều ngày trước, tu luyện bằng phương pháp ngu ngốc. Pháp khí huyết hô hấp thật sự thần kỳ bên ngoài. Có được pháp khí huyết hô hấp này, tin rằng chẳng lâu nữa tôi sẽ lên được cấp thứ tự 2. Hệ thống hợp nhất xương bò nâng cấp. Lấy bò đầu đôi người tinh nhân làm nguyên liệu. Nâng cấp xe bán tải tận thế. Kế hoạch như sau, nếu nâng cấp theo kế hoạch này, xe bán tải sẽ được nâng cấp cải tạo, trở thành công cụ một nút sử dụng, cần tiêu hao 20.000 điểm, cần thời gian 96 giờ. Xác nhận nâng cấp, xác nhận. Chị họ, hôm nay lại muộn vậy sao? Đừng nói nhiều, bà già này mệt chết rồi, muốn ngủ rồi, đừng làm phiền tôi. Á. Người dưới bếp, chuyện gì đã xảy ra? Tôi cũng vừa tỉnh, là Tạ Nam. Ở chỗ Tạ Nam có chuyện rồi. Người đó em là không sống được, Tạ Nam. Tạ Nam GS Hổ Ca, Tạ Nam GS Hổ Ca. Trời ơi, cô Hổ Ca bị cắn đứt. Chuyện tiếp theo, tin rằng bác Bảo sẽ xử lý rất tốt. Ngày hôm sau, người dưới bếp lại gặp Tạ Nam, nhưng bị hắn làm giật mình. Người đó đã làm biến dạng khuôn mặt mình. Bữa sáng hôm nay vẫn như thường lệ rất phong phú. Người dưới bếp chào buổi sáng. Gì từ sáng sớm không có gì khác ăn à? Đội trưởng, để tôi nấu cho anh bát mì nhé. Đúng rồi, có vẻ anh sống khá tốt rồi. Cả thịt cũng chê. Thôi được rồi, cứ thế này đi, không phiền nữa. Ăn xong còn lên đường. Xuất phát, hôm nay anh định tìm nguồn nước thế nào? Khó tìm, trước đây từng có cơn bão bụi. Nhiều địa hình đã thay đổi. Bản đồ của lão Mạc cũng rất mơ hồ. Chỉ còn cách thử thôi, mọi người lâu không gặp. Cốt đi. Đẹp trai phong độ vậy mà lại có ma. Chưa từng thấy chuyện này. Ôi trời, Thiết Sư. Này, anh đại ca ngốc, cuối cùng anh cũng về rồi. Khốn kiếp, hôm đó tôi tưởng anh chết rồi. Sau đó đội trưởng nói anh không chết, có thể là anh thức tỉnh nhánh song lò khổng lồ. Không thì chắc anh bị chôn sống rồi. Ha ha ha, tôi biết rồi. Thầy Cuồng đã nói với tôi, ban đầu tôi còn cần nhiều ngày mới mọc ra. Kết quả tối qua ăn rất nhiều thịt lạc đà. Điều này thì khả năng phục hồi của thứ tự có rất nhiều giúp đỡ, nên mới sớm mọc đầu và tỉnh lại. Một bữa ăn gần nửa tiếng đồng hồ. 2 ngày tiếp theo, đoàn xe luôn ở trong sa mạc, khoảng cách đến đếm ngược nâng cấp xe bán tải tận thế. Chỉ còn chưa đến 30 giờ. Mỗi tối, người dưới bếp cũng luyện tập huyệt đạo và pháp khí hô hấp, mỗi ngày đều cảm nhận sự tăng trưởng nhanh của sức mạnh siêu phàm. Theo tập tục trước ngày tận thế, hôm nay nên là ngày đầu năm mới. Đội trưởng, anh được không? Chuyện này sắp mưa rồi. Cái này mẹ nó. Cái gì vậy? Cá voi bay trên trời.
Làm sao có thể được? Sao nó xuất hiện rồi? Số 9 là số 9, không đúng. Trên lưng cá voi có người. Trên lưng cá voi không chỉ có người, mà còn có công trình. Trong căn nhà nhỏ này, thậm chí có cả đầu người ló ra. Cá voi nhẹ nhàng quạt cánh, thân thể lại tăng tốc lao lên trời cao, bay vào trong mây trắng, cho đến trước mắt mọi người, đều mất bóng dáng con cá voi khổng lồ đó. Đồ chó má, lúc này anh có phải định xem tôi như con ma sắt không? Đội trưởng, anh hiểu lầm tôi rồi. Tôi không phải người như thế. Đội trưởng, thứ đó là không quân số 9. Đội trưởng nói đó là kỳ vật. Tắp 10 kỳ vật. Hạng 9 không tinh. Trời ơi tôi tưởng kỳ vật chỉ có vũ khí trong tay chúng ta. Đội trưởng, cái radio đó đã làm người ta ngạc nhiên rồi. Không ngờ còn có thứ to thế này. Sinh vật sống cũng có thể là kỳ vật. Ai nói cá voi đó là sống? Chẳng lẽ nó không phải là sinh vật sống? He he, ai nói cá voi đó không sống? Đội trưởng, anh nói vậy chán quá. Nói nó sống là anh, nói nó chết cũng là anh. Tắc kỳ vật hàng đầu. Mỗi cái đều không phải như các anh tưởng. Chỉ cần có năng lực đặc biệt, có tác dụng đặc biệt, đều có thể gọi là kỳ vật. Tất nhiên các cậu cũng không cần phải ghen tị. Xếp hạng càng cao thì cái giá phải trả càng lớn. Đội trưởng, anh có biết gì không? Sao lúc nào cũng bí ẩn thế? Xếp hạng không phải cố định. Những thứ xếp hạng thấp thường thay đổi thường xuyên hơn, bởi vì luôn có kỳ vật mới tham gia xếp hạng. Đội trưởng, xếp hạng kỳ vật dựa trên tiêu chuẩn gì? Xếp hạng kỳ vật dựa trên năng lực tổng hợp. Có kỳ vật sức công phá không mạnh, nhưng lại có thứ hạng rất cao. Chẳng hạn như chiếc radio nghe lén của anh. Đội trưởng, ai quyết định xếp hạng kỳ vật vậy? Tôi cũng không biết. Những người lúc này cũng giống chúng ta, đều là những người sống sót của thiên tỷ. Chỉ là công cụ của thiên tỷ khác nhau thôi. Chúng ta dùng xe, còn họ dùng không gian. Đội trưởng, trên trời cũng có dị vật sao? Trên trời, dưới biển, dưới đất, bất cứ nơi nào các cậu có thể nghĩ đến đều có dị vật. Dù những người đó có kỳ vật được đánh số, mà bị dị vật xâm chiếm thì cũng chỉ có con đường chết. Dù những người đó có kỳ vật được đánh số, mà bị dị vật xâm chiếm thì cũng chỉ có con đường chết. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chuỗi phim sinh tồn trên xa lộ trước ngày tận thế zombie. Hạ phàm luyện tập pháp hô hấp quan huyết, bước vào giai đoạn tăng tốc. Trong lúc đội xe ở thiên tích tìm bánh xe nước, đã gặp phải chiếc máy rỗng số hiệu 975. Sau buổi tiệc tối kết thúc, Hạ phàm tiếp tục tu luyện hô hấp quan huyết, hoàn tất quá trình thăng cấp. Tên kỹ năng, xe bán tải tận thế, số hiệu 2899 đến năng lực thứ nhất. Tăng độ bền tổng thể của xe ở mức nhất định. Cải thiện hiệu suất tổng thể của xe ở mức nhất định. Tăng cường khả năng va chạm của xe ở mức nhất định. Nâng cao hiệu quả tiết kiệm nhiên liệu cho xe. Năng lực thứ hai, khi va chạm, chiếc xe này chẳng hề e ngại đâm thẳng. Nếu gặp tình huống nguy hiểm, hãy đạp hết chân ga, lao thẳng tới, không cần do dự. Kỹ năng, bóng ảnh kéo dẫn, có thể tạo ra một sợi xích bóng từ gầm xe, dùng để trói chặt sinh vật mục tiêu, kéo chúng xuống gầm xe nghiền nát, phân giải thành nhiên liệu. Năng lực này vừa tăng sức chiến đấu, vừa giúp giải quyết vấn đề nhiên liệu cho xe. Điều kiện phụ thứ nhất, mỗi tháng phải hiến tế cho xe một sinh mạng còn sống, tốt nhất là của con người. Cấm kỵ 1, không được ăn uống hay uống nước trong xe. Nếu bị phát hiện, sẽ có nguy cơ bị xe nuốt chửng. Cấm kỵ 2, trong xe không được có mùi mứu tanh, không được để bị thương, nếu không cũng có thể bị xe nuốt chửng. Cấm kỵ 3, nếu trận chiến quá khốc liệt, xe có thể sẽ phản chủ, thoát khỏi kiểm soát. Không ngờ rằng cái giá phải trả cho chiếc xe này lại lớn như vậy. Ghi chú, nếu bạn là Hạ phàm, bạn có thể bỏ qua mọi cấm kỵ và cái giá đi kèm. Chiếc xe bán tải tận thế này bạn có thể tự do điều khiển, thậm chí có thể hoàn toàn khống chế nó. Vậy thì với tôi mà nói, chẳng phải là không cần trả giá sao? Đánh giá, chiếc xe kỳ lạ này, từ 2 bánh tiến hóa đến nay, là kết tinh của vô số tâm huyết Hạ phàm. Chiếc xe này đã xem Hạ phàm như người cha của chính nó. Đặc tính kích hoạt, khi Hạ phàm lái chiếc xe bán tải tận thế, sẽ kích hoạt kỹ năng chuyên gia lái xe. Những kỹ xảo lái xe trong phim điện ảnh, với Hạ phàm mà nói, chẳng có gì là khó. Đặc tính này chỉ dành riêng cho một người duy nhất. Còn có đặc tính ẩn khác, điểm này đội trưởng Sở cũng chưa từng nhắc đến. Giữa đêm khuya, đội trưởng Sở lén lút làm gì vậy? Trong cả đội xe, bí mật của thằng nhóc này là nhiều nhất, hay là bám theo sen thử?
Cưng ơi, anh yêu em, bảo bối à. Anh thật sự rất yêu em, không có em anh không thể sống mỗi ngày không có em bên cạnh. Anh cảm giác như từng ngày dài đằng đẵng như năm. Bảo bối à, chúng ta sẽ mãi mãi bên nhau. Cả đời này em chỉ thuộc về anh, và anh cũng chỉ thuộc về em. Chúng ta sẽ mãi mãi không bao giờ rời xa nhau. Đội trưởng Sở, không ngờ anh cũng có lúc như thế này. Đội trưởng Sở, không ngờ anh lại kỳ quái đến vậy. Khi trở về lều trại, Hạ Phàm thấy Đinh Đông đang ngồi thiền bên cạnh xe buýt. Cậu ta nói đang tu luyện một phương pháp thiền định đặc biệt. Không biết liệu có giống với pháp hô hấp của ta hay không. Hôm sau ăn xong bữa, đoàn lại tiếp tục lên đường. Tình hình sắp tới không mấy khả quan. Sở Triệt gần như mỗi ngày đều nghiên cứu tấm bản đồ đơn sơ ấy. Thỉnh thoảng lại bước xuống xe, ngồi xổm xuống đất nếm thử cát. Đội trưởng, đã tìm thấy nguồn nước chưa? Đừng làm ồn, để tôi tập trung thì sẽ nhanh hơn. Đoàn xe đã bị mắc kẹt trong sa mạc khá lâu. Đã bắt đầu có người sống sót bị tụt lại phía sau. Những người bình thường, lượng thức ăn và nước uống đều cực kỳ hạn chế. Ngài Hạ, xin anh cho tôi chút nước đi. Tôi sắp không chịu nổi nữa rồi. Hạ Phàm, có thể cho tôi ít nước không? Không được, Tiểu Phàm, cậu thật lạnh lùng đấy. Tôn Nana có tình cảm với cậu đấy. Cậu chẳng lẽ không biết à? Cô ta đối xử tốt với tôi chỉ vì muốn có được tài nguyên của tôi thôi. Tôi chưa tự mãn đến mức nghĩ rằng chỉ cần là phụ nữ thì đều sẽ thích mình. Khó trách cậu không có bạn gái. Ngay cả chuyện yêu đương cũng chẳng thèm để tâm. Chị Lệ Na, em vẫn còn nước cho chị uống nè. Tiểu Phúc, cảm ơn em thật tốt bụng. Tiểu Phúc, chẳng phải em nói sẽ giữ nước lại cho tôi sao? Người phụ nữ này vốn là nô lệ trong đoàn lạc đà. Tiểu Phúc, không ngờ em lại là người như thế. Em thật khiến tôi thất vọng hừ. Học Nam, cậu là Học Nam sao? Chào Học Nam. Tôi tên là Lý Kiệt, tôi là fan của cậu đó. Trước đây khi cậu còn livestream, tôi còn từng ủng hộ cậu nữa. Biến đi, trong đoàn xe, tình trạng thiếu nước xảy ra liên tục. Ngay cả những người có năng lực siêu phàm cũng không dám tùy tiện lãng phí nước. Đại ca, chúng ta cũng hết nước rồi. Lão Tứ, cậu còn nước không? Đại ca, nhị ca đều cạn cả rồi. Tôi cũng hết sạch nước rồi. Ngụm cuối cùng tôi đã uống hết vào buổi sáng. Lũ siêu phàm chi ít tiệt đó, chúng có nhiều nước như vậy, sao không chia cho chúng ta một ít chứ? Ba người này chính là những kẻ từng trốn khỏi Lộc Thành. Trước đây Lão Tam đã bị Hạ Phàm cho nổ chi hết. Chủ cũ của chiếc xe hơi này hình như đã chi hết ở thôn Trường Thọ. Sau đó chiếc xe bị ba anh em này chiếm làm của riêng. Hạ Phàm, xe của bọn em hết xăng rồi, có thể cho mượn ít xăng không? Tìm được trạm xăng bọn em nhất định trả gấp đôi. Chiếc bán tải của Hạ Phàm vừa rẽ trước mặt, rồi quay lại, khiến cả bốn người đều tái mặt, tưởng rằng Hạ Phàm đổi ý, muốn cho họ mượn ít xăng. Không ngờ lại bắt đầu tháo kính chắn gió của xe họ. Hạ Phàm, đừng có làm quá đáng. Đám thanh niên của hắn đã lục lọi cốp xe tìm vũ khí, tính dạy Hạ Phàm một bài học. Biến mẹ mày đi. Ba người sợ đến mức bỏ chạy tán loạn, không dám mang theo bất kỳ thứ gì trên xe. Đại ca, tôi thật sự khát quá rồi. Hay là chúng ta đi cướp mấy kẻ siêu phàm kia đi. Nhị ca, anh điên rồi à? Bọn họ là người trong dãy siêu phàm đó. Cho dù chúng ta có hợp lực lại, cũng không thể nào thắng nổi họ. Nhị ca, anh muốn chi ít thì đừng kéo tôi theo. Đại ca, nếu còn cách nào khác, tôi đã chẳng phải nghĩ đến chuyện ngu ngốc này. Tôi biết cách này rất liều lĩnh, nhưng bây giờ chúng ta còn biết làm sao nữa. Những người sống sót khác cũng đã cạn nước. Cho dù có đi cướp, em là cũng chẳng cướp được cái gì đáng giá. Hơn nữa, còn có thể khiến lão anh bảo kia để ý tới chúng ta. Thà liều một phen, còn hơn là chờ chi ít dần chi ít mòn. Nhị ca, vậy rốt cuộc anh định ra tay với ai? Đại ca, tôi muốn ra tay với Hạ Phàm. Anh điên thật rồi, anh quên rồi à? Lão Tam chi ít thế nào hả? Chuỗi phim sinh tồn trên xa lộ, Hạ Phàm đã thành công nâng cấp xe bán tải thành dị vật. Chiếc bán tải tận thế, những người sống sót trong đoàn vì thiếu nước bắt đầu lên kế hoạch chống lại Hạ Phàm. Nhị ca, hay là tạm thời chịu khát một chút đi. Chú anh Bảo và mọi người sẽ không để chúng ta chi hết khát đâu. Ngày mai tôi sẽ qua giúp chú anh Bảo rửa xe và giúp Khúc Nghệ làm việc, dù sao cũng đổi được ít nước. Ngoài ra ta còn có thể giúp họ làm thịt khô từ thịt lạc đà. Vớ vẩn, tao đã chạy đôn chạy đáo bao lâu nay, chẳng lẽ chỉ để đổi lấy chút nước bố thí đó sao? Đại ca, Lão Tứ, hai người đừng lo, tôi đã điều tra rõ rồi. Hạ Phàm mỗi đêm đều ngủ trong lều.
Nước của hắn để ngay hàng ghế sau khoang lái. Chỉ cần chúng ta cẩn thận một chút, chắc chắn có thể lấy được ít nhiều. Lần này ta không đối đầu trực diện với hắn. Dù có bị phát hiện, cũng chỉ cần nói là đang đi dạo. Đám sở sách bên kia không thể ra tay. Bọn họ có 3 người. Lão anh bảo ra đời đó tinh danh như khỉ. Còn có một trợ lý tên Tiểu Vương. Chúng ta hoàn toàn không có cơ hội ra tay. Con nhỏ cầm kiếm kia cũng không dễ chọc. Bọn họ cũng có 2 người. Đám thiết sự và Đinh Đông càng không phải nghĩ tới. So về người và xe, chúng ta còn chưa tới gần đã bị phát hiện rồi. So với những người khác, Hạ Phàm là dễ ra tay nhất. Cho dù hắn lợi hại thì cũng chỉ có một mình. Chẳng lẽ hắn không ngủ, suốt ngày canh xe sao? Và lại tôi cũng đâu định đối đầu chính diện với hắn. Tôi không ngu. Đại ca, lão tứ, hai người có dám không? Nghe lão nhị nói vậy, đại ca bắt đầu do dự. Lão tứ, đồ hèn. Không dám thì cứ ở yên đó. Đến lúc tao lấy được nước thì đừng hòng uống một giọt. Nhị ca, đại ca, tên Hạ Phàm đó không dễ động vào. Hai người đừng làm chuyện dại dột. Hai người phân công rõ ràng, đại ca đứng canh, lão nhị ra tay. Đại ca thì... Ồ, Hạ Phàm lại đang làm cái quái gì vậy? Sáng hôm sau xuất phát, Hạ Phàm thấy bình xăng đã đầy. Xem ra bình xăng 60 lít không phải giới hạn cuối cùng của bóng kéo. Hệ thống muốn nâng bình chính lên 90 lít. Thêm một bình phụ 70 lít. Cần bao nhiêu điểm tàn sát? Theo yêu cầu của ký chủ. Một chính một phụ, tổng cộng 2 bình xăng, dung lượng tổng cộng là 160 lít. Cần 3.000 điểm tàn sát. Hiện tại tôi còn hơn 4.000 điểm. Dùng 3.000 thì thật không đáng. Thôi bỏ đi. Chặng đường tiếp theo vẫn không thay đổi gì. Thời tiết vẫn nóng đến phát điên. Không đúng. Giữa làn gió nóng này sao lại có chút se lạnh? Chị họ. Gì thế? Có chuyện gì vậy? Hạ Phàm và đội trưởng đều chạy lên phía trước rồi. Tên Hạ Phàm đó chẳng bao giờ đi sớm mà không có lý do, theo sát đi. Ok, chị cứ chờ xem em thể hiện đây. Cả đoàn xe đều náo loạn. Tuy không rõ nguyên nhân là gì, nhưng xe dẫn đầu tăng tốc chắc chắn có lý do. 20 phút sau, cảm giác mát lạnh trong không khí ngày càng rõ. Chị họ. Đó là, ông trời. Tôi nhìn nhầm sao? Trời đất ơi đẹp quá đi mất. Chị họ là có nước. Không đúng, Hạ Phàm, tôi đã lên cấp sĩ quân 2 rồi. Cậu, làm việc gì cũng cẩn thận như vậy sao? Cậu cũng chẳng khác gì. Chú anh bảo mọi người gom nước này lại dùng làm nước uống. Không phải để tắm giặt. Tối nay chúng ta sẽ cắm trại bên bờ hồ. Đội trưởng, đây là... Người dẫn đường, năng lực mới của sĩ quân 2 đến thân ẩn giả, lá chắn ẩn thân, có thể giảm khí tức con người ở một mức độ nhất định. Giúp đám quỷ dị không phát hiện ra nhanh như trước. Ý anh là, chúng ta có thể ở đây lâu hơn một chút. Nhiều nhất 3 ngày, sau 3 ngày nhất định phải rời đi. 3 ngày là quá đủ rồi. Hạ Phàm, chú ơi, hai người đang làm gì đó? Thứ này là gì vậy? Chú anh báo cho mọi người biết. Không được rời khỏi Phạm 6 lá chắn. Nếu muốn ra ngoài phải báo với cậu trước. Khi những người sống sót trong trại nghe tin có thể nghỉ ngơi ở đây 3 ngày, ai nấy đều vỡ vui sướng. Lần này tôi lên sĩ quân 2, nhận được tổng cộng 4 kỹ năng. Một là lá chắn ẩn thân, còn có cảm biến thời tiết, có thể cảm nhận biến đổi thời tiết trong 24 giờ. Kỹ năng thứ 3 là đánh dấu. Tôi vừa viết gì thế? Không có gì cả, cậu đang diễn tôi à? Toàn chữ số Hán phồn thể. Hạ Phàm, cậu thật sự không nhìn thấy à? Chữ của Chu đội đang phát sáng đó, Chu đội. Anh làm sao mà được thế? Đây gọi là chống nhìn trộm. Chỉ cần tôi muốn, ai tôi muốn cho thấy thông tin tôi để lại, người đó sẽ thấy được nội dung. Còn kỹ năng cuối cùng là liên lạc bí mật. Hai người dẫn đường trong Phạm 6 nhất định có thể cảm ứng lẫn nhau và truyền tin cơ bản. 3 ngày trôi qua rất nhanh. Đoàn xe lại tiếp tục lên đường, vẫn là di chuyển, tu hành, rồi lại rời đi, rồi lại di chuyển. Cuối cùng đoàn xe đã đến rìa sa mạc. Trong cảm nhận của Sở Triệt, 4 phía trước sau có hơn 7 con quái dị. Con đường sống duy nhất là thế giới tuyết trắng trước mắt. Sở Triệt, chúng ta thật sự phải vào đó sao?
Đã không còn sự lựa chọn nào khác. Sở Triệt, anh chẳng phải nói anh có khả năng cảm nhận thời tiết sao? Sao không nói sớm? Cảm nhận thời tiết? Chỉ có thể cảm nhận trong phạm 6 vị trí hiện tại của tôi. Tọa độ quá xa so với tôi. Tôi không thể cảm nhận trước được. Sở Triệt, anh chẳng phải có năng lực kết giới ẩn giấu sao? Lập một cái tại chỗ đi, 3 ngày sau chúng ta lại đi tiếp. Ít nhất có 3 luồng quái dị đã cảm nhận được khí tức của chúng ta, tuy còn ở rất xa, nhưng vẫn đang trên đường tới. Tiền đề của kết giới ẩn giấu là phải tuyệt đối an toàn. Tuyệt đối không có quái dị nào phát hiện khí tức của chúng ta. Nếu không thì kết giới sẽ vô hiệu. Vô dụng quá, anh để làm gì chứ? Lên xe, mọi người theo sát xe phía trước, cứ lao thẳng, đừng tách đoàn. Hệ Ta Tân chủ yếu rèn luyện thể chất và sức mạnh cơ bắp. Thể chất vượt xa các hệ thông thường, nên khả năng chống chịu với giá rét cũng rất mạnh. Còn hệ Đinh Đông toàn là hệ thể chất, tuy không biến thái như hệ Ta Tân, nhưng cũng mạnh hơn nhiều người thường. Thiến Thiến là hệ kiếm tiên, lại còn là cấp 2, khả năng chống lạnh cũng không yếu. Lạnh quá. Đội trưởng, gần đây có thị trấn nào không? Chúng ta đi gom chút vật tư đi. Cứ thế này thì tôi thì không sao, nhưng mấy người thường đó chắc sẽ chi ết cóng hết mất. Thật ra tôi biết một điểm tiếp tế vật tư, nhưng rất nguy hiểm. Hệ tiến vào sinh tồn, đoàn xe bị kẹt giữa sa mạc lâu ngày cuối cùng tìm được nguồn nước. Sau khi bị quái dị truy đuổi, đã đến rìa sa mạc, bị buộc phải bước vào thế giới băng giá. Nguy hiểm, đội trưởng, nguy hiểm gì cơ? Nói nghe xem, lâu rồi chưa được hoạt động tay chân. Thật sự là hơi ngửa ngáy tay chân. Cách doanh trại hiện tại của chúng ta 20 cây số, là thành phố Vinh Thành. Ở đó có mọi thứ chúng ta cần. Đội trưởng, anh có vẻ đánh giá chúng tôi cao quá rồi. Anh đừng nói nữa. Anh là đội trưởng, anh vui là được rồi. Nếu còn lựa chọn khác, tôi cũng không muốn để các cậu mạo hiểm vào thành phố. Nhưng tôi đã điều tra trước rồi. Xung quanh Vinh Thành thực ra có vài ngôi làng, nhưng vật tư ở những làng đó đã bị thu gom hết. Vì vậy bây giờ chúng ta không có lựa chọn khác. Lý do tôi nói vậy, chắc chắn tôi không thể để các cậu đi bỏ mạng được. Chú anh bảo mang ra một tấm bản đồ, trải ra trước mặt mọi người. Đây là khu xương vượng của Vinh Thành, cách chúng ta gần nhất, cũng là khu dân cư. Vật tư ở đây đủ để các cậu đi thu thập. Khu Vinh Sương có 3 siêu thị lớn. Các cậu chỉ cần tìm bất kỳ một siêu thị nào, đều có thể tìm thấy đủ vật tư để sống trong điều kiện cực lạnh. Trong cảm nhận của tôi, số quái dị ở khu Vinh Sương này không quá 3 con. Chỉ cần các cậu đủ nhanh, sẽ không thành vấn đề lớn. Ra một đội mà mỗi khu chỉ có 3 con quái dị, chỉ có thể giải thích một chuyện. Ý gì vậy? Là không có quái dị khác đổ về khu này. Mức độ khủng khiếp của 3 con này chắc chắn vượt hơn các con khác. Hay để tôi đi, các người che chắn cho tôi. Tôi lấy được vật tư thì chạy về. Không thể, cho dù động tác của cậu nhanh đến đâu, cũng không thể tránh được sự phát hiện của những quái dị đó. Đội trưởng, tôi có một cách. Nhưng xem anh có dám không? Nói xem đi. Đội trưởng, anh thử làm cánh phải đi. Anh có thể trước tiên đặt một kết giới ẩn giấu ở chỗ này. Chúng tôi sẽ trốn trong kết giới ẩn giấu. Anh dẫn những người sống sót còn lại đi ra ngoài, hút đám quái dị trong khu Vinh Sương ra. Còn chúng tôi đi thu thập vật tư. Đến lúc đó chúng ta cùng tụ họp ở đây. Anh thấy thế nào? Nếu lúc đó bị quái dị vây, thì bỏ vài người sống sót ở lại, thu hút sự chú ý của quái dị. Độc như thế hả? Thằng nhóc này mồm miệng thật dữ. Thật muốn moi tim thằng nhóc này ra. Xem có phải màu đen không? Tao sống hơn chục năm rồi, chưa thấy thằng nhóc nào tàn nhẫn đến thế. Sau này tránh xa thằng nhóc ấy ra, để tao đến bờ phải. Nhưng quái dị đó không con nào dễ đối phó. Tôi chỉ là người dẫn đường, hoàn toàn không có khả năng tấn công. Nếu thực sự bị quái dị truy đuổi, tôi đánh cũng không được, chạy cũng không thoát. Chẳng lẽ dùng chiếc bật lửa mê man tình yêu số hơn 5.000 ấy để đối phó với quái dị ư? Đội trưởng, anh nghĩ coi đi. Anh là người dẫn đường, chỉ có anh mới cảm nhận được khí tức của quái dị. Chỉ cần anh cẩn thận một chút, chắc chắn có thể thoát được. Anh thấy cách này thế nào? Cách này hay đấy. Cách này hay thật. Đội trưởng, cứ làm như vậy đi. Chúng ta nhất định có thể lấy được vật tư đem về. Cậu im miệng lại cho tôi. Cậu muốn có vật tư mà lại không chịu ra tay. Cậu làm đội trưởng kiểu gì vậy? Cần cậu có ích gì? Hiện giờ thức ăn và nước uống của đoàn xe vẫn có thể cầm cự thêm một thời gian, nhưng rắc rối nhất vẫn là các loại vật tư khác, như quần áo giữ ấm và vật liệu sưởi ấm. Còn cả vấn đề xe cộ nữa, cũng cần được cải tạo phù hợp. Trong giá rét thế này, chi hết cóng không phải chuyện đùa. Thiết sư, xe các cậu đông người, mà quần áo giữ ấm lại ít. Nhớ chú ý kỹ, sáng mai đừng để có quá nhiều người chi ết cóng. Sáng mai hành động.
Đinh Đông, Thiết Sư, Tôn Thiến Thiến cùng đi thu thập vật tư. Nếu trong đoàn xe còn ai tự nguyện, thì có thể đi cùng các cậu. Chú Anh bảo, lát nữa chú thông báo trong đoàn xe. Nhớ kỹ, thời gian tối đa không được quá 3 tiếng. Sau 3 tiếng phải rời khỏi đó ngay. Nếu không sẽ bị quái dị bám theo. Mọi người gật đầu rồi tản ra chuẩn bị hành động. Muốn chui vào xe của cô gái Nana để sưởi nhờ. Cậu định làm gì đấy? Hai người các cậu đúng là đôi gian phu dâm phụ. Đừng hòng đuổi tôi ra ngoài để làm mấy chuyện xấu hổ đó. Trời lạnh thế này chị ếch người thật đấy. Tiểu Phạm, hay là qua xe tôi đi. Sáng hôm sau, cả nhóm bị đánh thức vì lạnh cống. Trong đoàn xe ngoài mấy người siêu phàm của hệ, hơn 70% người sống sót vì lạnh đã ngã bệnh. Mọi người, tình hình đoàn xe đang rất nghiêm trọng. Tôi biết các cậu không quá bận tâm đến sự sống chi ết của người thường, nhưng nếu tất cả người thường trong đoàn xe chi ết hết, chỉ dựa vào mấy người chúng ta có thể sống nổi sao? Tối qua đã chi hết 6 người, còn mấy chục người bị bệnh, đã bắt đầu mê man, nói sảng. Nếu cứ thế này, toàn bộ đoàn xe sẽ chi hết hết. Chúng ta đã mất quá nhiều người rồi, không thể để thêm ai chi hết nữa. Khi các cậu đi thu thập vật tư, hãy cố gắng mang về thêm thuốc men, mang được bao nhiêu thì mang, thật sự không thể mất thêm ai nữa. Đội trưởng, anh cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ mang đủ thuốc men về. Việc này tôi đảm nhận. Đội trưởng, anh cứ đợi tin tốt nhé. Được rồi, lên đường thôi. Sau hơn 10 phút, đoàn xe đã đến Vinh Thành. Anh Hạ, quần áo đây ạ. Nhóm người lao vào cửa hàng chuyên bán quần áo để thu thập đồ dùng, vật tư. Cậu chắc chứ? Đinh Đông chị cứ yên tâm. Không có xe nào mà anh Hạ lão tứ không thể lái được. Chính là chiếc này, cậu thử đi, rồi sẽ thấy hay. Xong chưa? Đinh Đông chị đợi tôi một chút. Đinh Đông chị xong rồi. Lên xe, Thiến Thiến, Thiết Sĩ thế nào? Đinh Đông chị thật giỏi. Chiếc xe này có thể chứa toàn bộ vật tư sau này đều có thể chất ở đây. Chiếc xe thật tuyệt. Vẫn là Đinh Đông chị có mắt thẩm mỹ. Nhưng giờ cũng không còn sớm nữa. Mọi người nhanh lên nào. Thiến Thiến, các cậu đi tìm nhà thuốc. Phía trước chắc có. Tôi và Đinh Đông sẽ tiếp tục tìm vật tư. Mọi người đều nhanh lên. Cố gắng trong vòng 1 tiếng phải xong việc. Cảm giác này không ổn. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Đoàn xe sinh tồn trên xa lộ trước ngày tận thế. Tuyến đường của chuỗi bước vào thế giới cực lạnh và cơn bão Carnegie đang tiến vào biển Đông. Đội vì không có vật dụng giữ ấm nên gặp khủng hoảng hạ thân. Sau khi thu thập xong áo ấm trong thành phố, gặp phải một người lăn đến. Khi xưa em còn yêu em nói em chờ. Sao bỗng dưng hôm nay em lại làm tình yêu như thơ nhưng lại nở như hoa 10 giờ. Em nói anh khờ nhưng em kiếm người khờ hơn. Bước đi trong chiều mưa anh lang thang tìm bóng dáng. Nửa trái tim còn cay nửa giọt sầu khóc thầm chia hai. Buồn làm chi tình ơi người ta quên mất rồi. Nhấp chén tình đầy hỏi ai bán mà mua. Buồn cho đôi uyên ương nâng câu hát u sầu. Buồn cho duyên tình ta lỡ gặp chuyện chẳng may. Hạt mưa rơi nhầm nơi hoa đã nở say. Hỏi con bướm vàng sao cánh hoa lại rơi. Bắt cái con bướm vàng là la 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 la. Bắt cái con bướm vàng là la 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 la. Đi. Khả năng này chính là năng lực mới của thiết sư số 2 đến xong như cự nhân. Huyết nhục vũ trang. Cái này tự lành sao? Cẩn thận kẻo dở ăn. Đồ khốn, mày dám. Không phải kiếm thuật. Đi. Bố mẹ ông bà. Em bị người ta bắt nạt. Em trai, em sao? Anh bị người ta bắt nạt à? Ai dám bắt nạt Tiểu Bảo nhà tôi? Không biết nữa, Tiểu Bảo ngoan nào. Đừng khóc đừng khóc. Cháu ngoan nói cho ông biết ai đã bắt nạt cháu. Ông sẽ giúp con báo thù. Trái tim con em ơi, cháu ngoan của ông đừng khóc. Bà sẽ chiên tim người cho con ăn. Chị dùng mấy người này để bắt nạt con thôi. Chị át tiệt, cả nhà chúng đều ở đây à? Chị ét tiệt, hóa ra đã chi ét.
Mày tưởng là tiểu bảo nhà ta sao? Vẫn chi hết rồi. Tương lai đó thì cứ để lại tin các ngươi. Cho tiểu bảo nhà ta làm đồ ăn, chuyện đã xong. Đây là lập trường sinh mệnh Hồng Khê để các người bắt nạt tôi. Để các người bắt nạt tôi. Anh trai chị gái bố mẹ ông bà. Tôi muốn họ chi ết. Muốn họ chi ết. Hạ tiên sinh cứu cứu tôi. Liên minh phản hoạt động hô hấp mù ẩm dưới đây. Trong đó có phản ứng, cũng là hấp thụ năng lượng. Cảm nhận được cảm giác như bị rút mất trong cơ thể. Biến mất cũng vậy, thằng này cơ bản chẳng có phản ứng gì. Điều chỉnh nóng định bắn thêm phát nữa. Phinh Dong có vẻ bị ảnh hưởng đôi chút. Gương mặt kiếm tiên thiếu nữ cũng rất xám. Nếu tiếp tục thế này mọi người sẽ chi ết cả. Đây là tấn công tâm lý, đại ca. Sao anh có thể tàn nhẫn như vậy, làm tổn thương tôi đến thế? Anh làm tôi đau rồi. Người trẻ tuổi, lão già tôi tuổi này rồi. Sao anh có thể như thế? Thầy không phải đã dạy phải tôn kính người cao tuổi và yêu thương trẻ con sao? Hổ thẹn ạ, mày sao? Lương hưu của các người còn cao hơn tao nhiều. Tao có hổ thẹn cái con khỉ gì? Này này, sao anh có thể như vậy? Họ đều tội nghiệp như thế rồi. Mày thì im miệng đi. Sau khi chịu tấn công tâm lý, cảm xúc thương xót bị phóng đại nhanh chóng. Không thể chạy thì đánh, không đánh thì chỉ còn chi. Huyết lệ từ bi hiệp. Tiệm Xuân Thần Đồ. Vô chủ tại thượng chứng kiến cuối tuần. Chị S Tiệt lại là một con quái dị nữa. Sao lại đến vậy? Đến tiền lão thần nói vợ anh đã bỏ được rồi. Thật sự xin lỗi. Chúng tôi đòi quá lâu rồi. Nhìn thấy không thể kiềm chế, không kiềm được. Chúng tôi đi ngay bây giờ. Đi ngay bây giờ. Bây giờ muốn đi còn kịp không? Ta nói ngươi vô tội. Mai Tử Thần. Sâu tám mặt người không tuân thủ hiệp ước. Xin giáng thần phát xuống. Đừng để tôi lỡ mất. Cứu tôi lần này. Tám sinh vật mặt người, thân thể phân hai nửa muốn tái hợp. Nhưng dù thế nào cũng không thể hòa lại với nhau. Bạn có thể ra ngoài để gặp mặt một lần được không? Như vậy phần nào hơi bất lịch sự. Tôi là người, họ cũng là người. Không có nguy hiểm, anh là cao thủ số 1 trong đội xe của chúng ta. Người đi là thích hợp nhất. Ta là phụ nữ mới trưởng thành. Mày còn dám bắt ta đi sao? Mày đi, thiết sư. Biết thế thì biết mày chẳng phải đồ tốt. Tao còn chưa ngủ. Mày đã chút chuyện nấu nướng lên tao rồi. Bọn trẻ đều lớn rồi, mỗi người mỗi suy nghĩ. Làm cha rồi không dễ bị lừa nữa. Còn về những người sống sót kia, thôi bỏ đi cho rồi. Nếu các người đều không muốn làm bia đỡ đạn, vậy thì cùng nhau được rồi. Nhiều người như vậy, muốn cùng nhau nhắm vào ai đó không dễ đâu. Rốt cuộc tôi đã gia nhập đội xe kỳ quặc gì thế này? Mọi người đều tính toán thâm sâu vậy sao? Mô Giản Sơn đến bái thần, hạng 3, chủ thần quyền. Rất vui được gặp các người. Hạng 3 đến thật sự là hạng 3. Một hạng 3 còn sống. Lại còn là hệ bái thần. Hệ này chưa từng thấy, thậm chí chưa từng nghe nói tới. Hạ Phạn đến là cùng sư. Thiết sư. Tôn Thiên Thiến đến kiếm tiên hạng. Đinh Đông đến toàn sư hạng. Cậu họ, anh chính là cậu họ. Thiên Thiến, em vẫn sống sao? Tốt quá, tốt quá. Nhị thúc, anh là nhị thúc. Nhị thúc. Không có thiết sư và Thiên Thiến còn là thân thích. Không đúng, đến nhị thúc qua thiết sư chính là cậu họ của Thiên Thiến. Sao hai người kia trước đây không quen nhau, kỳ lạ. Anh là chủ Vu à? Các người cũng có quan hệ à? Chủ Vu trước kia sống bên cạnh nhà chúng tôi. Lúc nhỏ chủ Vu thường xuyên đến nhà tôi ăn cơm. Có lúc bố mẹ tôi về muộn, tôi cũng sang nhà chủ Vu ăn. Chủ Vu là người rất tốt. Cái này thật sao? Hạ Phàm, cậu thật sự không nhận ra tôi sao? Hạ Phàm, thử chạm một chút đi. Ngay lập tức ký ức trong đầu bắt đầu dần rõ ràng. Vu Kiến Sơn từ tiểu học đến trung học đều cùng một lớp. Thậm chí lên đại học hai người còn ở cùng một phòng ký. Ngô Kiến Sơn, cậu chẳng phải đã chi S sao? Vậy không mà không chi S. Tôi đến người hệ bái thần đến có một năng lực gọi là quan hệ thân. Năng lực này có thể khiến mục tiêu tin rằng mình là người họ quen thuộc,
Hệ sinh tồn trên công lộ. Trong đội xe, các hệ siêu phàm mỗi người trổ ta 8 mạng người từng xuất ngũ. Đang khi bị tấn công tâm lý đã không được các siêu phàm hệ bái thần cứu giúp. May, không ngờ mày lại là cậu họ của cô bé này. Nếu tính như vậy, gọi anh một tiếng thúc chắc cũng không vấn đề chứ. Cô gái này gọi một tiếng thúc thử nghe đi. Ha ha, còn có cả mày, thiết sư. Từ nay tôi sẽ là thúc hạ của mày. Đinh Đông cũng vậy. Ôi trời, không ngờ hôm nay Hạ Phàm bỗng nhiên thăng cấp cấp đôi. Không ngờ làm bề trên lại có mối quan hệ thế này. Thúc hạ, thiết sư, mày có bị điên không vậy? Bảo mày gọi thì mày cứ gọi đi. Lão Vu, sao ông lại ở Dung Thành? Vẫn còn ở trong thành à? Không sợ như quái dị trong thành sẽ nuốt mất mày sao? Tôi là hệ bái thần. Hệ của chúng tôi khác với các hệ khác. Hệ bái thần nghĩa đen là thờ thần. Mà Vu Kiến Sơn thờ vị thần ấy lại hóa ra là một con quái dị. Vu Kiến Sơn gọi nó là tử thần và còn thành lập giáo phái tử thần. Hạ Phàm Thiến Thiến, Đinh Đông, thiết sư, các người có muốn gia nhập giáo phái tử thần không? Sẽ dựa vào danh phận siêu phàm hệ của các người. Tôi sẽ để các người làm hộ pháp. Chỉ cần có sự che chở của tử thần, các người không cần phải di cư khắp nơi nữa. Có thể định cư ở kinh thành. Cuộc sống chắc chắn sẽ tốt hơn trước rất nhiều. Hơn nữa có được che chở của tử thần, các người sẽ không còn sợ gió tuyết lạnh giá. Nhìn họ kìa, trong trời tuyết to như vậy, chỉ khoác một chiếc áo choàng, một chút cũng không lạnh. Thể chất cũng được tăng cường. Suy nghĩ xem sao đi. Ông Vu, nói chuyện sau cũng được, chúng tôi còn việc phải làm. Bác, trong trại vẫn còn nhiều người đang ốm. Ông sống trong thành phố, chắc chắn quen thuốc men trong thành phố, phải không? Nhanh dẫn chúng tôi đi, chúng tôi muốn về sớm. Nếu, bác. Tôn Tiền Tiền nói lại mọi chuyện trong trại. Thế này nhé, tôi đưa cho các cậu một chai mú lệ của thần chi ép, mang về pha với nước. Họ sẽ khỏi bệnh. Hiệu quả hơn thuốc thông thường rất nhiều. Đây là thuốc đã được pha loãng từ mú lệ của thần chi ép. Nói xong ông Vu bước tới trước những người sống sót trước đó. Trước đó 8 người đã sử dụng năng lực, rõ ràng là có thể hấp thụ năng lượng sống của con người trên diện. Những người này đều hồi phục nhanh chóng trong thời gian ngắn. Các cậu mang thuốc này về, pha loãng cho những người bệnh uống. Chắc không lâu nữa họ sẽ khỏe lại. Xong việc. Hạ Phàm, Thiết Thị còn có Đinh Đông. Tôi đi cùng các cậu về. Sắp xếp xe một chút. Không đi thu thập vật tư, định dẫn cả ông Vu về vị trí cũ. Sao, còn sao được nữa? Xe chi hết máy thì bây giờ làm sao? Xuống đẩy xe chứ. Ý cậu là bảo tôi xuống đẩy xe sao? Trời ơi, ông W, mấy năm qua ông cũng khá hưởng thụ nhỉ. Không phải ông xuống đẩy sao? Chẳng lẽ tôi phải đẩy à? Nhanh lên, không còn sớm nữa. Trò lớn của giáo hội thần chi S lại giúp người đẩy xe trong tuyết. Sau khi Hạ Phàm họ rời đi, Sở Triệt luôn lo lắng chờ đợi. Đồng bọn và người tới, đại ca họ đã về. Các cậu cuối cùng cũng về. Đồ đạc có mang về không? Chúng tôi đã cướp một cửa hàng quần áo. Quần áo đủ cho mọi người mặc. Mang về chưa? Đội trưởng, nhìn xem đây là ai? Sở Triệt, nhìn xem tôi là ai? Không đúng, không đúng. Cậu là, tôi sai rồi. Không ngờ cậu còn sống. Cậu còn sống. Ông Vu bây giờ ra sao? Lúc nãy trên đường, sao không nói là quen Sở Triệt? Có vấn đề gì không, Sở Triệt? Chờ chút, tôi nghe nói ở đây có nhiều người bệnh. Tôi mang thuốc đến. Cứu người trước là quan trọng nhất. Đúng rồi, cứu người trước là quan trọng. Cứu người trước là quan trọng, quả là đội trưởng. Mấy lâu nay vẫn tốt bụng như vậy. Hồi đó nếu không phải gặp đội trưởng. Tôi nhớ khi đó trung tâm nghiên cứu đã có tài liệu. Cậu làm sao trốn được ra? Ồ không đúng. Những người ở trung tâm nghiên cứu có vấn đề về thân phận. Cứu người trước, cứu người trước. Ông Vu lấy ra chai thuốc đỏ thẫm, nhỏ một giọt vào xô nước sạch. Hệ thống xác định. Trừ 15 điểm sát khí. Xác định xong. Đây là mú lệ của thần chi S đã được pha loãng. Đến từ dị dị, mú lệ của thần chi S chứa năng lượng kỳ diệu. Người thường dùng, có thể giảm nhẹ hoặc phục hồi hầu hết bệnh tật. Mứ thần chi S cô đặc đối với các siêu phàm, có tác dụng tăng cường sức mạnh siêu phàm. Thứ này còn có hiệu quả tăng sức mạnh siêu phàm. Rất nhanh,
Những người sống sót của mú thần chi ết phá loãng, mặt bắt đầu hồng hào trở lại. Đội trưởng thật tuyệt. Thật tuyệt. Bác ruột cậu thật giỏi. Sở Triệt, bọn cậu luôn sống như thế này sao? Đội trưởng biết rồi đó. Chúng tôi khó mà ở lại một nơi lâu. Sở Triệt, sao không làm thế này? Cậu dẫn họ đến Giang Thành sống với tôi. Đi vào thành gặp bác ruột và chủ thứ hai. Các cậu đừng vội. Nghe tôi nói, tôi là hàng thờ thần. Hiện là tổng giám mục giáo hội thần Chi S. Chúng ta thờ thần Chi S. Có sự bảo hộ của ngài. Không vấn đề gì, chính là con dị dị đó. Là thần Chi S Thiến Thiến. Trước đây cậu không hiểu tôi, tha lỗi. Nhưng từ giờ, cậu không được gọi thần Chi S là dị dị nữa. Đây là hành động của thần giải độc. Từ lúc tôi trở thành người thờ thần, ngài chỉ có thể là thần. Các cậu cũng vậy. Đều đi sống trong thành đi. Trong thành bây giờ còn nhiều nhà trống. Vật tư cũng đầy đủ rồi. Dù sao thì cũng hơn là ở trong xe. So với việc sống trong lều thì tốt hơn nhiều chứ. Do thời tiết lạnh thế này, sống trong lều kiểu gì cũng chi ết còng mất. Mọi người đều bắt đầu do dự. Hơn nữa, chỉ cần các người gia nhập giáo hội tử thần, sẽ có được sự che chở của tử thần. Với thân phận siêu phàm của các người, hoàn toàn có thể không sợ giá rét hay bão tuyết. Thế nào, Sở Triệt, Hạ Phàm, Thiến Thiến, Đinh Đông và Thiết Sư, chi bằng các ngươi cùng gia nhập giáo hội tử thần với ta đi. Ta có thể cho các người làm hộ pháp, hoặc làm phó giám mục, còn hơn là cứ vất vưởng bên ngoài thế này chứ. Lão Vu, ngươi mới tới đây được bao lâu đâu? Chuyện gia nhập giáo hội để sau hãng bàn. Ngươi nói xem, chuyện vào thành ở là sao? Vu Kiến Sơn trong lòng mắng Hạ Phàm không biết bao nhiêu lần, nhưng vẫn kiên nhẫn với mọi người. Bắt đầu kể về việc vào thành ở, được rồi. Cả nhóm người hùng hổ lái xe tiến vào thành phố. Căn cứ của Vu Kiến Sơn nằm trong một ngôi trường tiểu học ở khu Xương Vượng. Chính là chỗ này, tử thần đang ở đây. Chúng ta cùng tồn tại với tử thần. Chỉ cần nơi nào có tử thần, là nơi đó không có nguy hiểm. Đây là năng lực của người dẫn đường đến song thần ưng giả, đánh dấu những gì đã xảy ra ở đây. Tại sao lại bảo ta mau chạy? Sinh tồn trên tuyến trình tự, Hạ Phàm dẫn các siêu phàm giả thuộc hệ bái thần trở về doanh trại, dùng huyết lệ của tử thần chữa khỏi bệnh cho người sống sót. Sau đó đoàn xe chuẩn bị tiến vào thành để ở lại. Sở Triệt, ngươi xem này, môi trường này chính là tổng bộ của giáo hội tử thần chúng ta. Môi trường này thờ phụng vị thần của giáo hội tử thần chúng ta, là vị thần chân chính. Ngươi sẽ được thấy ngài. Chỉ cần ở trong trường, sẽ không gặp nguy hiểm, bởi nơi này là địa bàn của tử thần. Trong lòng Sở Triệt rối như tơ vò. Hắn vẫn luôn suy nghĩ mau chạy nghĩa là sao. Sở Triệt, đến rồi kìa, ngươi đang nghĩ gì thế? Xuống xe mau. Ôi chà, lão Vu, ngươi khá lắm đấy. Không ngờ tận thế đến nơi rồi, mà ngươi lại dựng được cả một nơi như chốn đào nguyên thế này. Thật không tệ. Sớm biết thế ta đã theo ngươi từ sớm cho rồi. Đỡ phải chịu khổ bao nhiêu. Nhưng Vu Kiến Sơn lại lớn hơn Hạ Phàm hơn chục tuổi. Hơn nữa hắn còn là đại giám mục của giáo hội tử thần, hoàn toàn không phải là người mà Hạ Phàm thật sự quen biết. Không phải là lão Ngô. Giờ ngươi phát tài rồi hả? Không nhận người anh em này nữa à? Ngươi quen hồi còn đi học rồi sao? Chẳng lẽ chuyện đó của ngươi là già à? Hạ Phàm, ngươi cũng nên xem đây là nơi nào chứ. Dù sao ta cũng là đại giám mục của giáo hội tử thần. Cho ta chút thể diện đi, vị này là người thân cận của giám mục đại nhân. Về sao không được? Hạ Phàm cười khẩy, đúng là tên này thật là không biết xấu hổ. Đa nghi như vậy, nói không chừng còn định leo lên cao hơn. Hoan nghênh các vị quý nhân đến với giáo hội tử thần. Tại đây là nơi tụ hội của những người hành nghề trong giáo hội. Xin người thương xót và ban ơn dẫn lối cho linh hồn lạc lối. Chư vị, đây chính là căn cứ của giáo hội tử thần chúng ta. Chỉ cần ở đây, ta đảm bảo mọi người sẽ không bị bất kỳ quái vật nào tấn công. Kinh thành rất rộng lớn. Trước khi tận thế, nó vốn là một thành phố du lịch. Dân cư thường trú đã vượt quá 1 triệu người. Cộng thêm khách du lịch tới nữa, dân số chỉ có tăng chứ không giảm, mà giờ đây mọi người đều biết. Sau tận thế, thành phố càng lớn thì càng nguy hiểm. Mọi người đừng nghĩ rằng nơi này an toàn. Cả kinh thành này đều là an toàn đâu. Nay trong khu Xương Vượng, có 2 sinh vật quái dị cực kỳ cường đại. Một con trong đó có người đã từng thấy rồi, chính là 8 khuôn mặt người đó. Còn con kia thì chỉ càng đáng sợ hơn 8 khuôn mặt người kia. Mọi người chắc chắn không muốn nhìn thấy nó đâu. Còn bên ngoài khu Xương Vượng, ta dám chắc nơi đó chẳng khác gì địa ngục trần gian là bao sở đến. Triệt bóng co rút đồng tử, bởi vì hắn đã nhìn thấy ký hiệu thứ 2, nhưng những người xung quanh lại hoàn toàn không thấy dòng chữ đó. Chư vị, nếu không có tử thần, chúng ta không thể có cuộc sống như bây giờ.
Cũng nhờ vào sự che chở của tử thần, mà giáo hội tử thần của chúng ta đã trở thành một vùng đất thanh tịnh nơi nhân gian. Nếu chư vị muốn gia nhập giáo hội tử thần, tại hạ Vu Mỗ xin giang tay chào đón. Một vài người sống sót đã bắt đầu dao động. Sở Triệt cũng vậy, cùng Hạ Phàm 3 người được sắp xếp ở trong một phòng học tầng 4. Sở Triệt, ngươi ổn chứ? Không sao, chỉ là lâu rồi chưa thấy giường. Có hơi xúc động thôi. Nhị thúc, người thật tốt với ta quá. Ta đã nửa năm nay chưa được ngủ trên giường rồi. Chỉ là cái giường này hơi nhỏ một chút. Giường hơi nhỏ thật. Ta sẽ bảo người khác tìm cho ngươi cái giường lớn hơn. Tìm được rồi sẽ đưa tới ngay. Huynh đệ tốt, tối nay có sắp xếp gì không? Dù sao ta cũng là khách tới địa bàn của ngươi. Chẳng lẽ không có chút đãi ngộ nào sao? Giờ còn đãi ngộ gì nữa chứ? Giờ là thời tận thế rồi. Một lát nữa sẽ có nghi thức. Các ngươi đi cùng ta, để tử thần ghi nhớ hơi thở của các ngươi, ban cho các ngươi sự che chở khỏi quỷ dị xâm nhập. Hạ Phàm, ngươi nên cẩn thận một chút đi. Lát nữa gặp tử thần nhất định phải tỏ ra kính cẩn. Nếu không thì tình anh em cũng khó mà giữ được. Các ngươi muốn làm gì cũng được, nhưng tuyệt đối đừng lên tầng 5, nhớ kỹ đấy. Đội trưởng năm đó là người nhân hậu chính trực, tràn đầy tinh thần chính nghĩa. Nếu không có đội trưởng, có lẽ ta đã chia trong nhiệm vụ từ lâu rồi. Nhưng bây giờ, có lẽ vì chuyện năm xưa, vị đội trưởng trước kia đã chia rồi, còn đội trưởng hiện tại đã trở thành một người hoàn toàn xa lạ. Nghĩ tới 3 ký hiệu từng thấy trước đó, khiến Sở Triệt cảm thấy bất an. Ký hiệu đầu tiên là ở cổng trường, ký hiệu thứ hai là một câu chữ trên tường phòng bảo vệ cạnh cổng, còn câu thứ 3 chính là ở trong căn phòng học này. Học viên của lớp nghề đứng dọc hai bên hành lang, trong thời khắc ngọn lửa tận thế đang thiêu rụi thế giới cũ. Nguyện xin người đấng phán xét, bảo hộ cho những kẻ trung thành này. 95 người đứng hàng cuối cùng, nhìn màn nghi lễ của tín đồ giáo hội tử thần. Họ đọc kinh suốt gần nửa tiếng đồng hồ, rồi mới dừng lại đến tử thần đại nhân. Những người này là bằng hữu của giáo hội tử thần chúng ta. Cầu xin ngài ghi nhớ hơi thở của họ, ban cho họ sự che chở, để họ không bị bóng tối ô nhiễm. Tử thần khẽ ngẩng đầu lên, đôi mắt rõ ràng đang nhắm lại, nhưng lại khiến người ta có cảm giác như đang nhìn thẳng vào họ. Một luồng áp lực vô cùng mạnh mẽ phát ra từ cơ thể người phụ nữ hoàn mỹ ấy. Hạ Phàm chỉ cảm thấy toàn thân mình như bị một ngọn núi lớn hay cả hành tinh đè nặng xuống. Tuy không bị thương, nhưng cũng đủ khiến hắn khiếp sợ đến run rẩy. Bên cạnh là Tôn Thiến Thiến, Đinh Đông và Thiết Sư. Sắc mặt của họ cũng chẳng khá hơn là bao. Còn những người sống sót bình thường kia chỉ cảm thấy có một cơn gió nhẹ lướt qua cơ thể, mang theo đi mọi mệt mỏi trong người, rất tận hưởng. Nhưng cảm giác của Sở Triệt thì hoàn toàn khác. Nó thực sự có cảm giác như bị đóng lên bằng đinh mông cổ. Tiểu Bán sao vậy? Mà nghi lễ đã thay đổi. Khi ăn đến giữa chừng, đôi mắt luôn nhắm của thần Chi S bỗng chốc rơi lệ mứ. Wow, chẳng phải đây chính là nước mắt mứ của thần Chi S mà Vũ Kiến Sơn đã đưa trước đây sao? Không ngờ thật sự là nước mắt mứ của thần Chi S. Một bữa ăn mất gần 10 mấy phút mới kết thúc. Để tiếp đãi Hạ Phàm cùng nhóm người này, Vũ Kiến Sơn đặc biệt chuẩn bị một bữa tiệc tối. Chào Châu Tiểu Tiểu. Tôi có thể gọi bạn như vậy không? Tú Ân, sao bạn lại ở đây? Tôi có một công việc ở Hoa Hạ Quốc. Mới đến chưa lâu thì thế giới đã tận thế. À đúng rồi, Tiểu Tiểu, chị của bạn đâu rồi? Cô ấy không đi cùng bạn. Châu Tiểu Tiểu nghe từ chị liền, thần sắc thoáng buồn. Xin lỗi, tôi không nên thay mặt người khác, thực sự xin lỗi. Không sao, đúng rồi. Tú Ân, ít nhất chúng ta vẫn còn sống phải không? Có vẻ bạn ở đây sống khá tốt. Thật ghen tị vì bạn bắt đầu đã ở lại đây. Châu Tiểu Tiểu, tôi có thể nhờ bạn một việc không? Bạn có thể khi rời đi mang tôi theo được không? Xin bạn. Tú Ân, nếu bạn muốn đi cùng chúng tôi không thể quyết định, nhưng bạn có thể đi xin anh ấy. Châu Tiểu Tiểu âm thầm chỉ về phía Hạ Phàm. Anh ấy là người siêu phàm. Gương mặt Tú Ân thoáng qua sự phức tạp. Còn Hạ Phàm lúc này, trong lòng thật sự đang tính toán, làm sao để lấy được nước mắt mứ của thần Chi S. Lão Vũ, cậu thấy tôi là chạy mất. Khi nào chúng ta trở nên xa cách như vậy? Hạ Phàm, cậu định làm gì? Tôi muốn làm gì? Chi S thật, Lão Vũ, cậu có đồ tốt mà không để lại một phần cho anh em. Ý cậu là gì? Tôi sao nghe không hiểu. Cậu còn giả vờ, đưa tôi một chút nước mắt mứ đó đi. Chi S thật, trước đây đi học, cậu không đủ tiền sống. Có quên ai từng mang cơm cho cậu không? Không thể nào không có thứ đó, tôi cũng không còn nhiều. Chi S thật Lão Vũ, cậu chơi trò này với tôi. Rốt cuộc cậu có phải anh em tôi không? Hạ Phàm chẳng lẽ phát hiện ra
Chuỗi hành trình sinh tồn trên đường, đoàn xe đến trại chính của giáo hội thần chi S. Đội trưởng đoàn xe nhìn thấy dấu hiệu mà những người dẫn đường khác để lại, còn Hạ Phàm đang tính toán làm sao để lấy được huyệt thần chi S. Lão Vu, ngươi còn nhớ hồi học trên lớp ai luôn giúp ngươi đứng dậy không? Lẽ ra nếu ngươi thích Hoàng Đình, ta sẽ không do dự mà rút lui. Và còn có lần ngươi bị mấy tên lưu manh chặn đường, ai đã đến cứu ngươi? Sau đó ta bị đánh. Ngươi còn nhớ là nhờ ai không? Không ai khác chính là Vu Kiến Sơn kiên nhẫn, cuối cùng chỉ đồng ý cho Hạ Phàm 2 giọt mứu lệ mà thôi. Ta không tin đâu, lần này cho mứu lệ, sau này ngươi còn dám phiền nữa không? Dù sao các người cũng sống không lâu nữa. Hệ thống nâng cấp mứu lệ thần chi S. Tăng hiệu quả nâng cấp siêu phàm của nó. Nâng cấp mứu lệ thần chi S cần 5.000 điểm sát hại. Thời gian nâng cấp 6 giờ. Có nên nâng cấp với giá cao như vậy không? Hệ thống nếu muốn đổi một giọt mứu lệ thần chi S cần bao nhiêu điểm sát hại? Đổi mứu lệ thần chi S chưa nâng cấp cần 20.000 điểm sát hại. Quả thật để hệ thống làm từ Anh đến C thì mắc thật. Nâng cao thực lực đã trở nên cấp bách. Ngay cả siêu phàm cấp 3 cũng xuất hiện, mình vẫn là cấp 1. Thực sự có phần không đủ nhìn. Hồi xưa bố mình làm ở mỏ, mẹ mình cũng mở một tiệm tạp hóa nhỏ trong thị trấn, bán vài thứ như thuốc lá, rượu và thực phẩm phụ. Hồi đó điều kiện nhà mình tốt lắm, không nói là bữa nào cũng thịt cá đầy đủ, nhưng cứ vài hôm là có thịt ăn. Nhà mình có tổng cộng 5 anh em, hồi đó ăn cơm còn phải tranh giành. Sao nhà các người sinh nhiều vậy? Còn làm sao được, phạt tiền thôi, nghe bố mẹ mình nói. Mấy năm đó năm nào cũng đóng phạt, tiền kiếm cả năm đều nộp phạt hết. Nhà mình kiếm không nhiều, nhưng cũng đủ ăn, nhưng phạt quá nhiều. Nhà đông người ăn uống cũng nhiều, mình là con cả. Mình còn 2 em trai và 2 em gái. Con thứ 2 là trai, không nghe lời, thường bị đánh. Con thứ 3 cũng là trai. Bố mình muốn có một cô con gái, bảo con gái là chiếc áo bông nhỏ. Đến con thứ 4 mới khó khăn sinh được con gái. Bố quý con gái lắm. Ban đầu không định sinh con thứ 5, kết quả là thật sự mang thai rồi. Cha mẹ tôi không nỡ bỏ đứa bé, thế là sinh ra đứa con út. Lúc đó là kịch liệt nhất. Phải nói rằng 2 cô em gái đều rất hiểu chuyện. Đều trách là tại Hạ Phàm và Sở Triệt chỉ im lặng lắng nghe. Sau này cha tôi mắc bệnh Trần Phi, các anh biết bệnh đó là gì không? Ở chỗ chúng tôi có rất nhiều người mắc căn bệnh này. Nghe nói là do hít bụi than trong thời gian dài mà ra. Sau đó cha tôi qua đời, mỏ than có bồi thường cho một khoản tiền. Thời gian đó mẹ tôi ngày nào cũng khóc, 2 cô em gái tôi cũng khóc suốt. Trong nhà ngày nào cũng là tiếng khóc. Có hôm mẹ tôi ra chợ mua thức ăn thì thất thần, bị xe đâm phải. Rồi sau đó chỉ còn tôi chăm sóc các em trai em gái, cùng nhau sống qua ngày. Tôi là con cả trong nhà, cha mẹ đều không còn nữa, tôi phải gánh trách nhiệm chăm sóc họ. Hôm đó trong nhà có rất nhiều họ hàng đến, có người quen có người lạ. Sau đó nhị thúc tôi trở về. Nếu không có nhị thúc trở về, cả nhà tôi chắc đã bị họ hàng chiếm hết rồi. Các anh biết ăn tuyệt hậu nghĩa là gì không? Thời nay mà vẫn còn chuyện như vậy sao? Ai da, có chứ, người thành phố các anh không biết đâu. Chỗ chúng tôi chỉ là một thị trấn nhỏ thôi. Nếu không có nhị thúc, chắc tôi đã không thể nuôi nổi các em. Nhị thúc đưa chúng tôi về sống chung trong nhà ông ấy. Ông ấy không lấy tiền của chúng tôi, còn bảo tôi để dành tiền cho các em đi học. Sau đó nhị thẩm vì chuyện anh em chúng tôi mà ly hôn với nhị thúc. Từ đó về sau nhị thúc không bao giờ tái hôn nữa. Tôi vốn định sau này phụng dưỡng nhị thúc đến cuối đời. Rồi sau đó tôi đi học lái xe, trở thành tài xế xe khách đường dài. Đứa thứ 2 thì không có chỉ tiến thủ, học đến trung học là bỏ dở. 2 cô em thứ 4 và út thông minh đều vào đại học. Chỉ có đứa thứ 3 thì sao tôi lại không biết những chuyện của lão Ngô vậy? Anh ấy chưa từng kể với tôi. Không đúng, trước đây lão Ngô hình như không phải người trong thị trấn. Anh ta hình như là người bản địa ở Giang Thành thì phải. Không nhớ rõ nữa. Không ổn rồi. Đầu tôi tự nhiên bắt đầu mơ hồ, thậm chí còn trực tiếp bỏ qua vấn đề này. Huấn luyện tử thần nâng cấp đã hoàn thành. Tôi ra ngoài một lát. Hạ Phàm muốn tìm một nơi thích hợp để tu luyện. Trước đây lão Ngô từng nói không được lên lầu, nhưng ông ấy chưa từng nói không được lên sân thượng. Hiệu quả của huyết lệ tử thần sau khi nâng cấp đối với những người có cấp bậc thấp sẽ giúp tăng cường sức mạnh rất rõ rệt. Là loại dược phẩm phụ trợ hiếm có cho việc tu luyện. Loại thuốc này được tinh chế từ huyết loại của tử thần. Không có tác dụng phụ, độ an toàn rất cao, không có khả năng gây ô nhiễm, nhưng dùng lâu dài sẽ sinh ra kháng dược. Vừa mới uống vào, Hạ Phàm lập tức cảm nhận được nguồn năng lượng mạnh mẽ đang luân chuyển khắp cơ thể. Một luồng kích thích dữ dội trào lên não. Anh ta vội vàng điều hòa khí huyết và hô hấp. Huyết khí là năng lượng. Năng lượng của huyết lệ tử thần cũng là năng lượng. Chỉ cần là năng lượng thì đều có thể hấp thu được. Đội trưởng, anh cũng định ra ngoài à? Nghỉ sớm đi chứ, tôi ra ngoài có chút việc.
Một người rồi hai người đều thần thần bí bí, thật là... Có thể chế tạo ra vũ khí với phạm sáu lớn hơn. Nhân vật đã trở thành hạ phàm phán đoán năng lượng. Đó là tiêu chuẩn trực quan nhất để đánh giá sức mạnh. Nếu cứ tiếp tục như vậy, lại đi kiếm lão Ngô vặt chút lông cừu, xin thêm ít huyết lệ tử thần, biết đâu có thể trực tiếp thăng lên cấp huấn luyện 2. Quay lại lớp 3 năm 4, chỉ thấy Thiết Tị đang nằm ngủ khó khó trên giường. Lão ưng. Anh. Trong lòng đội trưởng Sở còn có cả địch bái, tên lão Lục này của thật chẳng yên phận chút nào. Trước cổng trường đã tụ tập một đám đông. Xảy ra chuyện gì vậy? Là Tiểu Tiểu. Mắt của Tiểu Tiểu bị móc mất rồi, nghe nói là thế. Sáng nay khi tôi đi vệ sinh rồi quay lại, thì thấy Tiểu Tiểu bất ngờ từ bên ngoài trở về. Anh. Huyết thống khát mứu, chắc chắn là huyết thống. Huyết thống gì cơ? Là huyết thống vực sâu. Các cậu mới tới nên chưa biết đâu. Khu xương vượng tổng cộng có 3 con. À không, 2 loại quái vật. Một là loại các cậu đã gặp đến 8 khuôn mặt người. Còn lại chính là huyết thống vực sâu này. Nó đặc biệt thích moi mắt người khác, vô cùng đáng sợ. Tại sao cô lại nói với bọn tôi những điều này? Tôi tên là Tú Ân. Nếu các anh có thể rời khỏi nơi này, xin hãy đưa tôi đi cùng. Cảm ơn nhé. Cô là ca cơ quốc dân đó sao? Thật là cô sao? Ha ha ha. Lão Ngô chẳng phải đã nói chỉ cần ở đây thì sẽ rất an toàn sao? Sao đến giờ lão Ngô vẫn chưa xuất hiện nhỉ? Đại nhân giám mục đang đọc kinh văn. Người đang ở đâu? Dẫn tôi đến gặp. Chuyện lớn như thế mà ông ta lại không xuất hiện sao? Không được đâu. Đại nhân giám mục mỗi sáng đều phải tụng kinh trong suốt 2 tiếng đồng hồ. Không ai được phép quấy rầy. Nếu làm phiền thì sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Xin anh tha cho tôi không dám đi đâu. Anh bảo Thúc Bi điều tra lý do vì sao người đó rời đi sáng nay. Người này trước đây ở bên đoàn Lạc Đà, sau đó cùng bạn gái gia nhập đoàn xe, rồi sau đó lên chiếc xe buýt của trường. Sáng sớm lại ra ngoài là vì người đó cũng muốn tìm một chiếc xe. Bạn gái của Tiểu Tiểu bị kẹt lại ở Yên Châu. Cậu ta muốn quay lại tìm cô ấy. Ý anh là cậu ta ra ngoài vào buổi sáng, nghĩa là sau khi trời sáng. Hạ Phàm, cậu có còn tin không đấy? Lúc này mà còn bận tâm chuyện đó sao? Đúng, là sau khi trời sáng mới đi. Buổi sáng cũng là ban ngày mà. Theo sức đi bộ của Tiểu Tiểu, trong tình hình tuyết phủ khắp nơi như vậy, cậu ta không thể đi quá xa được. Chắc vẫn ở quanh khu vực trường học. Trong thành phố đầy xe như thế này, tìm được một chiếc xe đâu có khó. Nơi này giờ đã không còn an toàn nữa. Có lẽ chúng ta lại phải lên đường rồi. Sinh tồn trên xa lộ trước cơn bão số 13 Kanmegi. Sau khi Hạ Phàm uống huyết lệ tử thần tinh luyện, thực lực của anh ta đã được tăng cường. Ngày hôm sau, một thành viên trong đoàn xe bị moi mất đôi mắt. Nó là gì thế? Cái này là... Khoan đã. Đợi đội của Ngô đội xong việc rồi hỏi ý ông ấy xem. Mê mơ, cái túi này có tác dụng che giấu khí tức quái dị. Chỉ là một đạo cụ cấp thấp thôi, không thần bí như cậu nghĩ đâu. Đội trưởng Sở, anh thấy tôi là người như thế sao? Thấy đồ tốt là muốn giành ngay à? Anh có dám tự hỏi bản thân không? Mọi người quay lại lớp 3 năm 4, vừa mới tìm được chỗ ổn định thì giờ lại phải rời đi. Sự quái dị vốn dĩ không thể dự đoán, cũng chẳng thể đoán biết trước. Chúng ta hiểu biết về quái dị vẫn còn quá ít. Trước đây chúng ta cứ nghĩ quái dị không thể xuất hiện ban ngày, nhưng bây giờ thì khác. Từ loài nhân diện hạt trước đó, rồi đến loài sát thịt sau này, và cả chuyện hôm nay nữa. Thực ra các cậu nên sớm nhận ra rồi mới đúng. Quái dị cũng đang dần mạnh lên, mà tốc độ tiến hóa của chúng còn vượt xa cả các siêu phàm trong hệ trật tự. Có lẽ trong tương lai, chúng ta sẽ ngày càng khó sống sót. Thứ tự siêu thường là cách duy nhất để đối phó với chúng. Chỉ có đủ nhiều thứ tự siêu thường mới có lẽ nhân loại mới còn một tia hy vọng. Các cậu luôn nói tôi do dự, quá tốt bụng, luôn muốn cứu mọi người, muốn cứu tất cả. Nhưng chúng ta cũng từng là người bình thường. Những người bình thường mà hôm nay chúng ta bỏ qua, ngày mai có thể sẽ thức tỉnh, trở thành thứ tự siêu thường. Nhân loại sẽ có thêm một hy vọng. Chúng ta không thể để thêm ai phải chi ết nữa. Hạ Phàm, tại sao những dị thường này giờ hoàn toàn không kiêng kỵ gì cả? Chẳng lẽ chúng ta thật sự hết hy vọng rồi? Một là dị thường đang ngày càng mạnh. Điều này các cậu chắc cũng cảm nhận được. Hai là các cậu đã ở đây được một ngày. Các cậu có thể ánh sáng mặt trời không? Ba là trước kia dị thường chỉ yên tĩnh vào ban ngày, nhưng ban đêm lại hoạt động mạnh. Rất có thể là vì mối liên quan với Nguyệt Mứu. Ban ngày không thấy Nguyệt Mứu, không phải vì Nguyệt Mứu biến mất, mà vì năng lượng Nguyệt Mứu giờ ngày càng mạnh.
đã bắt đầu ảnh hưởng đến môi trường ban ngày, nên dị thường có thể xuất hiện ban ngày ngày càng nhiều. Chúng ta nên cảm thấy may mắn nếu dị thường ngay từ đầu đã xuất hiện ban ngày. Chúng ta có lẽ không thể đứng ở đây. Trước đây dị thường không xuất hiện ban ngày. Có thể là trời còn dành cho chúng ta một tia sinh cơ. Còn điểm thứ tư, các cậu nghe qua sự hợp nhất ý kiến chưa? Gây ra ngày tận thế theo lý thuyết, có khả năng sự hợp nhất ý kiến ngày càng sâu, ảnh hưởng đến thế giới của chúng ta ngày càng lớn. Dị thường cũng thích nghi với ban ngày, nên mới dám xuất hiện vào ban ngày. Bầu không khí hiện trường trở nên nặng nề. Thôi, thế giới vốn đã như ngày tận thế, các cậu vẫn cứ đăm chiêu. Còn sống được một ngày thì cứ sống. Còn tương lai sao? Tương lai tính sau, chương đối. Sống hay chi ết không phải do chúng ta quyết định. Trước kia Ngô Kiến Sơn nói ở đây chắc chắn an toàn. Nhưng giờ đã bắt đầu có người chi ết. Chúng ta có nên rời đi không? Trương Triệt không trả lời ngay, mà chỉ liếc nhìn bảng đen. 4 chữ lớn mà người khác không nhìn thấy. Ngô Kiến Sơn nói đúng. Trước khi chúng ta đến đây, nơi này thật sự an toàn. Sự xuất hiện của chúng ta đã phá vỡ sự yên bình ở đây. Cả trường, tính cả chúng ta, khoảng 140 đến 150 người. Số người càng đông, sức hút đối với dị thường càng mạnh. Thần chi ết vẫn có thể bảo hộ, nhưng bây giờ hơn 100 người, sức hút đối với dị thường đã trở nên chi ết người. Rất nhiều người như vậy đã đủ để những dị thường chống lại. Nỗi sợ thần chi ết. Chuyện sáng nay đã đủ chứng tỏ những dị thường bắt đầu nhúc nhích. Hơn nữa trong cảm nhận của tôi, những dị thường này thật sự đang nhúc nhích. Một lát nữa sẽ đi tìm Vu Kiến Sơn, nhất định phải lấy được huyết quả thần chi ết. Nếu có lợi ích 50%, vốn sẽ trở nên táo bạo. Nếu có lợi ích 300% vốn, sẽ dẫn đạp mọi thứ. Các cậu có thể hiểu như vậy. Sở Triệt nói không sai. Vậy các cậu có muốn gia nhập hội thần chi ết không? Lão, đất của ngươi xảy ra chuyện lớn như vậy. Ngươi giờ mới ra mặt. Nếu còn không ra, ta sẽ đi tìm ngươi. Đội trừ bắt được một con mắt. Xem thử đây là gì. Cái này từ đâu ra? Sở Triệt lại, kể lại chuyện xảy ra sáng nay một lần nữa. Ngoài thần chi ết, khu Trưng Vượng còn có 2 con. Một con các cậu đã thấy, là 8 con người mặt. Còn một con gọi là huyết khô thâm tuyền. Con mắt này chính là mắt con của huyết khô thâm tuyền. Mỗi con mắt con đều có tác dụng. Huyết khô thâm tuyền có thể nhìn thấy mọi thứ qua mắt con. Các cậu có thể hiểu mắt tím như camera giám sát. Còn con mắt này, chắc là con đã lấy từ người Tiểu Tiểu ra khỏi cơ thể cậu ấy. Mỗi dị thường ở khu Trưng Vượng không phải dễ đối phó. Vậy nên hiện giờ, các cậu chỉ an toàn khi ở lại trường. Nhưng các cậu cũng không cần quá lo. Ta sẽ cầu nguyện với thần chi ết. Tin rằng thần chi ết sẽ nhanh chóng xóa bỏ tận gốc những ác độc này. Hoàn toàn sạch sẽ. Nguyện thần chi ết bảo hộ. Lab 352 là nơi ở của những người sống sót từ đội xe. Tiểu Tiểu, cảm giác thế nào? Không sao đâu cô bé. Xin lỗi đã làm phiền các cậu. Cô ấy chắc cũng không muốn cậu như thế này. Cậu hãy sống tốt. Mọi chuyện sẽ qua thôi. Cảm ơn cô bé. Bây giờ chắc là giờ ăn sáng rồi nhỉ. Đợi tôi chút, tôi sẽ mang cơm cho cô. Cô đừng động vào trước. Được rồi cô bé. Cậu đi đi, cảm ơn cậu nhiều. Ông Hạ đã xong chưa? Việc khác để sau đi. Ông Hạ rất bận. Có việc kinh doanh lớn phải làm. Đúng rồi đội trưởng. Chú Anh bảo, ý chú là hôm nay có người muốn gia nhập hội thần chi ết. Đúng vậy, Sở Triệt, ta có người thấy cuộc sống ở đây không cần di chuyển. Bắt đầu nảy sinh ý định. Chú Anh bảo, những người này trước hết hãy giữ họ ổn định. Nói với họ xem vài ngày rồi quyết định. Biết rồi. Sở Triệt, chúng ta khi nào đi đây? Chú Anh bảo, mọi người đều muốn ở lại. Cậu đi trước, tôi cảm thấy nơi này hơi kỳ lạ. Cảm giác bất cứ lúc nào cũng có chuyện không hay xảy ra. Chú Anh bảo, mấy ngày này cố gắng chuẩn bị vật tư và tìm hiểu xem xung quanh có trạm xăng nào không. Dự trữ nhiên liệu của chúng ta không còn nhiều, nhớ đừng gây hoảng loạn cho người xung quanh. Bây giờ chưa phải lúc để nổi giận. Sao món bít tết của bếp trưởng 5 sao lại không hợp khẩu vị của anh? Cậu tin tôi là vì chuyện này à? Được rồi, coi như vì tình anh em. Cậu rất muốn người của chúng tôi gia nhập hội thần chi ết. Cậu vẫn còn biết chúng ta là anh em. Vậy mà cậu nhiều lần ngắt lời tôi. Ý gì đây? Ý cậu là gì? Ngay từ lần gặp đầu tiên, ta muốn chúng tôi gia nhập hội.
Người bình thường cũng biết có vấn đề. Chúng ta là anh em, nhưng chuyến xe đó không phải là cậu ta tinh quái đến vậy. Cậu nói vậy làm sao cậu ta không nghi ngờ quan hệ của tôi và cậu ta chưa chắc kém hơn cậu. Vậy sao cậu ta không đồng ý luôn? Tôi cũng không muốn tỏ vẻ tinh danh với cậu nữa. Tôi không biết tại sao cậu muốn họ gia nhập hội thần chi S. Nhìn vào tình anh em của chúng ta, việc này tôi sẽ giúp cậu giải quyết, không chỉ riêng tôi, ngay cả những đồng đội của tôi, cả những người sống sót. Tôi sẽ để họ tất cả gia nhập hội thần chi S, được không? Nhưng cậu nhớ việc đã hứa với tôi lúc trước. Cho tôi một chiếc phó chủ giám để thử chơi. Cậu muốn gì? Mứu thần chi S hay nước mắt? Cho tôi một lọ có được không? 100 giọt, việc này tôi sẽ giúp cậu ổn thỏa. Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Chuỗi sinh tồn trên xà lộ, giáo hội vì tiếp nhận rất nhiều người sống sót nên đã thu hút những quỷ dị khác. Hạ phàm sau khi nếm được lợi ích từ huyệt tử thần, liền tiếp tục moi thêm lợi. Cậu tưởng huyết lệ tử thần là cái gì? Muốn bao nhiêu là có bấy nhiêu sao? Chẳng lẽ chúng ta không phải anh em à? Hồi đi học cậu đâu có keo kiệt thế này. Thôi đủ rồi, là anh em thì cũng không thể chỉ nhắm vào tôi mà moi chứ. 100 giọt huyết lệ tử thần. Cậu tưởng tôi có nhiều lắm à? Cậu ra ngoài đi, tôi không cần cậu nữa đừng. Chúng ta bàn bạc đàng hoàng lại đi, và lại số huyết lệ tử thần này cũng đâu phải chỉ cho riêng tôi. Những người khác cũng phải chia một ít. Ví dụ như Tôn Thiến Thiến đó, còn cả Thiết Sư Đinh Đông. Bọn họ cũng phải có, nếu không thì chúng tôi đang làm siêu phàm hệ liệt yên ổn. Dựa vào đâu phải gia nhập giáo hội tử thần của cậu để cậu quản thúc chứ? Cuối cùng Hạ Phàm đã lấy từ Vu Kiến Sơn 10 trái huyết lệ tử thần. Sau đó Hạ Phàm giúp hắn xử lý xong tất cả mọi người, khiến họ gia nhập giáo hội tử thần. Giữa hai ta còn phân biệt gì nữa? Cậu cứ yên tâm đi, tôi bảo đảm hoàn thành nhiệm vụ. Không ngờ tên Hạ Phàm này lại trơ trẽn đến vậy. Biết thế ngay từ lần đầu gặp hắn thì đã để tử thần một liềm chém chi S cho rồi. Ông chủ Tiêu thấy anh cười tươi thế, chắc kiếm được kha khá rồi nhỉ. Đội xe anh sao lại ở đây? Không có gì, chỉ là muốn qua xem thử. Ông chủ Hạ có cần gì không? Có thể để tôi cũng hút chút canh không? Có một vụ làm ăn anh có làm không? Làm ăn gì là thế này? Hạ Phàm kể lại một lượt giao dịch với Vu Kiến Sơn. Sở Triệt cho tôi 4 chai chưa? Pha loãng huyết lệ tử thần. Chúng ta phân công hợp tác để xử lý những người sống sót, khiến họ tạm thời đừng dễ dàng gia nhập giáo hội. Tôi xử lý Vu Kiến Sơn, thế nào không phải chứ? Vu Kiến Sơn chỉ cho anh có 4 chai thôi sao? Sở Triệt chúng ta cùng một đội xe mà. Anh còn không tin tôi sao? Anh tưởng Vu Kiến Sơn dễ đối phó lắm mà. 4 chai này cũng là nể mặt mối quan hệ giữa tôi và hắn mới cho. Thật sự chỉ có 4 chai. Tôi lấy danh nghĩa thiết sư ra đảm bảo, không cần lấy uy tín của tôi ra thề. Sở Triệt cuối cùng vẫn tin Hạ Phàm. Sở Triệt thứ này đúng là đồ tốt. Anh phải cẩn thận dùng từng chút. Cái này tôi biết, không cần anh nhắc. Hai người lại nói thêm vài câu, bổ sung hoàn thiện kế hoạch đơn giản này, cố gắng moi thêm được chút lợi từ Vu Kiến Sơn. Tiểu Phàm đợi đã. Sở Triệt anh còn việc à? Thật sự là có chút việc. Anh biết năng lực đánh dấu của lãnh lộ nhân hệ liệt cấp 2 chứ? Trước đó anh đã nói với tôi rồi, tôi vẫn còn nhớ rất rõ. Đúng vậy, tôi đã nhìn thấy dấu hiệu mà những lãnh lộ nhân khác để lại. Chỉ có tôi là nhìn thấy được. Ý anh là chỉ có trên bảng đen lớp 53 mới có. Chuyện này không thể nào đâu. Chẳng lẽ lãnh lộ nhân để lại tin tức này có thể dự đoán được chúng ta sẽ ở lớp 53 sao? Hay là lãnh lộ nhân các anh còn có năng lực tiên tri? Bảng đen của mỗi phòng học đều có cả. Anh nói xem căn nhà cũ có phải là giả không? Có phải anh vừa mới nghĩ đến vấn đề này không? Hạ Phàm lại cảm thấy một cơn choáng váng dữ dội, tự mình lật đổ suy đoán trước đó. Không đúng, Vu Kiến Sơn vẫn là Vu Kiến Sơn, người vẫn là người đó mà thôi. Sở Triệt đừng nghĩ nhiều nữa. Xe tới chân núi ắt có đường. Khi thúc anh bảo dẫn người tới lớp học, ông ấy không nói một lời nào, chỉ bảo người hạ thi thể của Tiểu Siêu xuống. Tiểu Siêu đã không còn hơi thở. Cho dù có cho uống thêm bao nhiêu huyết lệ tử thần pha loãng, cũng không thể cứu sống cậu ta được nữa. Sau khi có được huyết lệ tử thần, Hạ Phàm lập tức tiêu hao 5.000 điểm sát lục. Để nâng cấp huyết lệ tử thần, trên sân trường của ngôi trường này vẫn còn đỗ mấy chiếc xe. Những chiếc xe này là tử thần chọn chúng làm công cụ bắt giữ khi ra ngoài thu thập vật tư. Hạ Phàm chỉ huy tháo linh kiện của những chiếc xe này ra để cho ăn. Tiểu Phàm anh làm vậy cũng quá không kiêng dè rồi. Bên ngoài trường xe nhiều như thế, anh của tôi giờ bên ngoài là tình hình thế nào? Anh đâu phải là không biết, tôi ra ngoài chẳng phải là tự tìm đường chi hết sao? Sáng mai, tôi dự định ra ngoài thu thập một ít nhiên liệu và vật tư. Anh có đi không? Sao chuẩn bị rời đi rồi à? Giáo chủ đại nhân, cái tên Hạ Phàm đó, dựa vào mối quan hệ với ngài, đã tháo nát một chiếc xe công cụ của chúng ta. Hắn làm vậy thật sự là quá đáng.
Nếu hắn muốn cải tạo xe của mình, chỉ cần nói với chúng tôi một tiếng là được. Chúng tôi hoàn toàn có thể cử nhân lực chuyên nghiệp đến giúp hắn một tay, nhưng hắn làm kiểu này. Hắn muốn tháo thì cứ để hắn tháo vậy. Chỉ cần đừng làm quá đáng là được. Tạm thời các ngươi đừng xảy ra xung đột với bọn họ. Đúng rồi, còn một chuyện nữa. Giáo chủ đại nhân, bọn họ dự định ngày mai ra ngoài thu thập vật tư. Có lẽ là muốn rời đi. Ngài thấy việc rời đi. Giờ sự việc đã phát triển thành thế này. Toàn bộ chuyện kỳ lạ đều bị thu hút tới đây. Đừng nói là bọn họ, cho dù là tôi sợ phiền phức cũng không rời đi được. Bọn họ muốn đi thu thập vật tư. Vừa hay mượn tay bọn họ, xem thử bên ngoài rốt cuộc là tình hình thế nào. Không cần quản bọn họ, cứ để bọn họ đi. Chúng ta còn bao nhiêu vật tư? Còn đủ dùng 1 tháng. 1 tháng à? Đủ rồi, chỉ cần chờ anh xuống trước đi. Đêm tối buông xuống, chỉ duy nhất bắt đầu trở nên hữu hiệu. Hạ tiên sinh, chú anh bảo đã nói rồi, bộ đàm phải trả lại xin ngài. Sau khi ăn tối xong, Hạ Phàm lại lên sân thượng định tu luyện. Không ngờ hôm nay trên sân thượng lại có thêm một người, lấy ra huyết lệ tử thần đã được tình luyện, uống một hơi vào bụng, bắt đầu tu luyện pháp hô hấp huyết dịch. Vài tiếng đồng hồ sau, Hạ Phàm có thể cảm nhận rõ ràng thực lực của mình lại một lần nữa được nâng cao. Mấy ngày nay ban đêm anh đi làm gì vậy? Mê mơ. Thôi bỏ đi ngủ sớm đi. Ngày mai còn có việc nữa. Sáng hôm sau, vậy mà chỉ có 5 người chịu đi theo đội xe ra ngoài thu thập vật tư. Ngày tháng thoải mái quen rồi. Có vài người liền quên mất nguy hiểm bên ngoài. Không sao, không muốn đi thì thôi vậy. Mỗi người đều có con đường của riêng mình. Hơn nữa bây giờ ở trong trường có ăn có uống. Ai rảnh mà chạy ra ngoài tìm đường chết. Mọi người lần thu thập vật tư này cực kỳ hung hiểm. Chắc hẳn mọi người cũng đều biết hiện tại bên ngoài là tình hình thế nào, dù là ban ngày. Nhưng mọi người tuyệt đối không được chủ quan. Theo tin tức do bạn bè của giáo hội cung cấp, khu vực xung quanh trường tiểu học số 2 đã không còn bao nhiêu vật tư. Vì vậy lần này chúng ta sẽ đi xa hơn một chút. Mục tiêu chính lần này là thu thập nhiên liệu. Nếu tình hình cho phép, hãy cố gắng thu thập thêm các vật tư hữu dụng khác. Và xin mọi người tuyệt đối đừng tụt đội. Được rồi, xuất phát. Chúc mọi người nhiệm vụ lần này thuận lợi. Theo kế hoạch ngày hôm qua, hôm nay đến lượt luân phiên làm xe dẫn đầu. Hạ Phàm, tình hình thế nào rồi? Tình hình không mấy khả quan, nhưng cũng không phải là hoàn toàn không có cách. Vậy được giao cho cậu đó. Nửa tiếng sau, Thiết Sư và mọi người luân phiên, sau đó là Thiến Thiến. Không vấn đề gì à? Đúng rồi, đội trưởng Hạ Phàm. Sao tôi cảm thấy hai người mấy hôm nay kỳ kỳ thế? Hạ Phàm, đặc biệt là anh. Tôi cảnh cáo anh đó, ông ấy là cậu họ của tôi, anh đừng có gây chuyện. Nếu không tôi sẽ không tha cho anh đâu. Này Hạ Phàm, anh có nghe không, tôi không nói đùa đâu. Không phải Tôn Thiến Thiến. Cô thấy tôi giống loại người đó sao? Ông ấy là cậu họ của cô, đồng thời cũng là anh em của tôi. Chẳng lẽ tôi là loại người không quan tâm hậu quả, sáng nắng chiều mưa tiểu nhân sao? Cô coi tôi là loại người gì vậy? Hơn nữa tính thế nào tôi cũng là chú của cô. Đây là thái độ nói chuyện với chú à? Không phải vậy thì tốt. Chuỗi sinh tồn trên xà lộ. Hạ Phàm sau khi moi được 10 trái huyết lệ tử thần từ Vu Kiến Sơn, lại cùng Sở Triệt lên kế hoạch tiếp tục moi thêm lời. Ngày hôm sau dự định đi thu thập xăng nhiên liệu. Nửa tiếng sau, đến lượt Tôn Thiến Thiến dẫn đầu. Thiến Thiến phía trước rẽ trái, tới ngã rẽ thứ 2 thì rẽ phải đi thẳng, là có thể thấy trạm xăng đó. Đã nhận 10 mấy phút sau, đoàn xe dừng lại trước một trạm xăng. Mọi người làm nhanh lên một chút. Xe của Hạ Phàm chỉ đổ một lúc là đầy bình. Bọn họ lát nữa quay về trường, nhất định phải tháo vài thùng xăng mang về lắp lên. Mỗi người đều có phân công rõ ràng. Có người chuyên phụ trách đổ xăng, có người thì phụ trách chuyển các thùng xăng đã đầy lên xe. Đội trưởng căng thẳng liên tục nhìn về phía tây. Cẩn thận! Đinh Đông, Thiết Sư, Tôn Thiến Thiến và Hạ Phàm 4 người mỗi người đứng một hướng để cảnh giới. Được rồi, nhanh rút đi. Đội trưởng, tôi nghe từ từ nói đi. Con đường này sẽ phải có một siêu thị lớn. Họ vẫn chưa thu thập vật tư ở nơi này. Chúng ta có nên đi không? Nhanh nhất có thể quay về trường. Đã nhận, Mạn Mạn là ai vậy? Mạn Mạn là giáo chúng của giáo hội. Không ngờ nhỉ, anh cũng học cách hỏi dò rồi à? Đương nhiên rồi, anh tưởng tôi cũng như anh mỗi ngày chẳng làm gì à? Cô bé như cậu biết gì mà nói. Tôi mỗi ngày rất bận đó nha. Chẳng làm gì, chỉ có Thiết Sư thôi. Tôi cũng rất bận đó nha. Không phải các cậu lịch sự sao? Cao lão đại lần này thu được không ít xăng đâu. Đúng, chú là lão đại công bằng nhất. Chỉ cần là việc anh ta đã hứa, cuối cùng sẽ luôn thực hiện. Tạ Nam lần này định đổi gì?
Tôi định đổi chút xô đến cô đến La. Đồ này không rẻ đâu. Cậu muốn đổi cái này à? Ừ, em gái tôi thích ăn. Tôi định đổi rồi cắt lại. Sau này thứ này sẽ càng ngày càng hiếm. Em gái cậu vẫn chưa tìm được. Chưa, cậu cũng đừng quá lo. Biết đâu ngày mai sẽ tìm được. Em gái cậu cũng có thể đấy. Tạ Nam, cậu xem này. Đằng kia có phải có người nằm sấp trên tuyết không? Họ tới đông lắm. Mọi người hãy cố gắng sống sót. Đây là kẻ bò. Người trong giáo hội tử thần từng nói, những người này trước đây đều là cư dân của kinh thành. Đều là cư dân hết. Vậy chẳng phải có hàng trăm nghìn dị sao? Hạ phàm và mọi người. Làm ơn nhất định phải sống sót. Đồ chó chết này. Tiểu Ngư, nhanh vượt qua nó. Hiểu chưa, Tiểu Ngư? Xe chạy ổn định rồi. Diễn viên bà. Mẹ mày, cô gái này tuổi còn nhỏ mà giấu kỹ quá. Quá xảo quyệt, cái đèn tường già này giấu kỹ thật. Thiết sư, tôi sắp tụt lại. Lúc này trường cũng bị kích động. Sao chỉ có vài người gia nhập giáo hội? Chẳng lẽ tôi bị lừa rồi? Không thể nào. Hiện tại thân phận của tôi lẽ ra là người thân cận nhất với hắn. Hắn lẽ ra không nên lừa tôi mới đúng. Chẳng lẽ hắn phát hiện rồi? Không thể, toàn bộ đều là hàng thứ tự 1 và thứ tự 2. Không lý nào lại phát hiện được. Mặt Vũ Kiến Sơn vẫn bình thường, im bất động, mứ vực thẳm đỏ rực. Hợp thành một cây cầu kính, hai người trao đổi nhanh chóng. Không chỉ có huyết thống vực thẳm và 8 người mặt người, trong góc tối còn có một bóng trắng như tuyết. Không ngờ hắn cũng đến. Lần này thật sự rắc rối khá lớn. Nhanh thôi, nhanh thôi. Khi tao sống tới cấp 4, tất cả bọn quỷ kia đều phải chết. Nhanh thôi, nhanh thôi. Đây là huyết thống vực thẳm. Nếu gắn mắt này vào mắt trái của tôi, thay cho mắt hỏng thì có khả thi không? Chết tiệt, lúc này tôi đang nghĩ gì vậy? Đến rồi, đến rồi. Giờ không phải ở trong trường. Hắc Kiếm Sơn lông tạp không quản được chúng ta. Huyết thống vực thẳm. Lần này tất cả mắt thuộc về cậu. Tất cả đầu thuộc về tôi. Đặt vào cơ thể. Tất cả gửi cho hứa cậu làm gì thì làm. Sao có thể thấy được Hạ Phàm? Cậu chắc chắn là cố ý mà. Đây là... Người hoàn toàn sụp đổ. Cầu xin cậu cũng thu hoạch. Ban cho tôi sự cứu rỗi. Đổi mạng để làm vua. Thần thần báo nghĩa. Viết quá đáng với cậu. Hắc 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 Kiếm Sơn. Các ngươi tử thần kêu nhiều người sống. Cậu muốn dùng hết sao kịp. Thì chia cho chúng tôi 100 cái. Chúng tôi đi ngay. Nếu không, hi hi. 100 cái thì 100 cái. Hi hi, bà ơi, tôi muốn ăn nó. Đưa cháu kỳ quặc này cho bà ăn, cho bà ăn. Bà, hắn coi thường tôi. Chị, hắn coi thường chị, ha ha ha. Tiền lão đầu, vết thương hôm đó của ông đã lành rồi. Hắc Kiếm Sơn lần này chúng tôi nhiều quỷ như vậy. Cậu còn tưởng chúng tôi sợ cậu sao? Kể cả Tuyết Nữ và các huynh đệ khác cũng đến. Chúng tôi chỉ muốn thử xem khả năng tinh nhuệ của cậu. Hi hi, nếu cơ hội hiếm. Ghi lại cảnh chiến đấu của tử thần. Về sau nghiên cứu kỹ càng. Biết đâu thật sự có thể mô phỏng tử thần. CGC sinh tồn đường trường. Đoàn xe thu thập sang ngoài trường. Gặp xăm bí khắp nơi. Hạ Phàm gửi cảnh chiến đấu của tử thần đi. Về sau nghiên cứu mô phỏng tử thần. Đội trưởng, cậu nghĩ lần này ai sẽ thắng? Chẳng biết. Nhưng lần tấn công này chỉ là thử thăm dò thôi. Dù là Hắc Kiếm Sơn hay quái dị,
có lẽ đều sẽ kiểm soát phạm 6 trận chiến lần này. Nhưng sau lần này, chắc chắn trận đại chiến cũng sẽ đến. Chúng ta phải chuẩn bị sẵn sàng. Huyết thống vực thẳm có vẻ có khả năng kiểm soát tâm trí tương tự. Kiểm soát trường học với số lượng lớn zombie. Vũ khí là kiếm xung phong. Hắc Kiếm Sơn cả quá trình không ra tay, chỉ đứng sau tử thần niệm chú thần kinh của tử thần. Anh. An. Huyết thống vực thẳm. Nhìn tôi xem, mắt tôi thế nào? Những chút lòng tốt còn sót lại trong mọi người ở đây lập tức được khuếch đại lên gấp trăm gấp nghìn lần. Những điều xấu mà Hạ Phàm từng làm, giờ nghĩ lại là vô tận tội lỗi. Nếu được cho tôi cơ hội lần nữa, tôi nhất định sẽ quay lại cứu hắn. Tại sao tôi lại xấu xa như vậy? Còn trước đó ở trường Thọ Thôn, tôi dùng bà lão chắn đòn. Tôi thật không phải người, thật không ra gì. Đội trưởng, chú đội, tôi có lỗi với cậu. Trước đó Hắc Kiếm Sơn gửi video mưu lệ cho tôi đã lừa cậu. Tôi chỉ nói với cậu là chỉ có 4 trai, tôi thật không ra gì. Còn có Thiết Sư, tôi luôn nói cậu ngốc. Cậu rõ ràng não không tốt. Tôi còn bắt nạt cậu. Tôi chỉ giúp vào người cậu. Tôi là kẻ tôi hỗn tạp, tôi đáng chết. Không sao đâu, Hạ Phàm, tôi cũng có lỗi với cậu. Tối nào tôi cũng dùng radio nghe trộm bí mật nhỏ của cậu. Tôi thật không phải người. Đinh Đông, tôi biết cậu không đẹp, nhưng tôi chưa bao giờ coi thường cậu. Thiến, cậu cũng từng nói sau lưng tôi rằng cậu không ra dáng con gái. Chắc chắn sẽ không ai muốn, tôi thật không nên. Tôi hỗn tạp, còn những chuyện với cậu và Hạ Phàm là tôi chuyển ra trong đoàn xe. Tôi thật là kẻ lắm mồm, tôi không nên. Còn có cậu, Thiết Sư, tôi không nên nói cậu có cái đầu chó. Tôi có lỗi với cậu, cũng có lỗi với chó. So với Hạ Phàm, được sự thay đổi cảm xúc cực lớn của hai người, những người khác thì gần như không có thay đổi cảm xúc. He, đội trưởng. Không sao, tôi vốn dĩ cũng không thông minh, các cậu đừng khóc nữa. Tôi không sao đâu. Chờ lát nữa Hạ Phàm. Khi hai người nhận ra sau cảm giác tội lỗi, khi tỉnh lại, chiến trường đã bước vào giai đoạn căng thẳng cao độ. Vu Kiến Sơn chủ phòng. Dưới gốc cây là hình bóng màu trắng. Nhìn sâu một cái vào tử thần đang đứng trên sân, quay người rời đi. Hóa ra hình bóng trắng đó mới là thủ lĩnh của những zombie màu trắng này. Chết tiệt, tốc độ tay của thằng nhóc này nhanh quá. Ra khỏi đội, cậu nói họ có quay lại không? Sẽ có, cuối cùng chắc chắn sẽ có một kết quả. Hừ, hai người các cậu đã xong trò giả vờ chưa? Hai người không lẽ nghĩ rằng những lời trước đây chúng tôi không nghe thấy sao? Tôi nói, trước đó trong đoàn xe truyền ra ồn ào. Ồn ào lắm, con tưởng là Hạ Phàm thằng khốn đó nói lung tung. Đội trưởng, không ngờ nha, cậu thích nghe chuyện phiếm thì thôi đi. Còn miệng lại to nữa chứ. Còn có cậu, Hạ Phàm, cậu đừng tự nghĩ quá đáng. Nói lại một lần nữa, là tôi chơi cậu thôi. Không có đàn ông, tôi vẫn sống tự do phóng khoáng trong tận thế. Cậu tưởng mình quan trọng với tôi lắm à? Vớ vẩn, tôi mới là kẻ tồi tệ. Cậu muốn làm thằng đàn ông tồi tệ chút à? Anh. Thiết Sư giúp đỡ. Các cậu, đừng đánh nhau nữa. Thiết Sư, cậu có phải đồ ngốc không? Họ mắng cậu, cậu còn giúp họ. He, tôi thấy họ nói không sai. Nói thật cũng không sai. Cậu càng ngày càng ngốc thật. Qua trận chiến này, Hắc Kiếm Sơn và Tử Thần để lại ấn tượng sâu sắc với tất cả người sống sót. Để lại ấn tượng vô cùng sâu sắc. Trận chiến trước, Hạ Phàm nhận một lần 37.000 điểm giá trị sát hại. Tiêu 10.000 điểm sát hại. Trực tiếp tinh chế thần cấp 2 trai mưu lệ tử thần. Những đêm vừa rồi lên mái trường học, khi luyện tập, luôn uống trước một chai. Cơ thể đối với mưu tử thần đã được tinh chế nâng cấp,
kháng thuốc cũng ngày càng mạnh. Cùng với sức mạnh tăng lên, Hạ Phàm cảm nhận thị lực mắt trái ngày càng kém. Có thể khi nâng lên mức luyện tập 2, chính là khi mắt trái hoàn toàn mù lòa. Vào đi. Cậu đến làm gì? Lão lâu không gặp. Xem gần đây cậu làm gì? Tiểu Phàm, lần trước, cậu lấy 10 chai mứu lệ tử thần từ tay tôi. Cậu hứa với tôi cái gì? Cái này là gì? Đừng nói anh em tôi không có nghĩa. Đây là đơn xin gia nhập hội tử thần. Trong đội chúng ta đã có một nửa số người sống sót muốn gia nhập hội tử thần của các cậu. Thế nào, anh em không phải là lấy đồ của cậu không công đâu. Vu Kiến Sơn, anh em tôi còn xem như có tình có nghĩa. Cậu muốn gì cứ nói, tôi có thể lo cho cậu. Nếu đã vậy, vậy tôi nói thẳng luôn. Lần trước cậu GS con quái vật huyết thống vực sâu đó, có phải là đã đến lúc trả lại cho tôi rồi? Nếu không phải tôi, cậu có thể lấy được món này sao? Cậu có thể GS được huyết thống vực sâu trước mặt nhiều người như vậy. Nói sao thì cái món đó cũng là của tôi mà. Tiểu Phàm, tôi chưa từng thấy cậu là người vô liêm sỉ như vậy. Nếu không phải cậu, tôi đâu cần phải chuyển đến đây ở. Nếu không phải cậu, tử thần đã chẳng thể giao chiến với huyết thống vực sâu. Nếu không phải cậu. Vu Kiến Sơn, cậu nói vậy, tôi hỏi cậu một câu. Cậu muốn không, tất cả mọi người gia nhập hội tử thần không? Cậu muốn họ gia nhập hội tử thần, cậu phải trả giá chứ. Cậu muốn con mắt đó à? Tùy cậu, xem cậu có gì để đổi. Lại còn Vu Kiến Sơn, cậu nói cậu muốn gì? Chỉ cần tôi có thể lấy được, tôi sẽ đưa cho cậu. Tôi muốn tất cả thông tin của đội viên của cậu. Và cậu phải làm cho tất cả bọn họ gia nhập hội tử thần. Được, Vu Kiến Sơn, quan hệ của chúng ta còn thân hơn cả anh em ruột. Cậu muốn biết thông tin của họ cứ nói. Tôi sẽ nói cho cậu, công việc là lãnh đạo trong dãy số. Dãy số này với quái dị cực kỳ nhạy cảm. Tôn Tiểu Tiểu, cháu gái của cậu, cái này cậu chắc là biết rồi chứ. Trong ánh mắt ngỡ ngàng của Vu Kiến Sơn, Tiểu Phàm bắt đầu lật tẩy các đồng đội của mình. Tất nhiên cũng không phải tất cả đều là sự thật. Lời nói dối quan trọng nhất chính là 9 phần thật 1 phần giả. Được rồi, Vu Kiến Sơn, tôi đã nói rồi. Thế nào? Giờ cậu phải đưa mắt cho tôi rồi chứ. Dù sao nó chỉ là vật liệu kỳ dị thôi mà. Coi như cho cậu mượn vài ngày đi. Đợi khi tất cả bọn họ chi hết, thì món này sẽ là của tôi. Dãy sinh tồn đường cao tốc, tử thần đã đánh bại huyết thống vực sâu. Trường học lại trở về yên tĩnh. Tiểu Phàm dùng thông tin của đội đổi lấy mắt và vật liệu kỳ dị. Hồi nhỏ, bác họ thường xuyên đến nhà tôi chơi. Ngoài ba tôi ra, bác họ là người đối xử tốt với tôi nhất. Ngày xưa mỗi lần bác họ đến nhà, bác đều mang đồ chơi cho tôi. Sau này ba mẹ tôi có một thời gian rất bận, tôi gần như là được bác họ nuôi dưỡng. Thậm chí, khi tôi đi học phụ huynh, cũng là bác họ đi thay tôi. Đinh Đông chị không biết đâu. Lúc đó giáo viên chủ nhiệm của chúng tôi còn tưởng bác họ tôi mới là phụ huynh của tôi. Có lần tan học ba tôi về đón tôi. Thế mà giáo viên không cho tôi ra. Chị không biết đâu. Bác họ bây giờ chính là người quan trọng nhất với tôi. À đúng rồi, Đinh Đông chị và bác họ tôi quen nhau thế nào? Chú Kiến Sơn trước đây là hàng xóm nhà tôi. Hồi nhỏ nhà tôi nghèo. Mẹ tôi sáng sớm phải ra ngoài làm. Nhà thường chỉ có một mình tôi. Ở điểm này tôi thật sự rất giống chị. Đinh Đông nếu tính như vậy, chúng ta cũng coi như là họ hàng rồi nhỉ? Đúng vậy, chú Ngô bây giờ là người quan trọng nhất với tôi. Tôi cũng nghĩ vậy. Chỉ cần có ai dám làm tổn thương bác họ tôi tuyệt đối sẽ không tha cho hắn. Mà giờ tình hình ở đây loạn như vậy, tôi quyết định ở lại giúp bác họ tôi. Đinh Đông còn chị thì sao? Đội chế ngốc, cậu. Trước kia không phải cậu nói, đội trưởng chỉ cho cậu 4 bình thôi mà. Cậu định đi gặp Vu Kiến Sơn à? Trúc Trạch không trả lời Tiểu Phàm, lập tức đẩy cửa lớp 451. Khi Sở Triệt bước ra khỏi lớp học, thở ra một hơi dài, dường như muốn thở hết buồn bực trong lòng ra. Thở một hơi dài. Sở Triệt, cậu đến rồi. Sở Triệt, cậu đến rồi. Chú Anh bảo, cậu nằm xuống đi. Không cần đứng dậy, đây là mứu lệ mà tôi lấy từ nhà đối diện. Là loại chưa pha loãng, có thể sẽ tốt hơn cho căn bệnh của cậu. Cậu có phải đã hứa với Vu Kiến Sơn gì không? Không, chú Anh bảo, chú hiểu lầm rồi. À, Sở Triệt thôi mà, cậu là siêu phàm. Chắc chắn hiểu rõ trong lòng, tôi không nói nhiều nữa, được chứ? Chú Anh bảo, chú dưỡng bệnh cho tốt. Đợi khi chú khỏe tôi sẽ đưa chú rời khỏi đây. Tiểu Vương, đi thông báo cho tất cả mọi người, họ có thể gia nhập giáo hội tử thần.
Việc này không cần bàn nhiều. Làm theo những gì tôi nói. Vâng, sửa đổi. Việc định giá cần tiêu hao 1.500 điểm sát hại. Có chắc chắn định giá không? 1.500 điểm sát hại. Hệ thống có tính nhầm không? Theo quy tắc của hệ thống, chế tạo vật liệu kỳ dị ngoài 2 km chỉ được tính là phế liệu. Hệ thống chỉ tượng trưng thu một phần điểm sát hại, nhưng không có nghĩa phí định giá rẻ. Chỉ vật liệu dưới 2 km mới xứng đáng được coi trọng, mới là vật liệu quý cần xử lý nghiêm túc. Như vậy cũng được. Đang định giá, hoàn tất. Vật này là nhãn cầu của huyết khủng vực sâu, một trong 3 dị dị lớn của khu vực thành phố. Mắt còn sót lại của huyết khủng vực sâu, nhưng vật phẩm vẫn giữ một phần sức mạnh của huyết khủng. Nếu tìm thợ chế tạo vật phẩm cao cấp, thậm chí có thể phát huy tối đa năng lực. Trong mắt này ẩn chứa sức mạnh bên trong. Khi huyết khủng vực sâu chiến đấu với tử thần, một phần năng lực còn bị kìm chế, chưa hoàn toàn được giải phóng. Ngay cả huyết thống vực sâu toàn thắng vẫn không thể đối chọi với tử thần, nhưng chắc chắn sẽ không thua dễ dàng như vậy. Khuyên rằng vật liệu kỳ dị này là vô cùng quý hiếm. Sử dụng đúng cách, thậm chí có thể chế tạo vật phẩm kỳ dị dưới 1 km, thậm chí có thể cao hơn. Tất nhiên cũng có thể gây ra tác dụng phụ nghiêm trọng. Hãy cẩn thận khi sử dụng. Đánh giá nếu ai muốn dùng vật này để thay thế cho mắt trái đã dần mất, cần phải hết sức cẩn trọng. Trong phạn xáo 1.000 người, nhưng làm sao để thay thế mắt trái bằng mắt này? Có phải sẽ phải mổ bỏ mắt trái, rồi nhét mắt huyết khủng vực sâu vào không? Hệ thống, tôi phải làm sao để thay mắt trái bằng mắt này? Cần phải thanh toán 500.000 để nâng cấp và cải tạo mắt huyết khủng. Sau khi cải tạo, huyết khủng sẽ có khả năng ký sinh tự động. 500.000 có đủ không? Lựa chọn 2. Tìm một bác sĩ phù hợp để phẫu thuật. Mổ bỏ mắt trái, sau đó cài đặt mắt huyết khủng vực sâu vào. Tất nhiên cậu còn cần phải điều chỉnh mắt của mình một chút. Có thể dùng phương pháp huyết mạch để điều chỉnh tần số cộng hưởng. Kích thích siêu phàm. Nếu cần tài liệu giải thích phương án 2, hãy thanh toán 1.000 điểm thu nhập. Nhanh chóng, Tiểu Phàm đã có tài liệu, đưa ra tất cả chi tiết phương án 2, hướng dẫn. Một lần tình cờ khi nghe Lệ Na trò chuyện, cô ấy đã nhắc tới có một bác sĩ trong giáo hội tử thần, để cậu ấy làm theo hướng dẫn của hệ thống và thực hiện theo các bước. 3 ngày sau, Vu Kiến Sơn sẽ tổ chức một nghi lễ lớn trong đại sảnh trường học. Đúng vậy, Sở Triệt, Tiểu Phàm. Hai cậu không nhận được thông báo sao? Không. Chúng tôi bây giờ đều gia nhập giáo hội tử thần rồi. Cậu cũng gia nhập đi. Lần này nghi lễ rất quan trọng. Chú tôi nói rồi, sẽ có nước thánh của tử thần ban tặng. Lúc đó, chúng ta sẽ có sức mạnh giống như những người trong giáo hội tử thần. Ai cũng không còn sợ lạnh nữa, chỉ cần các người gia nhập vào. Đến lúc đó cũng sẽ trở thành phó chủ giáo của giáo hội thần Chiết. Hơn nữa tôi cũng đã nói rồi. Hạ Phàm, Sở Triệt, trước đó các người đều đã đồng ý gia nhập rồi. Không phải các người định nuốt lời đấy chứ? Chuyện lớn như vậy, ít nhất các người cũng phải để chúng tôi suy nghĩ kỹ đã chứ. Cả hai đều hiểu rõ, Vu Kiến Sơn có lẽ sắp bắt đầu hành động rồi. Dù không biết Vu Kiến Sơn đang tính toán điều gì, nhưng chắc chắn không phải chuyện tốt. Hạ Phàm, anh tìm tôi à? Giáo hội thần Chiết có phải có một bác sĩ không? Anh có biết ông ta đang ở đây không? Có người nhà ở đây không? Bác sĩ La Thao, trước kia là bác sĩ chính của một bệnh viện hạng 3 ở Kinh Thành. Vợ ông ta mang về một tin tức. Có một người siêu phàm cấp bậc muốn mời ông ta làm một ca phẫu thuật. Thù lao là một thùng 30 lít xăng. Huệ Huệ, lời em nói là thật sao? Em lừa anh làm gì chứ? Là yêu tinh của Hứa Lệ Na nói cho em biết. Sao cô ta lại nhắc tới người phụ nữ kia? Anh có phải là hồn vía bay mất rồi không? Không có, sao có thể chứ? Huệ Huệ, em đừng nói lung tung. Chúng ta bao nhiêu năm nay rồi? Anh là người thế nào chẳng lẽ em còn không rõ sao? Thiết sư, bây giờ người tôi có thể tin tưởng cũng chỉ có anh thôi. Một khi bác sĩ đó có chỗ nào không ổn, anh liền nói. Không đến mức đó đâu. Người anh nói tôi cũng biết. Là một người rất tốt. Tôi, Thiết sư, hiểu rằng biết mặt không biết lòng. Chẳng lẽ anh định trơ mắt nhìn huynh đệ tôi bị tổn hại sao? Chỉ cần ông ta nghiêm túc làm phẫu thuật cho tôi, không giở trò tâm cơ, tôi cũng sẽ không làm khó ông ta. Tôi còn cho ông ta xăng nữa mà. Tôi gọi anh đến chỉ là để anh dọa người ta một chút thôi. Để ông ta đừng giở trò gì. Tôi thật sự không có ý định làm gì cả. Thật đấy. Hơn nữa, huynh đệ, anh nhìn tôi giống người xấu lắm sao? Vậy được rồi. Bác sĩ La, chào ông. Hạ Phàm lần này mời ông đến làm phẫu thuật. Là tôi, Hạ tiên sinh. Ông định làm phẫu thuật ngay tại đây sao?
Với tình hình hiện tại cũng chỉ có thể như vậy thôi. Không thể được. Hạ tiên sinh, nơi này hoàn toàn không đủ điều kiện để tiến hành phẫu thuật. Tôi khuyên ông nên từ bỏ ý định này. Những tình tiết trên phim truyền hình, toàn bộ đều là bịa đặt vô căn cứ, hoàn toàn không thể thực hiện được. Các người định làm gì? Ngô tiên sinh, Hạ tiên sinh, các người thả vợ tôi ra. Các người muốn làm gì? Bác sĩ La, đừng căng thẳng. Tôi không hề có định kiến với bất kỳ nghề nghiệp nào. Tôi chỉ có tiêu chuẩn với đạo đức của con người. Nhưng đáng tiếc là trên thế giới này rất nhiều người không có đạo đức. Chỉ cần anh phẫu thuật cho tôi thật tốt, làm theo đúng yêu cầu của tôi, anh và vợ anh đều sẽ rất an toàn. Thậm chí còn nhận được thù lao tôi đã hứa trước đó. Anh Hạ tiên sinh, anh thả vợ tôi ra. Ca phẫu thuật này tôi từ chối. Thả chúng tôi đi. Ha ha, bác sĩ La, anh suy nghĩ cho kỹ đi. Bác sĩ La, vị Hạ tiên sinh này xưa nay nói lời giữ lời. Chỉ cần anh nghiêm túc làm phẫu thuật, đối với anh chỉ có lợi chứ không có hại. Hơn nữa hiện tại anh cũng không còn lựa chọn nào khác. Bác sĩ La, được rồi, tôi đồng ý với anh. Hy vọng anh giữ đúng lời hứa. Vậy rốt cuộc anh cần tôi làm gì? Lúc này nhãn cầu đã được lắp đặt theo sự chỉ dẫn của hệ thống, đặt trong huyết lệ đã được pha loãng và tinh luyện. Bác sĩ La, tôi cần anh. Chuyện này tuyệt đối không thể. Con mắt này, bác sĩ La, anh không cần có ý kiến của riêng mình, chỉ cần làm theo yêu cầu của tôi là được. Đây là bản hướng dẫn thao tác, anh xem trước đi. Chuỗi sinh tồn đường bộ, Hạ Phàm lấy được vật liệu kỳ dị huyết đồng từ tay ông Hạm Sơn. Chuẩn bị tiến hành phẫu thuật, dùng huyết đồng thay thế con mắt trái sắp mù. Bản hướng dẫn thay mắt này không dành cho người bình thường. Rất nhiều nội dung bên trong đều vượt xa phạm 6 nhận thức của bác sĩ La. Ca phẫu thuật bắt đầu. Toàn bộ ca phẫu thuật kéo dài suốt 5 tiếng đồng hồ. Cảm ơn bác sĩ. Hạ Phàm, anh vẫn ổn chứ? Anh có rơi cả đầu xuống vẫn sống được. Tôi mới có thế này thôi mà. Tôi là Thái Thản tự lỵ. Anh không sao được đâu. Sau vài tháng xa cách, Hạ Phàm một lần nữa cảm nhận được thị lực của mắt trái mình. Năng lực này chính là kỹ năng mà trước đó tử thần của đội huyết nhãn từng sử dụng. Tú Ân sau lần trước tiếp xúc xử lý công việc với Hạ Phàm, sau lần tiếp xúc xử lý công việc đó, cô ấy không còn liên lạc gì với bọn họ nữa. Tạ Nam, Tú Ân tiểu thư, cô tìm tôi à? Nhớ kỹ, mang cuốn sổ này giao cho Sở tiên sinh và Hạ tiên sinh, nhất định phải nhớ kỹ. Tạ Nam đi đâu vậy? Người này trước kia là một thành viên của đội xe, mà bây giờ đã là giáo chủ của giáo hội. Không có việc gì thì đi tìm Hạ tiên sinh. Tạ Nam, cậu cũng khuyên Hạ tiên sinh và Sở đội trưởng đi. Bây giờ mọi người đều là người của giáo hội rồi mà. Chỉ có 2 người bọn họ là vẫn không chịu thôi. Cố chấp như vậy cũng đâu có ý nghĩa gì, đúng không? Gia nhập giáo hội cũng rất tốt mà. Cậu xem đi, bây giờ chúng ta không thiếu ăn không thiếu uống. Đợi khi tử thần rảnh tay, mấy thứ bẩn thỉu bên ngoài trường học kia cũng phải cút đi thật xa. Đến lúc đó ngày lành của chúng ta sẽ tới. Cậu khuyên 2 người họ đi. Anh là cái thá gì? Hạ tiên sinh và Sở đội trưởng cũng là người để anh tùy tiện nói xấu sau lưng sao? Nếu không có bọn họ, các người đã chi ết từ lâu rồi. Tạ Nam, anh có tin không? Tôi sẽ đem nguyên những lời anh vừa nói báo lại cho Hạ tiên sinh. Đám đàn ông này thật là, dù gì mọi người cũng có chút tình nghĩa. Sao lại có thể như vậy chứ? Đúng vậy, nhưng sao tôi lại cảm thấy Tạ Nam và Hạ Phàm, Hạ tiên sinh ngày càng giống nhau thế nhỉ? Tạ Nam vốn dĩ là người trong trường mà, có gì mà không nhìn ra chứ? Tạ Nam cầm theo cuốn sổ đến lớp 3 khối 4, Hạ tiên sinh và Sở đội trưởng đi vào. Hạ tiên sinh, Sở đội trưởng, đây là Tôn Tú Ân nhờ tôi chuyển cho 2 vị. Tú Ân đưa cho chúng ta sao? Sau khi mở cuốn sổ ra, 2 người mới phát hiện đây là một cuốn nhật ký. Ngày 17 tháng 4 năm 2030. Thời tiết, tuyết lớn. Tuyết Cầm chi ết rồi. Cuối cùng anh ta cũng chi ết. Thật ra tôi đã sớm biết Tuyết Cầm sẽ chi ết. Có lẽ không bao lâu nữa, tôi cũng sẽ chi ết thôi. Tuyết Cầm rất mạnh. Nhưng rất nhiều người, chúng tôi cùng nhau chạy trốn đến ngôi trường này. So với những người khác, chúng tôi may mắn hơn rất nhiều. Nhưng so với những người khác, chúng tôi cũng bất hạnh hơn rất nhiều, bởi vì chúng tôi phải chịu đựng nhiều nỗi sợ hơn họ mới có thể sống sót. Khi chúng tôi chạy đến ngôi trường này, thấy bên ngoài trường có một sinh vật to khổng lồ. Tôi chỉ liếc nhìn một cái thôi mà đã bị đẩy một cái.
rồi bị sinh vật kỳ lạ truy đuổi, dùng xúc tu tấn công. Thật tàn nhẫn. Trước khi gặp nguy hiểm còn bày tỏ tình cảm với Tuyết Cầm, nhưng vì tuổi tác của hai người thật sự chênh lệch quá lớn, Tuyết Cầm hoàn toàn không thể đồng ý. Tôi dám chắc Vũ Cường là cố ý, chỉ vì Tuyết Cầm không đồng ý với anh ta. Đây là một người đàn ông gian xảo. Mục đích tôi viết nhật ký là muốn ghi lại bộ mặt thật của hắn, để sau này mọi người nhìn rõ bộ mặt thật của người này. Tạ Nam luôn đi tìm em gái mình, chẳng lẽ là Tuyết Cầm sao? Có lẽ không phải đâu. Hai người tiếp tục đọc tiếp. Ngày 20 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết lớn. Hôm nay vẫn là tuyết lớn. Trong trường lại tiếp tục có người gặp nguy hiểm. Khi chúng tôi chạy đến đây trước kia, mỗi lớp đều có người, nhưng bây giờ nhiều lớp đã trống rỗng. Tôi nghe người khác nói là những sinh vật kỳ dị xông vào lớp, rồi những người đó chẳng bao giờ trở lại. Tôi còn nhìn thấy một người phụ nữ toàn thân trắng toát. Người phụ nữ đó là ma. Xung quanh cô ấy có nhiều người, zombie bằng 4 chi, trông cực kỳ đáng sợ. Ngày 21 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết lớn. Người gặp nguy hiểm ngày càng nhiều. Mỗi ngày, mỗi giờ, mỗi phút, mỗi giây đều có người gặp nguy hiểm. Có người bị những sinh vật kỳ dị kia, cũng có người bị kéo đi, chỉ còn biết chịu. Có lẽ giây tiếp theo sẽ đến lượt tôi. Thật đáng tiếc, Tuyết Cầm xinh đẹp vậy mà lại gặp nguy hiểm như thế. Nghe nói Tuyết Cầm còn có một người anh trai, là một người nổi tiếng trên mạng. Tiếc là không có điện thoại, nếu không thì có thể xem anh trai cô ấy trông ra sao. Nếu Tuyết Cầm không gặp nguy hiểm, làm bạn gái tôi thì tuyệt biết mấy. Tôi chắc chắn sẽ đối tốt với cô ấy, không như tên Vũ Cường ngu ngốc kia. Một ngày nào đó tôi sẽ bắt kẻ đã gây rắc rối cho anh trai nổi tiếng mạng xã hội của hắn. Ngày 23 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết vừa. Hôm nay tuyết rơi ít hơn một chút. Tôi gặp Vũ Cường. Anh ta giờ đã thay đổi nhiều. Trông rất gầy, hình như giảm được khoảng 10 kg. Đúng là trong thời điểm khó khăn này, không có nhiều đồ ăn uống, thân hình gầy đi là điều dễ hiểu. Người ngày càng ít đi. Tôi trò chuyện với Vũ Cường một lúc. Hôm nay tôi mới biết, Vũ Cường từng tốt nghiệp một trong những đại học hàng đầu trong nước. Phải biết rằng, trước đây cả huyện chúng tôi chỉ đỗ được một người. Ôi trời ơi! Nghe Vũ Cường kể, anh ta từng là người phụ trách một công ty internet trong nước, ngày đó cũng rất thành công, tài chính ổn định, cuộc sống tự do. Sau này bị đối tác tranh công ty, người từng đứng trên đỉnh cao. Một đêm mất hết mọi thứ. Trước khi đến đây, Vũ Cường đã hết tiền, chỉ còn cách đi làm thêm để sống, nhưng công việc cũng không suôn sẻ. Vài ngày là bị phản hồi không tốt, không thể tiếp tục. Sau đó anh ta thử bán hàng nhỏ, làm việc tại công trường, làm nhiều công việc tạm thời. Ai mà ngờ, cuộc đời Vũ Cường lại phong phú như vậy. Dĩ nhiên tôi cũng nghi ngờ anh ta nói quá, nhưng xem cách anh ta kể chuyện, có vẻ đúng là vậy. Vũ Cường nói anh ta biết ơn thời gian khó khăn này, bởi vì nhờ khó khăn này, mọi người trở nên bình đẳng hơn, không phân biệt địa vị hay tài sản. Bây giờ mọi người đều chỉ có một cơ hội sống. Vũ Cường tự đặt cho mình một tên mới, gọi là Vũ Kiến Sơn. Y muốn nói trước đây sống lơ lửng, đến giờ mới thực sự tỉnh ngộ. Anh ta còn hỏi tôi, có biết gì về tập luyện tinh thần không? Tôi thề, tôi chẳng biết gì cả. Không phải, bạn xem xong sẽ hiểu. Chờ chút nữa là rõ, tôi còn chưa đọc hết. Các hoạt động sinh tồn theo trình tự. Anh ta trải qua vài cải thiện về sức khỏe, đổi mắt để quan sát tốt hơn, rồi từ nhật ký, từng bước hiểu ra âm mưu của những người lãnh đạo, thực hiện những kế hoạch tinh xảo và từ đó nắm được thông tin quan trọng. Từng chi tiết trong nhật ký hé lộ những mưu đồ khó lường của tổ chức. Ngày 25 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết vừa. Ôi trời, Vũ Cường đến hay Vũ Kiến Sơn đến có vẻ khác thường. Anh ấy đã mang trở lại, đặt trong một lớp học bên cạnh. Không biết anh ấy đã chuẩn bị nhiều đồ lễ và nến từ đâu. Ngày 3 lần, thực hiện nghi lễ, thật là kỳ quặc. Anh ấy coi Tuyết Cầm như đối tượng của nghi lễ. Ngày 26 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết vừa. Ôi trời ơi! Trước đây, Sa Cân từng bị thương do tai nạn, giờ thì vết thương dường như đã lành lại. Tôi thấy điều này khi Vũ Kiến Sơn không có mặt. Đi vào lén lút mà quan sát, thật không thể tin nổi. Mọi thứ kỳ quặc hơn tôi tưởng. Tôi cảm giác rằng Tuyết Cầm trông còn xinh hơn trước. Tuyết Cầm vốn đã rất dễ thương, chỉ là tôi cũng không diễn tả được. Ngày 27 tháng 10 năm 2030, thời tiết, tuyết nhẹ. Vũ Kiến Sơn nhận được hướng dẫn từ nhóm lãnh đạo và muốn mọi người tham gia tổ chức. Anh ấy mang về nhiều vật dụng cần thiết. Tôi không quan tâm tổ chức gì, chỉ cần có thức ăn, chúng tôi đều tham gia. Hiện giờ chúng tôi chỉ còn 10 người. Tất cả đều tham gia tổ chức này. Vũ Kiến Sơn tự xưng là trưởng nhóm.
Trong hội trường nhỏ của trường, anh ấy vẽ nhiều ký hiệu kỳ lạ trên sàn. Tôi không hiểu được. Vu Kiến Sơn dự định tổ chức một nghi lễ để mọi người chính thức tham gia tổ chức. Tôi không quan tâm quá nhiều, chỉ cần có đồ ăn là đủ, tổ chức nghi lễ hàng ngày cũng không sao. Vu Kiến Sơn còn nói về bản thân. Thực hiện các bài tập tinh thần đặc biệt, ai mà hiểu hết những bài tập đó. Vu Kiến Sơn nói năng dối rắm, có vẻ đầu óc không ổn định. Có vẻ anh ấy khác thường. Anh ấy còn thường xuyên đến phòng Tuyết Cầm để thực hiện các bài tập và không cho chúng tôi làm phiền. Người lớn tuổi nhất đến vì to cao, không phục Vu Kiến Sơn. Hôm qua sáng sớm, nhân lúc anh ấy tập, Tiểu Hào đến quấy rối, kết quả Tiểu Hào bị Vu Kiến Sơn phản ứng mạnh. Ôi trời ơi, thật không ngờ Vu Kiến Sơn lại mạnh mẽ đến vậy. Trước đây tôi chưa từng biết. Tiểu Hào trước mặt anh ấy như một đứa trẻ. Thật khó tin Tiểu Hào lại bị ảnh hưởng mạnh. Vu Kiến Sơn thật đáng sợ. Ngày 28 tháng 10 năm 2030. Thời tiết, tuyết dày. Hôm nay đã xảy ra một chuyện. Có một người bị ốm, tình trạng nguy kịch. Vu Kiến Sơn lấy một chai thuốc màu đỏ cho người đó uống, người đó ngay lập tức khá hơn. Ôi trời ơi, nếu là trước đây, chắc mọi người sẽ rất ngạc nhiên. Một người nguy kịch lại được cứu sống như vậy. Ngày 29 tháng 10 năm 2030. Thời tiết, tuyết dày. Ôi trời ơi, tôi sững sờ. Tôi thấy Vu Kiến Sơn chăm sóc Tuyết Cầm để có thể hỗ trợ cô ấy. Rồi Tuyết Cầm, đôi mắt của cô ấy rưng rưng. Màu sắc ấy giống hệt màu của thuốc hôm trước. Hoàn toàn giống, tôi chắc chắn không nhầm. Ngày mai sẽ là ngày tổ chức nghi lễ, tôi phải làm sao? Vu Kiến Sơn chắc chắn đã chuẩn bị gì đó. Nhưng tôi nghĩ rằng bên ngoài tuyết rơi quá nhiều. Khi nhật ký đến đây, không còn trang tiếp theo. Hóa ra người mà Vu Kiến Sơn quan tâm chính là em gái của cậu ta. Không hiểu sao cậu ta không nhận ra. Im đi, đừng nói nữa. Tôi hiểu rồi, thật không thể tin. Hóa ra trước đây Vu Kiến Sơn đã dùng phương pháp lạ để hỗ trợ người được coi là đặc biệt. Vì vậy mới có kết quả đặc biệt như vậy. Ban đầu họ vốn là con người bình thường, nhưng được chăm sóc theo phương pháp lạ. Không phải bạn tưởng tượng đâu. Nhưng món ăn bạn từng thử chắc chắn không phải thứ lạ lùng. Tôi chưa từng thấy như vậy. Ở đây có một lá thư, bạn có muốn đọc không? Người lạ, khi bạn đọc lá thư này, có thể chúng tôi đã không còn ở đây nữa. Nhưng bạn nhận được lá thư này, có thể bạn đã biết được một vài điều. Ví dụ như những nhật ký, tôi để lại lá thư này để những người đi theo chúng tôi không bị lừa. Nếu có cơ hội chạy trốn, hãy chạy đi. Chạy thật xa. Vu Kiến Sơn là người rất khó đoán. Tôi kể về những gì chúng tôi gặp ở đây. Tôi sẽ nhớ mãi ngày hôm đó. Ngày mùng 7 tháng 11 năm 2030, đoàn xe của chúng tôi có tất cả 32 người. Đoàn xe của chúng tôi chỉ có một trưởng nhóm dẫn đường theo thứ tự. Nhờ khả năng đặc biệt của trưởng nhóm, chúng tôi đã đến được ngôi trường tiểu học này. Ngôi trường này trống không một người. Nói chính xác thì có một người vẫn đang sinh sống tại đây. Chúng tôi gặp Vu Kiến Sơn. Vu Kiến Sơn tự xưng là cố vấn cho nhóm đặc biệt và là người dẫn dắt. Vu Kiến Sơn cũng tự nhận là đại diện của hội đặc biệt. Ông ấy giới thiệu cho chúng tôi thấy một nhân vật đặc biệt, đó là một cô gái rất xinh đẹp. Chỉ có chiều cao hơi ấn tượng. Cô gái ấy còn có đôi mắt tuyệt đẹp. Tôi chưa từng thấy đôi mắt nào đẹp như vậy. Thậm chí tôi đã nghĩ đến việc dành sự kính trọng đặc biệt cho cô ấy, sẵn sàng phục vụ theo cách của cô ấy. Điều khiến tôi ngạc nhiên hơn là Vu Kiến Huyền thực ra là anh trai của trưởng nhóm và còn là chú ruột của phó nhóm, cũng là cha của người quản lý đoàn. Quả thật khó tin. Tôi không ngờ Vu Kiến Sơn lại có quan hệ nhiều tầng với đoàn chúng tôi. Thật khó mà tưởng tượng nổi. Tôi cảm thấy hơi sửng sốt. Khi nhìn thấy cảnh tượng này, hai người cảm thấy mồ hôi nổi lên, đồng thời đầu hơi chóng mặt. Có một sức mạnh đang hạn chế khả năng tư duy của hai người, ngăn họ nghi ngờ Vu Kiến Sơn. Có điều gì đó hơi bất thường. Khoảng nửa phút, Hạ Phàm nhìn dòng chữ một cách bối rối. Dù là anh em ruột cũng chẳng sao, dù Vu Kiến Sơn là trưởng nhóm cũng chẳng vấn đề gì. Hai người tiếp tục quan sát. Vài ngày sau, một sinh vật kỳ lạ với 8 phần giống xúc tu, một mắt to và một cô gái mặc áo trắng đến trường, cùng với nhiều người mặc trắng bò trên mặt đất. Vu Kiến Sơn xuất hiện, đẩy lùi họ. Nhân vật đặc biệt có xuất thân kỳ lạ, thời gian phát triển còn rất ngắn, mặc dù rất mạnh, nhưng đối phó với nhiều sinh vật kỳ lạ vẫn hơi khó khăn. Sau đó nhân vật đặc biệt dùng khả năng kỳ diệu, với đôi mắt tỏa sáng như sao trời, nhìn vào những sinh vật kỳ lạ. Những sinh vật đó lập tức mất đi năng lực chiến đấu. Khả năng này rất mạnh. Bất cứ ai bị nhìn vào sẽ cảm thấy hối hận.
Về những điều từng làm trước đây khiến bản thân áy náy. Mọi thứ hiện lên từng chi tiết, nhiều người trong đoàn chúng tôi đều xúc động mạnh. Huấn luyện đặc biệt cô độc. Không phải thờ ai khác, mà chính là bản thân mình. Một hình thức huấn luyện đáng sợ, thật kỳ lạ. Bạn có từng thấy Vũ Kiến Sơn ăn uống bình thường không? Ý bạn là Vũ Kiến Sơn dùng khả năng đặc biệt để cảm nhận hương vị? Không hẳn, mà là trao đổi năng lực với nhân vật đặc biệt kia. Loại thứ tự này thật kỳ quái. Tự mình tạo ra một nhân vật đặc biệt, rồi dần dần trao đổi các năng lực cần thiết, cho đến khi bản thân trở thành nhân vật đó. Nhân vật càng mạnh, bản thân càng mạnh. Việc thờ thần chính là thờ tương lai. Thờ chính bản thân mình đến Vũ Kiến Sơn thật khéo léo. Tính cả chúng tôi, đây là lần thứ 3. Lần đầu là lễ hội ban đầu. Vũ Kiến Sơn đã lựa chọn những người đầu tiên, hoặc làm họ biến mất theo cách nào đó. Ông ấy thăng cấp từ huấn luyện 1 lên huấn luyện 2. Lần thứ 2 chính là lần này. Lại tổ chức lễ hội, hoặc một hình thức trao đổi quyền lực là thứ tự thứ 3. Lần đầu dưới 10 người. Lần thứ 2 hơn 30 người. Lần thứ 3 đến chính là lần này đến hơn 100 người. Lần này thành công. Vũ Kiến Sơn chính là thứ tự thứ 3. Tuy nhiên lễ hội này cũng có giới hạn. Chỉ có những thành viên trong hội mới có hiệu quả. Vì vậy Vũ Kiến Sơn mới luôn muốn chúng tôi gia nhập hội. Và 2 lần trước cũng đều là để thành viên gia nhập hội mới tiến hành các nghi lễ. Cậu không nghe trộm radio sao? Sao giờ lại có vẻ như vừa hiểu ra mọi chuyện? Bạn đã thấy ai ngu ngốc lúc một mình lại kể hết toàn bộ kế hoạch của mình? Ông ấy cũng không nói với cấp dưới, ví dụ như phó chủ tịch hay những người khác. Họ đều là người tham gia vào nghi lễ. Khi bạn tưởng niệm tổ tiên, bạn có nói chuyện với những người đó không? Cần gì phải thế? Quả thật kỳ lạ. Loại thứ tự đặc biệt này để sinh tồn, nhìn nhật ký và ghi chép. Chúng tôi hiểu ra, hội trưởng dùng nghi lễ con người để nâng cao sức mạnh thống kê thứ tự. Ngay sau đó, cửa phòng bị cô gái đặc biệt mở ra, chuẩn bị tinh thần gặp trưởng hội. Các cậu đang làm gì vậy? Thiên Thiến vang lên. Sao hai cậu lại đến đây? Đội trưởng, mọi người có thể trải qua khoảng thời gian này yên ổn. Sao phải làm vậy? Tại sao bạn lại làm những việc như thế này? Quyền lực có thật sự quan trọng đến vậy sao? Mọi người chỉ muốn sống sót thôi. Sao bạn lại hành xử như vậy? Cái gì bạn đang cầm trên tay? Thiên Thiến, bạn chưa từng nghĩ rằng liệu cậu ấy có còn là người thân của bạn nữa không? Đội trưởng, đừng nói nữa. Đi với tôi gặp người thân đi. Tôi sẽ giải thích giúp bạn. Sau này, cậu thật sự ích kỷ và xảo quyệt. Cậu nghĩ rằng chút mẹo nhỏ của mình có thể qua mặt được mọi người sao? Trong khi người thân còn tin cậu là bạn. Cậu định làm gì vậy? Sai rồi, đừng trách anh em không công bằng. Cách cậu hành xử là không đúng. Chúng tôi đến đây là nhờ sự chăm sóc của anh em Vũ. Ông ấy không chỉ là đội trưởng của cậu, mà còn là người bạn thân của tôi và là chú họ của Thiến Thiến. Người thân đáng tin cậy, chú ấy, người dẫn dắt. Thiến Thiến, may mà các cậu đến, không thì tôi đã bị lừa rồi. Thực ra tôi luôn đứng về phía các cậu. Tôi sẽ báo cáo, tiết lộ những bằng chứng giả mạo, cố gắng đảo ngược những kế hoạch sai trái, tạo ra một tổ chức công bằng, và tự mình làm lãnh đạo, tự trở thành người dẫn đầu. Tôi là Nhậm Chính, cái cuốn sổ tay và chứng cứ họ đưa ra. Cậu có lương tâm không? Không còn sao. Khi mọi người rời khỏi lớp học, Sắt vẫn còn nằm ngủ say. Cậu thật sự không phải người mà. Không phải là không thắng nổi thì gia nhập sao? Điều đó có phải rất bình thường không? Cậu yên tâm, họ đều là bạn tôi. Tôi sẽ không làm gì họ đâu. Mời ngồi, nghe nói cậu rất thích trà. Không biết hôm nay trà này cậu có thích không? Các cậu, chắc hẳn các cậu đã thấy cuốn sổ tay và lá thư rồi nhỉ? Thực ra tôi đã tìm thứ này từ lâu rồi. Không ngờ thứ này lại nằm trong tay của Chế Hữu Ân. Chế Hữu Ân trước đây rất nổi tiếng trong nước. Cô ấy cũng rất xinh đẹp. Khi cô ấy đến đây, có người định hại cô ấy. Là tôi đã bảo vệ cô ấy, và tôi đã cung cấp thức ăn cho cô ấy để cô ấy sống sót. Có thể nói nếu không có tôi, sẽ không có 90% người ở đây sống sót. Nhưng mà, luôn có người không biết cảm ơn. Tôi đã giết Chế Hữu Ân. Cậu thấy tôi làm vậy có sai không? Người không vì mình, trời chu đất diệt. Nếu là cậu, tôi nghĩ cậu cũng sẽ làm vậy thôi. Các cậu đã xem nhật ký rồi, đọc qua lá thư, giờ chắc hẳn các cậu đã biết bái thân giả thực ra là gì rồi. Bái thân giả thực chất là thờ chính bản thân mình. Tôi cũng không biết sao tôi lại tỉnh thức và trở thành bái thân giả. Lúc đầu tôi rất vui mừng.
vì tôi cũng trở thành một siêu nhân. Nhưng niềm vui ấy chỉ kéo dài rất ngắn. Khi mới bắt đầu, bái thần dạ rất yếu. Bái thần dạ không có thần để thờ. Mạnh mẽ hơn người bình thường cũng không được bao nhiêu. Lúc đó tôi nghĩ ra rất nhiều cách. Cuối cùng không còn cách nào, tôi mới tìm thấy Suế Kim. Đúng rồi. Chính là cô em gái của người trong đội các cậu. Ban đầu, khi tôi biết việc bái thần cần có lễ vật, tôi rất phân vân. Tôi không phải kẻ giết người, nhưng con người luôn thay đổi mà. Không có lễ vật thì những con quái vật sẽ tấn công trường học và xé nát chúng ta. Sau đó, chắc các cậu cũng đoán được. Đúng vậy, tôi đã tế thần cho thần Chiết. Cái các cậu không biết là lần tế thần đầu tiên, tôi đã từ cấp độ 1 lên cấp độ 2. Sau này chắc các cậu cũng đoán được chuyện gì đã xảy ra. Đúng vậy, tôi đã đưa họ vào lễ tế thần Chiết. Các cậu không biết đâu. Lần đầu tế thần, tôi từ cấp 1 đã thăng lên cấp 2 rồi. Thần Chiết càng mạnh, tôi càng có thể nhận được những sức mạnh to lớn từ ngài ấy. Cảm giác mạnh lên từng ngày, thật sự rất khiến người ta mê mẩn. Nhìn vào đôi mắt tôi. Đúng vậy, trước đây đôi mắt này chính là của thần Chiết. Mặt nạ từ bi. Ngay cả những sinh vật như ác ma hay quái vật cũng không thể chống lại sức mạnh của thần Chiết. Đó là thứ tôi đã đổi lấy bằng giác quan của mình. Chỉ có ngày càng mạnh lên. Tôi chính là thần. Không cần thờ phượng ai khác. Quả thật những gì cậu đoán đều chính xác. Có lần đầu rồi thì chắc chắn sẽ có lần sau. Các cậu đoán đúng rồi. Tôi cũng không giấu giếm các cậu nữa. Nhưng mà tôi không cảm thấy mình làm sai. Chỉ cần tôi đủ mạnh, tôi sẽ có thể đẩy lùi tất cả những thứ quái dị. Chỉ cần tôi dâng đủ lễ vật. Từ cấp 4, cấp 5, thậm chí lên đến cấp 9 cũng không phải chuyện khó. Dù có phải hy sinh một vài người bình thường, thì sao chứ? Nhìn vào lịch sử thế giới, có vị anh hùng vĩ đại nào lúc lên đỉnh vinh quang mà không trải qua đau khổ, chân trời mà không có mứu? Dẫu sao thì là một vài việc có thể làm tổn thương người khác thì sao? Lịch sử có bao giờ không phải trả giá? Chỉ ết một vài người thì có sao? Lịch sử luôn vậy mà, mỗi nền văn minh đều có hy sinh. Tôi không sai. Hạ Phàm, tôi biết cậu là người hiểu tôi. Cậu hẳn đã hiểu tôi mà. Đúng không? Các cậu đều là những người thông minh. Nhiều chuyện phải nhìn vào lợi ích chung. Tôi nhìn vào ánh mắt của họ. Những điều chưa được nói ra. Hạ Phàm, giờ tôi mời các cậu gia nhập hội thần Chiết. Cùng giúp tôi. Chỉ cần các cậu giúp tôi lần này, tôi sẽ trở thành cấp bậc cao nhất. Sau khi tôi lên cấp bậc này, thần Chiết sẽ mạnh hơn nữa, tôi cũng sẽ mạnh hơn. Và chúng ta sẽ có thể xóa bỏ tất cả những quái vật, làm lại một thế giới mới cho loài người. Hạ Phàm, cậu sẽ giúp tôi chứ? Cảm ơn các cậu. Từ nay, tôi hy vọng được sự giúp đỡ của các cậu. Chúng ta sẽ đi rất xa. Mong các cậu ủng hộ. Nếu không thể thắng thì gia nhập thôi. Tôi thấy chẳng có gì sai cả. Đến đây thì Hạ Phàm và Sở Triệt, hai người đã trở thành tân nhiệm phó chủ giáo của giáo hội. Cậu tin lời Ngô Kiến Sơn nói sao? Không tin thì sao chứ? Cậu tưởng tôi nói đùa à? Tin hắn á? Có quỷ mới tin lời hắn. Nếu thật sự để ông kiếm thần sinh ra, phân biệt tự em là Chiết cũng không biết Chiết thế nào. Ngày mai là ngày cuối cùng rồi. Lễ tế được cử hành vào ban đêm. Đội trưởng, anh có muốn đi vệ sinh không? Có chút, hay là chúng ta đi cùng nhau cũng được. Sở Triệt, chuyện này cậu và tôi đều ngầm hiểu. Cậu lo việc của cậu, tôi lo việc của tôi. Tôi biết các người nghe hiểu tiếng người. Gọi kẻ có thể quyết định ra đây. Chị ơi, đây là ai vậy? Thân thần bí bí thế này, chẳng lẽ có chuyện mờ ám không thể cho ai biết sao? Không ai thật sự nghĩ tới. Ngày mai là đêm giao thừa. Thương hội Quách Tấn sẽ tổ chức một lần tín tế tế tự. Các người biết điều này có ý nghĩa gì không? Huyết tì à? Cũng chỉ là màu sắc mà thôi. Chưa thể nối mà đã kiêu ngạo như vậy. Không thể nói như thế. Trước khi Vu Kiến Sơn đã để người phụ nữ đó ăn mất một kẻ dẫn đường, siêu phàm chuỗi, thực lực của người phụ nữ đó tăng vọt, mà hiện tại có đến tận 5 siêu phàm đang tích lực. Nếu thật sự để người phụ nữ đó ăn hết, đến lúc đó chúng ta sẽ gặp rắc rối lớn. Chuyện này thì thà sớm còn hơn muộn. Phải nhanh chóng biết người yêu là ai. Vì sao lại nói cho chúng ta những điều này? Không biết, nhưng con người thật phức tạp. Phức tạp mới tốt. Chị ơi, nếu đã như vậy, chỉ bằng tối nay, ra tay luôn. Khí tức trên người kẻ đó có chút quen thuộc. Chuỗi sinh tồn đường cao tốc,
Hạ phàm, giáo chủ tử thần sắp được thăng cấp. Tin tức thăng lên trụi 4 được báo cho quỷ dị. Các quỷ dị chuẩn bị liên hợp lại, phát động tổng tiến công vào trường học. Khoảng cách tới trụi 2 giờ đây cũng chỉ còn một bước. Sau khi hiểu rõ bối cảnh của huyệt vị này, Hạ phàm đối với huyệt vị này vẫn có chút bài xích. Nhưng hiện tại đã tới thời khắc then chốt, hoàn toàn không còn lựa chọn nào khác. Sau 2 tiếng đồng hồ, Hạ phàm thành công. Sau khi thăng lên trụi 2 thì trở về lớp 453. Đây là năng lực dấu ấn của người dẫn đường. Nhớ mang theo những viên đá này. Cứ mỗi một khoảng thời gian thì ném xuống một viên, tôi có thể nhìn thấy sở. Chuyện này cậu và tôi trong lòng đều hiểu rõ. Đừng nói nhảm nữa, lần này mọi người chia ra chạy trốn đi. Sống được mấy người thì hay mấy người. Có những viên đá này, ít nhất tôi vẫn có thể tìm được các cậu. Nhớ kỹ, trước khi tôi tìm được các cậu đừng có chết. Tiểu Phàm, lần này em là chúng ta thua thật rồi. Tiểu Phàm. Đàn anh cứ yên tâm, cho dù có chết, em cũng chết trước anh. Thiết sư đúng là vẫn phải là cậu. Hạ Phàm, cái tên khốn đó, lần này cuối cùng cũng có thể quăng bớt một nửa rồi. Ông đây tới rồi. Lũ nhóc con, ông đây tới rồi. Cậu chết tiệt. Đội trưởng, có quỷ. Rất nhiều quỷ, chúng ta phải làm sao đây? Còn làm sao được nữa, mang theo chú anh bảo đi. Những thứ tôi bảo các cậu chuẩn bị trước đó, các cậu đã chuẩn bị xong chưa? Xong rồi, đội trưởng. Đây là năng lực của chuỗi người đi trong sương mù, ám vật áp chế, là tuyệt đối khí tức được nâng cấp trên nền tảng sương mù. Là quỷ, có quỷ. Mau đi báo cho chủ giáo, hạ phàm giả phải để siêu phàm giả đối phó. Chỉ có bọn họ mới có thể đối phó với quỷ dị. Trời ơi, đứng chỗ nào không đứng, lại cố tình đứng ngay trước mặt tôi. Con quỷ dị này mạnh thật, may mà tôi trốn khá kỹ. Đinh Đông đã bị thương rồi. Hoàng thất bị bò trườn vô tận vây kín. Còn những người khác vẫn chưa hề ra tay. Chỉ riêng bóng dáng màu trắng này đã khiến mấy người bọn tôi chật vật đến mức này. Hạ Phàm, mau ra đây, chúng tôi không chịu nổi nữa rồi. Hạ Phàm, chị ít tiệt, bắt ông đây ra ngoài bây giờ. Có phải coi ông đây là kẻ ngốc không? Các cậu còn không đánh lại được, tôi đánh lại được sao? Gọi tên tôi thì có ích gì, chi bằng gọi Vu Kiến Sơn tới giúp còn đáng tin hơn. Chị ơi, loài người đúng là yếu thật. Chúng ta còn chưa ra tay, các ngươi đã không chịu nổi rồi. Tên đồng bọn của các ngươi, sao vẫn chưa chịu ra mặt, còn cả Vô Gian Sơn nữa. Chẳng lẽ là sợ rồi sao? Đừng gọi nữa, hắn sẽ không ra đâu. Ồ, cuối cùng ngươi cũng xuất hiện rồi. Biểu cứu cẩn thận, nhị thúc. Chú Ngộ, những chuyện còn lại để con lo. Vu Kiến Sơn, ngươi muốn làm gì?
Đây chính là chỗ đáng sợ của tử thần. Hiện tại tử thần đang chiếm ưu thế. Nếu quỷ dị bại lui, thứ hạ phàm phải đối mặt tiếp theo chính là Vu Kiến Sơn. Chư vị, mọi người tạm thời chống đỡ trước để tôi hạ gục Vu Kiến Sơn. Chỉ cần Vu Kiến Sơn bị diệt, tử thần cũng không trụ được lâu. Tiểu Phương, cô ở đâu? Ra đây, đừng tưởng cô nén giọng là tôi không nhận ra cô. Lăn ra đây, đông người như vậy cũng đủ chém mặt yêu. Cơ hội tới rồi. Thiên Thiến, Đinh Đông, chặn hạ phàm lại, đừng để hắn chạy thoát. Đi đi, đội trưởng. Hạ phàm ấy, anh chi hết hắn cũng chưa chắc chi hết, mau đi. Không ai có thể cản đường chạy trốn của tôi. Đinh Đông tỷ, hạ phàm. Tử vong, thần tướng. Nguy hiểm, mau chạy. Chuỗi sinh tồn trên xà lộ. Hạ phàm thừa lúc quỷ dị và tử thần giao chiến liền trốn khỏi trường học, nhưng lại bị tử thần đuổi kịp, đóng băng xuyên thấu cơ thể. Sở Triệt nhìn lưỡi liềm đỏ như mứu cắm vào trong xe, đóng chặt thân thể hạ phàm lên ghế xe, cả người sững sờ tại chỗ. Hắn chi hết rồi, sao hắn có thể chi hết được? Người ta vẫn nói tai họa sống rất dai, loại người như hắn chắc chắn phải sống đến cuối cùng mới đúng. Chuyện này không thể nào, tuyệt đối không thể. Tôn Thiến Thiến vừa mới xuất hiện đã xua tan đám bò trường xung quanh. Hắn chi hết rồi, sao có thể cứ thế mà chi hết được? Ông Kiếm Sơn nhìn thấy lưỡi liềm của tử thần cắm vào thân thể hạ phàm, khóe miệng cuối cùng cũng nhếch lên một nụ cười mơ hồ. Chào nhé. Này, còn không đi mau. Trong đầu Sở Triệt tức khắc như bị mở tung một xiềng xích. Một hình ảnh vốn đã tồn tại trong não hải bị đào bới trồi lên. Người này đối với Sở Triệt vô cùng quen thuộc. Người này mới là đội trưởng thật sự của mình. Tôn Thiến Thiến, Thiết Sư cùng với Đinh Đông, ba người lập tức tỉnh táo lại. Năng lực thật lợi hại. Chư vị, bây giờ hãy rút lui. Điều quan trọng nhất là nhớ mang theo dấu ấn của từng người. Lần này mọi người chia ra chạy trốn đi. Xin hãy cố gắng sống sót cho tới khi tôi đến tìm mọi người. Xung quanh vẫn còn nhiều kẻ rình rập. Hậu điện Thiết Sư thể tốt. Việc này để tôi lo. Mọi việc còn phải xây dựng sau. Người muốn chi hết sao? Vô số zombie ùn ùn tiến tới. Những người sống sót trong trường trở thành trò chơi của người khác, thu hút vô số kẻ lẩn tránh. Khi không có người dẫn đường ở kinh thành, để lộ khí tức của nhóm Legacy trong môi trường chưa biết là việc rất nguy hiểm. Này, chuẩn bị ăn cơm đi. Muốn sống phải chứng tỏ giá trị của mình. Ngươi định để tôi bỏ lại sao? Hay định đi làm cơm? Đừng bỏ tôi lại, đừng bỏ tôi lại, tôi đi làm cơm. Lúc vừa lên xe, Hạ Phàm liếc thấy phía sau ghế lái có Vất Tư, nói ra cũng hợp lý, mấy đêm trước đều lén lút ra ngoài. Đoán là đã chuẩn bị lén lút cho vài người sống sót. Làm đội trưởng cũng thật sự có tâm. Sau này sẽ không nói mày có tác dụng gì nữa. Phải nói rằng, năng lực của Vu Kiến Sơn thật sự rất đáng sợ. Nếu không nâng lên cấp 2, bản thân phân thân sương mù quá quái dị, lần này sợ rằng sẽ bị tiêu diệt hết. 3 ngày y khí quy hương là năng lực thứ 2 độc quyền của vật chướng cấp 2. Khi bị giết, năng lực này được kích hoạt, bản thân bị thay bằng khói, hình thành khói tan biến. Bản thể trở về vị trí và trạng thái 1 phút trước. Khi đó, sương mù ở đó vẫn chưa tan. Sinh cơ sau đó còn có tác dụng chắn khí tuyệt đối. Ngay cả tử thần nhạy bén cũng không phát hiện. 3 ngày y khí chỉ cần 3 ngày mới tập hợp được một luồng khí. Ý chỉ là lật ngược tình thế.
Quy Hương chỉ việc phân thân hóa thành khói, Quy là trở về vị trí và trạng thái trước đó. Chữ Quy cũng đại diện cho việc trở lại vị trí và trạng thái trước đó. Tôi phối hợp hai năng lực này với nhau, mới hạ được Vu Kiến Sơn. Thu hoạch lần này chủ yếu có điểm thương vụ cùng với việc Bạch Tuột xuất thủ. Hệ thống xác định. Phí xác định cần 3.000 điểm GS chóc. Chủ thể có xác nhận chi trả phí xác định đắt đỏ này không? Điều đó chứng tỏ này không đơn giản. Đang xác định, hoàn tất xác định. Tên vật phẩm. Bát chí nhân diện. Vật này là một trong ba quỷ dị lớn của khu vực kinh thành, mặt người bát chế. Sở hữu sức sống mạnh mẽ và giữ lại một phần năng lực của bát chế nhân diện. Gợi ý, nếu vật này được tìm đến thợ chế tạo phù hợp, chế thành kỳ vật, sẽ có được một kỳ vật nằm trong top 1.000. Tất nhiên không phải loại thấp nhất. Nhớ rằng kỳ vật càng cao hạng, tác dụng phụ càng khó chấp nhận. Nhận xét khi xuất thủ. Nếu dùng để nâng cấp chiếc xe ngày tận thế của ai đó, sẽ giúp chiếc xe ngày tận thế thăng hạng vào top 1.000. Chiếc xe ngày tận thế rất có khả năng nâng cấp thành chiếc xe quái vật và hoàn hảo tránh được tác dụng phụ. Còn tại sao không có tác dụng phụ? Bởi vì bạn là hạ phàm. Hệ thống, nâng cấp chiếc xe quái vật cần bao nhiêu điểm GS chóc? Nâng cấp chiếc xe quái vật, chủ thể cần chi trả 200.000 điểm GS chóc. Có muốn chi trả không? Biết trước sẽ đắt vậy, không ngờ lại đắt thế. Không đúng, trước nâng cấp huyết nhãn cần 500.000 điểm GS chóc. Bây giờ nâng chiếc xe quái vật chỉ cần 200.000. Chiếc xe quái vật hạng phải cao hơn, huyết nhãn mới đúng. Sao lại rẻ hơn? Mục đích nâng cấp huyết nhãn là thay thế mắt trái và tối đa giữ lại năng lực của huyết nhãn. Thuộc nâng cấp tùy chỉnh và hoàn toàn do hệ thống nâng cấp tránh tác dụng phụ. Nâng chiếc xe quái vật thuộc thông thường. Tránh tác dụng phụ chỉ là thừa hưởng đặc tính chiếc xe ngày tận thế, không cần hệ thống tối ưu để tránh tác dụng phụ. 200.000 điểm GS chóc, hạ phàm giờ chắc chắn không có. Trước muốn dùng da đầu của bao vi quỷ hợp nhất với dao sống sót, cần 30.086 điểm GS chóc. Trước không đủ điểm GS chóc, bây giờ thì đủ rồi. Bên ông Hạ chắc còn nhiều vật tư. Cũng không biết hôm nay ông Hạ sẽ cho nguyên liệu gì. Nghe mấy người sống sót nói, họ trước đó dự trữ nhiều thịt lạc đá khô. Dù hương vị không ngon lắm, nhưng lại có một hương vị rất đặc trưng. Nếu được ăn thịt khô thì tốt quá. Ông Hạ, cầu xin ông cứu tôi. Trước mặt là con lợn rừng này, hạ phàm hoàn toàn không biết đối phương mạnh cỡ nào. Dù là thợ mai táng cấp 2, dù có được điểm GS chóc, cũng không muốn đối đầu với con lợn rừng này. Một khi giao chiến, dù con lợn rừng này khá dễ đánh, nhưng hắn sẽ phải đối mặt với những quái vật khác bị thu hút bởi sự tĩnh lặng. Nếu không có chức năng che giấu khí của sương mù, lợn rừng chắc chắn sẽ phát hiện ra hắn. Chết tiệt, đây mới là thế giới thật sự khi không có người dẫn đường. Sinh tồn trên đường cấp thứ tự. Sau khi hạ phàm bị thần Chiết đóng băng cơ thể, kích hoạt năng lực mới cấp 2, chém GS giáo chủ thần Chiết. Sau đó, đội xe lập tức tản ra thoát khỏi trường học. Hạ phàm, Chiết tiệt, cuối cùng cũng gặp được bạn, may mà tôi. Hạ phàm, chờ tôi vẫn chưa lên xe. Hạ phàm, tôi mệt Chiết mất, cuối cùng tôi cũng tìm thấy bạn. Đợi tôi lên xe đã, bạn mở cửa xe đi. Hạ phàm, cậu quên những ngày ta bên nhau rồi sao? Hạ phàm, cầu xin cậu cứu tôi. Tôi không muốn ở lại một mình ở đây. Ở đây lạnh quá, tôi còn không có ai để nói chuyện. Chỉ cần cậu dừng lại đợi tôi, để tôi làm bất cứ gì cũng được. Chú ơi, cháu lạc rồi. Chú ơi, cháu không tìm thấy mẹ. Chú có thể dẫn cháu đi tìm mẹ không? Anh trai, phiền anh chút được không? Cháu muốn hỏi cô gái váy phía trước có thể dẫn cháu một chút được không? May mà hạ phàm không bị tấn công. Những quái vật này có vẻ đang chờ cơ hội ra tay, cho đến khi tìm được một nơi mà mình cho là an toàn. Bầu trời đã bắt đầu sáng dần, nhiệt độ tăng lên nhiều. Kiểm tra cửa xe đã khóa xong, định nằm ngủ một lát ở ghế sau xe. Hạ phàm, cậu ở trong à? Hạ phàm, cậu thật là gan dạ, mà vẫn có thể ngủ được. Chiết tiệt, đội trưởng Sở Triệt, cậu cuối cùng cũng tới. Nếu không tới, tôi Chiết mất. Chiết tiệt, thật là, cậu thật sự dày dạn trong sương mù. Tôi biết Sở Triệt chắc chắn mưu mô sâu sắc, xảo quyệt,
chắc chắn sẽ tìm thấy tôi. Hừ, hai ta đều như vậy thôi. Tôi biết cậu chắc chắn không chết. Chỉ mình cậu, chỉ còn tôi và chú anh Bảo. Còn Tiểu Vương, những người khác vẫn chưa tìm thấy. Yên tâm đi, thiết thạch mạnh như vậy, những quái vật thông thường hoàn toàn không làm gì được cậu ấy. Tôn Thiến Thiến cô nhóc này thật sự thông minh. Còn về Đinh Đông, hắn ở cùng Tôn Thiến Thiến, chắc cũng không sao đâu. Tôi không lo Tôn Thiến Thiến hay Đinh Đông, mà là Thép có hơi ngốc một chút. Sương mù này có hơi dày quá không nhỉ? Chúng ta đã rời Long Thành khu, nước đã giảm đáng kể. Nhưng trước khi tới sương thật, sương không dày thế này. Trước là sa mạc, sau là tuyết dày, bây giờ là sương mù dày đặc. Thế giới tận thế này chẳng có thời tiết bình thường. Thời tiết bình thường thì còn gọi là tận thế sao? Hạ Phàm, khả năng của cậu là kiểm soát khói, đúng không? Thử xem cậu có thể kiểm soát đám sương này không? Sương khói của Hạ Phàm về bản chất cũng có thể coi là một loại sức mạnh phi thường. Còn đám sương này rõ ràng chỉ là một hiện tượng thời tiết bất thường. Sở Triệt, giờ chúng ta cứu ai trước? Cứu Thể Thét trước, hắn gần chúng ta nhất. Sở Triệt, trước đây cậu không nói, khả năng đánh dấu của cậu cũng có thể tìm người à? Không nói sao, chắc là quên. Bất cứ vật gì tôi đã đánh dấu, trong phạm 6 nhất định tôi đều cảm nhận được. Nhưng với người thì tối đa chỉ 10 người. Khả năng này khá tuyệt. Nói cách khác, cậu chẳng phải là dê đa người à? Có thể hiểu như vậy. Trên đầu chúng ta có đánh dấu không nhỉ? Có, không đúng. Nếu có khả năng này, sao cậu vẫn phải đưa chúng tôi những viên đá? Khả năng này chỉ có phạm 6 đánh dấu, vượt ngoài phạm 6 đó tôi sẽ không cảm nhận được. Sở Triệt đúng là tuyệt. Đối với đồng đội, cậu luôn phòng bị nhiều hơn. Quả nhiên là người xảo quyệt. Cậu còn dám nói tôi à? Khi GS phù thủy Kiến Sơn, bản sao của cậu là sao vậy? Và khói xương của cậu khác hẳn so với trước và với Gia Gia, cũng chưa từng thấy cậu nhắc tới. Nếu không có khả năng đánh dấu, hôm nay tôi vẫn tìm không thấy cậu. Cậu còn dám nói tôi là xảo quyệt Hạ Phàm. Không ngờ cậu với khuôn mặt lông mày rậm lại làm chuyện thế này. Cũng biết giấu một chiêu rồi. Tôi không cố ý giấu cậu, chỉ là lúc đó năng lực của Kiến Sơn buộc tôi phải nhượng lại, và thời gian quá ngắn, không kịp dựa theo hiểu biết của tôi. Mỗi lần thăng cấp chuôi sẽ nhận được 1 đến 4 khả năng. Bây giờ cậu đã lộ 2 cái, lẽ ra cậu còn 1 khả năng nữa. Chuyện coi như xong. Một lời là quyết định. Sở Triệt nếu đi cứu Thép Sư, sợ là phải nhanh. Theo cảm nhận của tôi, nơi đó cách chúng ta đã hơn 100 km. Xa thế à? Hắn nên dùng đuôi vì không có tay. Đó là lý do luôn bị quái vật truy đuổi, nên chúng ta phải hành động nhanh. Nếu muốn tới nhanh nhất, tốt nhất là đi xuyên qua phòng xương dày. Đây là phương án nhanh nhất. Đi xuyên phòng xương dày là cách nhanh nhất. Nếu đi vòng, ít nhất phải đi thêm 1 vòng. Nếu thật sự 1 tuần nữa mới tìm thấy, cậu nghĩ còn tìm được người sống không? Không phải đội trưởng, khả năng đánh dấu của cậu không lập nhóm được à? Để chia sẻ vị trí, mọi người tự động đến gần. Không được, ít nhất bây giờ không được. Nhưng Hạ Phàm, cậu cũng không cần quá lo. Cộng với cậu, giờ chúng ta chỉ có 4 người. Định luật thứ 3 về quái vật, số lượng càng nhiều, càng thu hút quái vật. Ngược lại, số lượng càng ít, quái vật càng khó phát hiện. Cậu quái vật này, sao trước đây không nghe cậu nói định luật này? Tôi vừa mới tổng kết. Thôi được, giờ chúng ta xuất phát. Chờ chút, chú anh Bảo cần nghỉ một chút. Dù sao cũng đã lâu rồi. Không sao nếu lâu hơn vài phút. Chú anh Bảo à? Hiện vẫn chưa thấy sách của chú. Chú anh Bảo bị bệnh. Chú anh Bảo cũng không biết có chịu nổi không. Thôi, mỗi người một số phận. Chú anh Bảo có thể trong lúc này vẫn có kết thúc như vậy, chưa bị quái vật ăn cũng đã rất tốt rồi. Chuyện này sớm muộn gì rồi cũng xảy ra. Biết đâu người tiếp theo là cậu. Tôi đưa cậu gì đây? Tôi viết vẫn chưa đặt tên sách. Cậu xem thử, có thể sẽ hữu ích với cậu. Cái vật lạ này, cậu coi như rau cải thôi. Ngoài đường đẩy ra, mở sách ra, Hạ Phàm mới biết cuốn sách này viết về cái gì. Trên đường đi này, đội trưởng Sở Triệt đã ghi lại tất cả những quái vật gặp phải. Này, đừng đọc nữa, lên đường thôi. Lên đường gì? Là xuất phát, xuất phát. Tôi nói, Sở Triệt, miệng cậu có chút văn hoa không? Không, tôi còn chưa đọc xong. Gần xong rồi, những việc sau này cậu đều đã trải qua. Có đọc hay không cũng không sao, đi thôi, nếu không đi thì không kịp giờ. Tiểu Vương, cậu ổn không? Tôi không sao, Sở Triệt. Cậu không thấy xương bây giờ còn dày hơn trước sao, đúng không? Sở Triệt, cậu còn khẩu trang không? Có. Trước đây chúng ta lấy khá nhiều ở nhà thờ.
Đoàn xe xuất phát. Xe của Hạ Phàm đi trước. Xe của đội trưởng Sở Triệt đi sau. Và hỏi, Hạ Phàm nhận được trả lời. Sở Triệt, chỉ có 2 người chúng ta, cần thiết phải chính thức vậy sao? Nhớ giữ liên lạc thường xuyên. Và xe cậu đừng chạy quá nhanh. Bật đèn sương mù, để tôi thấy được cậu. Sinh vật càng ngày càng không ổn. Không đúng, xe tôi có đèn sương mù à? Chỉ có 2 đèn pha phía trước, dù sao cậu cứ bám sát là được. Cậu có đèn cảnh báo không? Xe tôi, cậu xem lúc nào bật đèn cảnh báo chưa? So sánh lại, thành phố Xương Dày là một thành phố lớn và phát triển hơn Kinh Thành. Mức độ nguy hiểm chắc chắn cũng cao hơn Kinh Thành nhiều. Chuối sống sót trên đường. Sau khi Hạ Phàm hợp cùng trưởng đoàn xe, chuẩn bị đi qua Đại Phong, tìm kiếm tung tích các đồng đội khác. Số đội, phía trước thế nào? Phía trước là đại võ sĩ. Hạ Phàm, cẩn thận một chút. Có nguy hiểm tôi sẽ báo trước. Mọi người chuẩn bị sẵn sàng. Không đúng, Hạ Phàm, đợi chút. Sở Triệt, có quái vật, đánh dấu tốt. Không sao, tiếp tục đi thôi. Sở Triệt, lúc này, cậu vẫn giấu à? Tôi cảm nhận thấy một số khí sắc ẩn hiện. Có lúc xuất hiện, có lúc biến mất. Tình huống này chưa từng gặp bao giờ. Sở Triệt, hay là chúng ta đi đường vòng đi? Thiết chắc có thể chịu đựng lâu hơn một chút. Dù sao cũng là tạ tần cấp 2 rồi. Không thể nào, tôi cảm nhận rõ ràng. Phía sau chúng ta ít nhất có 3 quái vật mạnh. Mỗi con đều có khí thế ngang ngửa người mặt cấp 8. Cậu chắc chứ? Hạ Phàm, cậu đang đi dạo à? Cậu mời tôi à? Cuối cùng xe cậu cũng tiến vào đại vụ thị. Cứ cứu tôi với. Hạ Phàm, đợi chút. Đi đội, chuyện gì vậy? Cậu có nghe thấy tiếng không? Tiếng kêu cứu, đi đội. Ở đây có tiếng kêu cứu. Cậu thấy hợp lý không? Không đúng, đây không phải quái vật. Tôi không cảm nhận được khí quái dị. Đây là người, trong thành phố này còn có người sống. Trời ơi, Sở Triệt. Thiết Thạch không đợi lâu được đâu. Tôi vừa chặt củi vừa đập giặc. Nếu ở đây có người sống, chúng ta có thể hỏi họ. Có thể tìm ra đường rút khỏi thành phố nhanh hơn. Được thôi, cậu là đội trưởng. Cậu quyết định. Tiếng kêu chắc là từ đây. Hình như từ tiệm cắt tóc này. Cứu tôi, có người tới không? Tôi ở tầng 2. Cứu tôi với, tôi sẽ báo đáp cậu. Đội trưởng, cậu chắc chắn không phải quái vật chứ? Cậu ở dưới chờ. Tôi lên trên trước xem. Nhanh lên, nhanh xuống. Cậu là người hay quái vật? Cậu khiến tôi tới đây. Giờ mới hỏi thì có hơi muộn rồi. Chỉ có cậu thôi à? Ở đây chỉ có tôi. Chúng tôi còn một người nữa. Ở siêu thị tiện lợi trên phố phía trước. Cậu có thể đưa tôi tới đó không? Tôi sẽ báo đáp cậu. Không phải tôi cứu cậu. Còn đưa cậu tới đâu thì không phải tôi quyết định. Cậu là siêu phàm à? Hạ Phàm, cậu cũng biết siêu phàm. Trước đây chúng tôi cũng từng có siêu phàm. Sau khi qua hỏi thăm của Sở Triệt, Hạ Phàm cũng hiểu rõ nguyên do sự việc. Hai vị, xin các bạn đưa tôi tới siêu thị tiện lợi trên phố Diện Dân phía trước. Chỉ cần tới đó là được. Sẽ có người tiếp đón các bạn. Đưa cậu thì được. Nhưng chúng tôi cần một hướng dẫn viên đại pháp sư để chúng tôi nhanh chóng rời khỏi đây. Cậu có làm được không? Không vấn đề gì. Tôi sẽ tìm người làm hướng dẫn viên cho các cậu. Nếu không phải chân bị thương, tôi cũng có thể làm hướng dẫn viên cho các cậu. Chúng tôi là người bản địa Đại Vụ Thị, rất quen thuộc với Đại Vụ Thị. Cậu cũng là siêu phàm. Đúng rồi, chính là đây. Gõ cửa là có người mở. Ai đấy? Tiểu Hoa, tôi về rồi đây. Chú Trịnh, chú về rồi à? Hai người này là ai? Tiểu Hoa, đây là... Hạ Phàm. Chân tôi bị thương. Để Tiểu Long và anh Hạo ra giúp tôi. Tiểu Long, anh Hạo. Chú Trịnh bị thương rồi. Các cậu ra nhanh lên. Sắp đến rồi, cái gì mà cái gì. Bị thương thì bị thương thôi. Còn phải chúng tôi bế ông ấy à? Ồ, có hàng mới. Mắt này ngầu thật. Cái quái gì vậy? Đây là siêu phàm. Là các cậu đụng phải đấy. Không phải các cậu không thể trêu được đâu.
Hai người vào trong ngồi một lát đi. Chú Trịnh được các cậu cứu rồi. Chúng tôi còn chưa cảm ơn các cậu đâu. Chúng tôi còn có việc khác. Trước đây khi có chú Trịnh, chú ấy đã hứa sẽ giúp các cậu một hướng dẫn viên. Nhưng chúng tôi chuẩn bị rời khỏi đây. Không biết cậu có quyết định được không? Tôi không quyết định được. Hay là hai người vào trong ngồi một lát? Việc này tôi còn phải thảo luận với người khác. Yên tâm, không mất nhiều thời gian đâu, tối đa 20 phút. Sở Triệt có chút do dự. Hạ Phàm nhìn quanh một chút cửa siêu thị tiện lợi này. Chúng tôi đang cấp. Nhìn vẻ ngoài thì có vẻ cậu cũng là người bản địa ở đây. Cậu đi cùng tôi được không? Ông anh. Không phải tôi không muốn đi cùng cậu. Chỉ là ở đây còn có bố mẹ tôi. Nếu tôi rời đi thì có chút không hợp lý. Tôi không quan tâm mấy chuyện đó. Cậu đi ngay với tôi. Được rồi, Hạ Phàm, cậu thật sự còn giấu một bài hát. Nếu không phải vì chiếc nhẫn vàng này, cậu định giấu đến bao giờ? Khói xanh sâu sắc của họ là năng lực tôi giấu kín. Ngay cả tôi cũng không biết đã chuẩn bị sẵn. Bây giờ lại bị bọn người này ép lộ ra. Anh em đừng sợ. Chỉ là siêu phàm thôi. Chúng ta có phải chưa làm lần nào đâu. Chắc chắn bọn chúng có nhiều vật tư. Hai cái đầu to béo này, chặt chúng thì chắc chắn ăn được lâu đấy. Tình hình phát triển đến thế này, lỗi lầm càng muộn. Có lẽ bọn này trước đây không ít lần làm như vậy. Thử xem sức mạnh của mứu này. Cái quái gì vậy? Đau quá, đau quá. Cứu tôi sao vậy? Cứu tôi. Là cậu làm chuyện này phải không? Hạ Phàm, đúng là siêu phàm. Sao cậu lại mạnh như thế? Không đúng, siêu phàm này có vấn đề. Trước đây Hạ bá sao yếu thế? Còn cậu sao lại mạnh thế này? Trước đây các cậu cũng đã giết siêu phàm sao? Các cậu rốt cuộc có mục đích gì? Viên đạn trong súng này không có đạn. Ngốc quá, ai bảo cậu bóp cò vậy? Ngón tay tôi không thể kiểm soát. Câm mồm đi. Vừa rồi là cái gì? Đôi mắt đỏ đó sao? Cái này là gì vậy? Kẻ điều khiển từ vực sâu. Bất cứ ai nhìn thấy đôi mắt đỏ sẽ bị gieo một hạt giống trong lòng. Mưu mắt sẽ lợi dụng hạt giống này để điều khiển mục tiêu. Súng của cậu không có đạn. Cậu rốt cuộc là ai? Không phải tôi cũng không muốn như vậy. Tôi không thể kiểm soát bản thân. Xin lỗi, tôi cũng không muốn thế. Là cậu mới là quái vật không? Cậu mới là ác ma.